If we can learn how to plant a seed, 如果我们能够学会怎么去种这个种子， then you will have financial independence and you can do what you want. You can help your family, 也可以帮助到你的家庭， help your country. 帮助到你的国家。 Just plant the seed. Hi Stanley, can you hear me? Xin chào Stanley. Bạn nghe được tôi không? I'm very jealous of your new suit. Tôi rất là ghen tị với bộ vest mới của bạn đó. I can't get one in America like that. It's not fair. Tôi không thể nào mua một bộ giống y chang như vậy ở Mỹ. Không công bằng tí nào. Yeah, I'm gonna do that. Yeah, tôi sẽ làm Okay, như vậy. here we go. Ok, chúng ta bắt đầu nào. So we're gonna talk about more about how to be joyful. Chúng ta sẽ nói nhiều về làm thế nào để có được cái sự vui vẻ By using gratitude. bằng cách sử dụng lòng biết ơn. And our strategy is to find more things to be gratitude towards. Và cái chiến lược của chúng ta là làm thế nào để tìm thêm được nhiều cái điều mà chúng ta sẽ có cái suy nghĩ về lòng biết ơn. Every time you feel gratitude, your mind becomes brighter. Mỗi lần khi mà bạn có được cái lòng biết ơn đó thì tâm trí của bạn trở nên sáng hơn. Then usually during the whole day, we only feel gratitude a few times. Thông thường thì cả một ngày thì chúng ta chỉ có lòng biết ơn được cỡ vài lần. So now the goal is try to find new objects of gratitude, new things to be grateful about. Như vậy thì bây giờ cái mục tiêu của chúng ta là làm sao phải tìm thêm đối tượng, tìm thêm được nhiều điều mà chúng ta có thể có lòng biết ơn. So Stanley, I like to tell everybody I went to Princeton on a scholarship. I didn't have to pay anything. Stanley, tôi muốn nói với mọi người là tôi đã vào Đại học Princeton bằng học bổng mà tôi không phải trả đồng nào cả. But I was dancer. I was also a hippie who liked rock and roll a lot. Nhưng mà tôi là kiểu như cũng là dạng như là những người happy, tôi rất hippie, tôi rất là thích rock and roll. Then I have to buy many record albums. You know, in those days it's a plastic album, right? Cho nên là tôi đã mua rất là nhiều những cái album ghi âm và ở thời điểm đó là những cái album bằng nhựa. And they are really expensive. Và chúng rất là đắt. So actually, I got a job in the summertime. Và thật ra thì tôi có công việc vào thời gian nghỉ hè. My father used to build big buildings like hotels and things like that. Và cha của tôi thì xây dựng những cái công trình lớn giống như là khách sạn hay là đại loại như vậy. Then I asked him, "Can you hire me? Can I work in the summertime for you?" Khi đó thì tôi xin ba tôi là con có thể làm việc cho ba vào mùa hè được hay không? So he said, "Okay," and they sent me to work on a big house. Thì cha tôi đồng ý và sau đó thì sắp xếp tôi để làm việc trong cái nhà xây một cái nhà Then lớn. I'm the newest guy, so I get the worst job. Mà bởi vì tôi là người mới nhất cho nên là tôi nhận cái công việc nó tệ nhất. First year, I have to carry cement bags. Năm đầu tiên thì tôi khuân vác những cái bao xi măng. Whole summer, 8 hours a day. Nguyên cả mùa hè luôn, 8 giờ một ngày. Second year, I graduate. Năm thứ hai tôi tốt nghiệp. I have to do the roof on the buildings. Và tôi bắt đầu xây cái mái của cái tòa nhà. And first I have to carry the plywood, big piece of wood. I have to carry it up a very dangerous ladder, 2 stories high, and then I have to put the wood on the roof, you know. Và cái việc đầu tiên là tôi cần phải mang những cái gỗ nó rất là lớn đi lên cái thang khá là nguy hiểm 2 tầng để lên tới cái nhà 2 tầng. Và sau đó thả lên trên cái mái. Sometimes when you reach the top of the roof and you have the wood in your hand, the wind will go and then you can fly down like an airplane. Và thỉnh thoảng khi mà bạn đem lên tới mái rồi nhưng mà có gió thì bắt đầu nó lắc lư giống như kiểu là đi máy bay vậy. Rất là nguy hiểm.
extremely dangerous, you know. cực kỳ nguy hiểm. So why they asked me to do that job? Tại sao họ lại yêu cầu tôi làm cái công việc này? It doesn't require any skill or thinking. Nó không có yêu cầu gì về kỹ năng cũng như là tư duy cả. The guy taught me, you put like 20 or 30 nails in your left hand. Và có người đã dạy tôi là hãy đặt 20 đến 30 cây đinh vào trong tay trái của bạn. It's like this in your left hand, okay? Nó giống But như thế there's này. 20 or 30. Nó giống như thế này trong tay trái của bạn, nhưng mà hãy cầm cả 20 đến 30 cây đinh. Then you have a special hammer. Sau đó thì bạn có một cái búa đặc biệt. Then they taught me to go like this. You go. Sau đó thì họ You make a music. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Okay. Khi đó thì họ dạy tôi như thế này, có thể là làm giống như làm Then nhạc you go vậy like đó. this. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. And you can finish the whole roof in like 1 hour, you know. Khi đó thì bạn có thể làm thế này, bum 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 bum, và bạn có thể hoàn thành cả cái mái trong 1 giờ đồng hồ. So recently, you know, I bought a small restaurant. Và gần đây thì bạn biết là tôi mua một cái nhà hàng nhỏ. They are rebuilding parts of it. Và chúng tôi xây dựng lại một phần cái nhà hàng đó. Some guy is doing the roof with a electric hammer. Và cái anh chàng mà làm lại cái mái á, thì anh ấy làm với một cái búa điện tử, búa điện. Then I said, let's have a contest, you know. Thì tôi nói là bây giờ chúng ta hãy đua đi nào. You use the electric hammer, I will use the old one, you know. Anh sẽ dùng cái búa điện, còn tôi sẽ dùng cái búa cũ, cái đời cũ. 1, 2, 3, sun, R, E, go. 1, 2, 3, bắt đầu. Then I'm like, dang, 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 you know. Sau đó thì tôi làm tắc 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 tắc. I beat him, Stanley. Tôi đánh bại anh ấy, Stanley. Why, Gesla, why you tell all these stories? Tại sao vậy? Tại sao Gisela lại kể câu chuyện này? Sometimes the old tool is better than the new tool. Thỉnh thoảng những cái công cụ cũ á, thì nó lại tốt hơn những cái công cụ mới. Okay, and that's the whole story of DCI. Và đó là tổng thể cái câu chuyện của design. Sometimes the ancient knowledge is more advanced than the new knowledge. Thỉnh thoảng thì cái kiến thức cổ xưa nó lại tiên tiến hơn những cái kiến thức đời mới. Sometimes you can be more successful if you use the ancient knowledge. Thỉnh thoảng bạn sẽ thành công hơn khi mà bạn sử dụng những cái kiến thức cổ xưa. We use the ancient knowledge from the Jingan Jing to build the largest diamond jewelry company in the world. Chúng tôi đã sử dụng cái kiến thức cổ xưa là trong năng đoạn kim cương để mà xây dựng cái công ty kinh doanh kim cương lớn nhất trên thế giới. So today I want to do the same thing. Và hôm nay thì tôi muốn làm điều tương tự. If you can use more gratitude moments to make your mind bright, Nếu mà bạn có thể sử dụng nhiều cái khoảnh khắc biết ơn để làm cho tâm trí của bạn sáng, you can have new ideas all the time, all day. bạn có thể là lúc nào cũng có những cái ý tưởng mới cả một ngày dài. It's like I have a friend from Shenzhen, China. Tôi có một người bạn ở Thâm Quyến. He uses this system. Anh ấy sử dụng cái hệ thống này. He's a super creative. He makes a lot of money. Anh ấy cực kỳ sáng tạo, anh ấy kiếm được rất là nhiều tiền. Let's see, what's his name? Stanley. Anh ấy tên là gì nhỉ? Stanley. Director of Innovation for DCI. Giám đốc đổi mới sáng tạo của Design. Yeah, and congratulations on your new position, Stanley. Chúc mừng Stanley với cái vai trò mới này. By the way, it's just a part-time position. He has his own companies also. Nhưng mà đây chỉ là công việc không toàn thời gian. Anh ấy cũng có cái công ty riêng nữa. Of course, they have their own companies which are very successful. Yeah. Tất nhiên là có cái công ty riêng và rất là thành công. So we're gonna go to an ancient idea. Và chúng ta sẽ đi đến những cái ý tưởng cổ xưa. I like to call it the refrigerator. Tôi thích gọi nó là cái chiếc tủ lạnh. Now, let me give an example. Và bây giờ tôi muốn cho bạn một ví dụ. So, last
3 weeks ago, I went to our retreat center in Arizona. Cách đây 3 tuần thì tôi đến trung tâm tu học ở Arizona. I spent like 10 days there. Mà tôi đã dành 10 ngày ở đó. Very quiet place in the mountains. Đó là một nơi yên tĩnh ở trên ngọn núi. Then when I need to have quiet time to think of new ideas, I will go there. Và khi mà tôi cần một cái nơi yên tĩnh để có những cái ý tưởng mới thì tôi sẽ đến đó. Then my friends asked me, "Oh, Gesla, what are you gonna do there?" Khi đó thì bạn tôi hỏi tôi là, Gesla, anh làm gì ở đó? You won't believe it, I said. Anh sẽ không tin được đâu, tôi nói như vậy. I said, they said, "What are you gonna do?" I said, "I'm gonna write a sutra." Okay. Tôi nói là, anh nói là, vậy thì anh làm gì? Tôi viết kinh. What? You gonna write a sutra? You know. Cái gì? Anh viết kinh hả? There's I said, yeah. There's the Jinkan Jing. Tôi nói là đúng, đây là kinh Năng Lượng Kim Cương. There's the Shinjing. Đây là kinh Bát Nhã. And then there's Geshe Michael's new sutra. Và đây là kinh mới của Geshe Michael. They said, oh, nobody wrote sutra for 2,000 years. What's the new sutra? Các bạn nói là, đã không ai viết kinh trong 2.000 năm rồi. Cái cuốn kinh mới là gì vậy? I said, it's very deep. It's called the Two Husbands in the Kitchen Sutra. Tôi nói là nó rất là sâu. Kinh đó có tên là kinh hai người chồng trong nhà bếp. And most of my friends, they know about the two husbands in the kitchen. Và hầu hết bạn của tôi thì họ biết cái câu chuyện hai người chồng trong nhà bếp. But because this is a world event, bởi vì có những cái sự kiện trên toàn thế giới. we have a lot of new friends watching this. Okay. Tôi có rất nhiều những cái người bạn cùng xem chương trình. Например, есть много новых студентов из России, и я очень рад, что вы здесь. For example, we have many new students from Russia right now. Chẳng hạn như là chúng tôi hiện giờ cũng có rất là nhiều những học viên từ Nga. And welcome to you. I think many of you didn't hear about the two husbands in the kitchen. Chào đón các bạn, và tôi tin rằng cũng nhiều bạn chưa nghe được cái câu chuyện hai người chồng trong nhà bếp. So I'll tell you very quickly. Tôi sẽ kể cho bạn rất nhanh thôi. Because we need that information today to increase our gratitude objects. Bởi vì chúng ta cần cái thông tin ngày hôm nay để chúng ta tăng thêm những cái đối tượng của lòng biết ơn. Don't worry, I will tell the story very fast, which is unusual for Grandpa. Đừng có lo, tôi sẽ kể chuyện nhanh thôi. Cái điều này là không bình thường với ông nội đâu đó. Okay. So, you know, there's a lady, she works for a big international company. Và câu chuyện là có một cái người phụ nữ, cô ấy làm việc cho một công ty đa quốc gia rất là lớn. She has 2 kids and a husband. Cô ấy có một chồng và 2 con. Hey, Stanley, I got Fire Creek. It's better than Starbucks, okay? I'm just telling you. Stanley, tôi có món nước này ngon hơn Starbucks. Tôi chỉ muốn chia sẻ với bạn như vậy. Salud. What do you call it? Bạn gọi nó là gì? Gambe. Yeah, okay. Yeah. Gambe. Okay. Gambe. Okay. Yeah. Gambe. Gambe. Okay. She works for a big international company. Cô ấy làm việc cho một cái công ty đa quốc gia lớn. She has 2 kids. Cô ấy có 2 con. She has husband. Cô ấy có chồng. Then on like a Wednesday, vào ngày thứ Tư, she's telling her kids to get ready for school. Và cô ấy nói với con là chuẩn bị để đi học. And they start to play and fight with each other. Và chúng chơi với nhau và đánh nhau. Then she gets angry at them. Okay. Khi đó thì cô ấy tức giận với bọn chúng. You are most stupid kids in Moscow, or you are most stupid kids in Mexico City. Hai đứa là những đứa ngu ngốc nhất ở Moscow và hai đứa là đứa ngu ngốc nhất ở Mexico. Then they start to cry. Khi đó thì chúng bắt đầu khóc.
It means those two kids heard the bad word from the mom's mouth. Nó có nghĩa là hai đứa nhỏ đã nghe được những cái lời nói không hay từ miệng của người mẹ. But somebody else also heard the bad word. Nhưng có ai đó cũng nghe những cái lời đó của cô ấy. Stanley, who is it? Sally, ai nghe ạ? Yeah, the mom heard her own bad words, right? Đúng rồi, người mẹ cũng nghe chính những cái lời không hay của chính bà ấy. Then you guys study the pen, you know all about the pen. Khi mà các bạn học cây bút thì bạn biết về cây bút rồi đúng không ạ? When the mom hears her own words, Khi người mẹ nghe chính những cái lời nói của bà ấy, it makes an impression on her mind. nó sẽ tạo ra một cái dấu ấn trong tâm trí của cô ấy. And that impression becomes a seed after a few hours. Và cái dấu ấn đó nó sẽ tạo thành hạt giống trong vài giờ. Okay, then she goes to work. Và sau đó thì cô ấy đi làm. You know, she comes home. Rồi cô ấy về nhà. She walks in the kitchen. Cô ấy đi vào trong nhà bếp. And before she has a chance to say anything to her husband, và trước khi cô ấy có cơ hội để nói một cái điều gì đó với chồng của mình, her husband says, "You're an idiot," you know. thì người chồng nói với cô ấy là em thật là ngu ngốc. We durak or fantong or like that. Dummkopf auf Deutsch. Có những cái cách nói ngu ngốc khác nhau theo cái ngôn ngữ khác nhau. Every language has a way to say you're stupid. Mỗi ngôn ngữ thì sẽ có cách nói về cái sự ngu ngốc đó như thế nào đấy. Then she feels upset. I didn't say anything, but my husband's yelling at me, you know. Cái đó thì cô ấy buồn mà cô ấy nói, tôi đã chưa nói gì hết, nhưng mà tại sao lại chồng lại la mắng tôi như vậy? But if she studied DCI, nhưng mà nếu cô ấy học DCI, she understands the seed is opening in her mind. Cô ấy sẽ hiểu là hạt giống nó nở ra từ trong tâm trí của cô ấy. The seed from yelling at the kids a few days ago is opening in the kitchen before she has a chance to say anything. Hạt giống mà cô ấy đã la con mình cách đây vài ngày, nó đã nở ra trước khi cô ấy kịp nói cái điều gì. Then if she asks herself, whose fault that the husband is yelling today? Khi đấy thì cô ấy tự hỏi bản thân mình, lỗi của ai khi mà thấy một cái người chồng la mắng như vậy? Then she realized, oh, it's my fault. I planted the seed with the kids. Khi ấy thì cô ấy nhận ra là, đó là lỗi của tôi đã gieo cái hạt giống bằng cách la mắng những đứa con. Then she doesn't get angry. Khi đó thì cô ấy không có tức giận. And she breaks that cycle. Và cô ấy đã phá vỡ cái vòng lặp đó. Now, if she didn't study about seeds, và nếu mà cô ấy không học về hạt giống, and the husband called her stupid, và khi mà người chồng nói cô ấy, mắng cô ấy là ngu ngốc, she will definitely say, I'm not stupid, you're stupid, you know. chắc chắn là cô ấy sẽ nói, em không có ngu ngốc, anh mới là kẻ ngu ngốc. Then those words will also go to her own ear. Thì những cái lời như vậy á, nó cũng lại quay trở lại với chính tai của cô ấy. They will make a new impression. Và nó tạo ra một cái dấu ấn mới. After 2 hours, that becomes a seed. Sau 2 giờ thì nó sẽ trở thành hạt giống. 2 days later, she goes into the children's room. 2 ngày sau, cô ấy đi vào phòng của những đứa trẻ. And they start yelling again, fighting. Và chúng lại tiếp tục đánh nhau. That's a seed opening from yelling at the husband 2 days ago. Đó chính là hạt giống nó nở ra từ cái việc mà cô ấy đã phản ứng la lại người chồng cách đây 2 ngày. And in the ancient books, they call it wheel of life, you know. Và trong những cái cuốn sách cổ thì nó sẽ nói là đó là bánh xe của cuộc đời. Yell at the kids. La mắng con. Husband yell at you. Chồng la mắng bạn. You yell at the husband. Bạn la lại chồng. Kids are bad. Những đứa trẻ không ngoan. Yell at the kids. La mắng những đứa trẻ. Husband yell at you, kids are Chồng bad. Yes, la mắng bạn. everybody yelling at them. No. Whole life. Cả cuộc đời như vậy. If you study DCI, nếu mà bạn học DCI, you can break that cycle, you know. bạn có thể phá vỡ được cái vòng quay đó. Then your life is, I'm telling you from 68-year-old, okay?
Thì khi đó cuộc đời của bạn, và tôi đang nói với bạn từ trải nghiệm của một người 68 tuổi, Then đúng your không? life is so happy. Thì cái đó cuộc đời bạn sẽ vô cùng hạnh phúc. And happy people do good business. Và những người hạnh phúc thì họ sẽ làm kinh doanh tốt. Then you make more and more money. Today I made more money. I don't even know what to do with it, you know. Thì bạn lúc đó thì bạn sẽ kiếm được nhiều tiền. Hôm nay thì tôi kiếm được nhiều tiền mà tôi không biết tiền đâu ra luôn. My assistant, right? You gave me an envelope full of money a few hours ago, right? Trợ lý của tôi, bạn đã chuyển tiền cho tôi cách đây vài giờ đúng không nào? I think the whole thing was about $7,000-8,000. The whole thing. Tôi nghĩ là tất cả khoảng 7 đến 8 ngàn đô đúng không ạ? No, with the checks. Với cái check nữa. Yeah. Then she said, Gisela, I found this envelope like in the car. I don't even know where it came from. Cô ấy nói là Gisela, tôi tìm thấy cái này trong xe mà tôi không biết nó đến từ đâu nữa. Yeah, have some. Here's $8,000. You know, okay. You know. Có 7-8 ngàn đô như vậy, ok. Then why the money come like that? Nhưng tại sao tiền nó lại đến như vậy? Because your heart is happy, your mind is clear. Bởi vì trong tâm bạn hạnh phúc và cái tâm trí của bạn sáng suốt. So if you understand about the two husbands in the kitchen sutra, Như vậy nếu mà bạn hiểu được là câu chuyện về hai người chồng trong nhà bếp trong kinh hai người chồng, you can be success like that. It's fun. bạn sẽ thành công như vậy, nó sẽ rất là vui. And you can find more gratitude in your life. Và bạn sẽ tìm thấy được thêm nhiều lòng biết ơn trong cuộc đời của bạn. Why is that? Tại sao như vậy? There's an old system. Có những cái hệ thống mới, hệ thống cũ. Okay, it's called mind only school. Nó được gọi là trường phái duy thức. Very famous during the Tang Dynasty in China, for example. Rất là nổi tiếng trong thời Đường của Trung Quốc. And they wrote a better two husband in the kitchen sutra. Và họ đã viết được còn hay hơn là kinh They hai người have a chồng nữa. better sutra than the two husbands. Cái kinh của họ còn hay hơn là cái kinh hai người chồng nữa. They have improved two husband sutra. Họ đã cải thiện kinh hai người chồng. They said, I'll tell you something you should think of. Okay, something deeper you should think about. Tôi thì nói bạn điều này nó sâu hơn để bạn có thể suy nghĩ. When you yell at your kids, Khi mà bạn la mắng con mình, or you don't understand, so you yell back at your husband, I'm not stupid, you're stupid. sau đó thì bạn không hiểu và bạn lại tiếp tục phản hồi la lại chồng của mình, em không có ngu ngốc, anh mới là kẻ ngu ngốc. Then you are putting new seeds in your mind, right? Thì cái đó là bạn đang đặt thêm một cái hạt giống mới vào tâm trí của mình. Then the kids are bad next week because you have bad seed in your mind. Thì do đó tuần tới bạn lại thấy những đứa con bạn không ngoan bởi vì cái hạt giống xấu đã có trong tâm trí của bạn. But listen, the seed makes everything. Nhưng mà hãy nghe này, hạt giống nó tạo ra mọi thứ. The seed also makes your mind where the seed stays. Hạt giống nó thậm chí nó còn tạo ra cái tâm trí của bạn, nơi mà hạt giống nó ở trong đó. Sage, I think we have a refrigerator. We have a refrigerator there. There we go. Suji, tôi nghĩ là chúng ta có cái máy lạnh đúng không? Cái tủ lạnh đúng không? Okay, now imagine everything you said today. Và bây giờ hãy hình dung nè, mọi thứ bạn nói ngày hôm nay. You said good things and you said bad things. Bạn đã nói những cái điều tốt và cũng nói những cái điều không tốt. Oh wait, I still need the refrigerator. Then you put many seeds in your mind. Thì khi đó bạn đã đặt rất là nhiều những hạt giống vào tâm trí của mình. Those are like the food in your refrigerator. Okay. Nó giống như là trái cây trong cái tủ lạnh của bạn vậy. But if you want to go deeper, Nhưng nếu bạn muốn đi sâu hơn, you have to ask the question. bạn phải hỏi một cái câu hỏi. Who made the mind that the seeds stay in?
ai đã tạo ra cái tâm trí mà những hạt giống nó ở trong đó? In this ancient school, very popular in China 1,400 years ago, right, Stanley? Tang Chao. Ở trường phái rất là cổ xưa, khoảng 1.400 năm, thời nhà Đường. They say, of course, the place where the seed stays is also made by seeds. Và họ nói là tất nhiên rồi, cái nơi mà hạt giống nó ở trong đó nó cũng được tạo nên bởi hạt giống. So it's very strange. Let's say in your refrigerator you have some cherry juice. Và điều đó rất là lạ. Hãy nói là trong cái tủ lạnh thì bạn có cái nước ép You have some coffee. cherry, bạn có cà phê, You have some water. bạn có nước. Then try to imagine that cherry juice, that water, that coffee became the refrigerator. Và bây giờ các bạn hãy tưởng tượng nè, nước này, cà phê này và nước ép cherry này nó cũng trở thành cái chiếc tủ lạnh. If you keep those seeds inside your mind, some of them become your mind. Nếu bạn giữ những hạt giống đó bên trong tâm trí bạn, và thì một số những trong số những hạt giống đó nó sẽ trở thành tâm trí của bạn. Then it starts to get very strange, okay? Và nó bắt đầu cảm thấy rất là lạ ở đây, đúng không ạ? Let's go to the mirror, Seiji. I think it's 2 pictures down. Chúng ta đến cái hình ảnh chiếc gương. Wait, where'd you get those pictures from? There's a mirror picture in the original manual. Trong Let's use this one, it's cái okay. hình ảnh chiếc gương trong tài liệu đó. All right. So look, Các bạn hãy nhìn nè, it looks like there's 2 ballerinas, right? nó giống như là hai vũ công ballet, đúng không nào? But actually it's just a mirror, okay? Nhưng thật ra là chỉ là cái tấm gương thôi. Now, listen, think about that lady who went into the kids room. Và bây giờ các bạn hãy khi mà người phụ nữ đi vào trong cái phòng của những đứa nhỏ. Okay? And let's say the kids were good. Và chúng ta hãy nói là mấy đứa nhỏ nó rất là ngoan đi. Then if she studied this DCI level 12, và nếu mà cô ấy đang học DCI cấp độ 12, she's supposed to think, cô ấy sẽ phải nghĩ là oh, those kids come from me. Những đứa trẻ này đang đến từ tôi. Okay, let's say the kids are being nice today. Và chúng ta giả sử như là những đứa trẻ rất là ngoan ngày hôm nay. Then that's a mirror of her seeds. Thì đó là cái đó là chiếc gương của những đứa trẻ. Now, Stanley, if your kids are good, Nào Stanley, nếu mà những đứa con của bạn thì ngoan, whose fault is it? thì ai tạo ra cái điều đó? And where are they being good? Và chúng tốt ở đâu? Now, this ancient school says, điều này thì trong cái trường phái cổ xưa nói là they are being good in your own refrigerator. chúng tốt bên trong chính cái tủ lạnh của bạn. You are watching part of your own mind. Bạn đang quan sát một phần của tâm trí của bạn. When the kids are good, khi những đứa trẻ ngoan, you are watching part of your own mind. Okay? Bạn đang quan sát một phần tâm trí của bạn. Then of course, if you have sweet kids, như vậy tất nhiên nếu mà bạn có những đứa con dễ thương, ngoan ngoãn, if your kids are good, if they are doing homework, if they're getting ready to go to Beijing University, và nếu mà con của bạn rất là ngoan, nó làm bài tập về nhà và nó đi vào học đại học ở Bắc Kinh, then of course you should be grateful for them. thì tất nhiên là bạn hãy biết ơn cho chúng. Okay, and you should thank them. Bạn hãy cảm ơn chúng. But in this mind-only school, nhưng trong trường phái duy thức này, from 1,400 years ago, cái đây 1.400 năm, you also supposed to be grateful to the person who put the seed in your mind. Bạn cũng phải cảm ơn cái người mà đã đặt cái hạt giống vào trong tâm trí của bạn. You have to thank the guy who sold you the refrigerator. Bạn phải cảm ơn cái người mà đã bán cho bạn cái chiếc tủ lạnh. Here, this refrigerator. Okay. Đây là chiếc tủ lạnh đây. Who is that? Ai vậy? Đó là ai vậy? That's you. Đó là bạn đó. Wow. Wow. That means every time
you feel grateful to somebody or something, Điều đó có nghĩa là mỗi lần khi mà bạn biết ơn một ai đó hay là một điều gì đó, you can get 100% extra seeds. bạn có thể nhận được thêm 100% hạt giống. You can be grateful to the person who planted those people. Bạn cũng phải biết ơn cái người mà đã gieo được những cái người này. You can be grateful to the person who gave you a mind to put the seed into. Bạn phải cảm ơn cái người mà đã cho bạn cái tâm trí này mà để đặt những hạt giống vào bên trong đó. And that's you. Okay. Và đó chính là bạn, được không nào? Wow, Gesla, I'm supposed to thank myself. Gesla, vậy là tôi phải cảm ơn bản thân tôi à? Yeah, I want to give you a real example, okay? Đúng rồi, tôi sẽ cho bạn một cái ví dụ thật nè. So my wife Veronica and I, we are both very, very busy people. Vợ tôi, Veronica và tôi á, chúng tôi là những người rất là bận rộn. Her business is very, very busy. My business is very, very busy. Công việc của cô ấy thì rất là bận rộn và công việc của tôi cũng vậy. Tôi rất là bận. And sometimes we don't even see each other for a whole day or 2 days, you know. Thỉnh thoảng thì chúng tôi còn không gặp nhau cả ngày hoặc là 2 ngày. Last night, for example, I had a day off. Và tối hôm qua tôi có một cái ngày nghỉ. I said, come on, let's go have dinner outside, you know. Tôi nói là thôi nào, bây giờ chúng ta ra ngoài ăn tối đi. You don't have to cook, I don't have to cook, you know. Em không phải nấu ăn và anh cũng không phải nấu ăn. Stanley, we have a deal. Maybe you have the same deal with Allison, I don't know. Stanley, chúng tôi có thỏa thuận, có thể là bạn cũng có thỏa thuận giống như vậy với lại Allison. Usually Veronica will cook and I will do the dishes, okay? Thông thường mà nếu mà Veronica nấu ăn á, thì tôi sẽ rửa chén. Now, I'll tell you ancient philosophy about a couple. Tôi sẽ kể cho bạn nghe về cái gọi là cái triết lý cổ xưa của một cặp đôi. When the wife cook, it takes 2 hours to wash the dish afterward. Khi mà người vợ nấu ăn á, thì nó mất 2 giờ đồng hồ để rửa chén bát. When the husband cook, it takes 10 minutes to wash the dish afterward. Nhưng mà khi mà người chồng nấu ăn á, thì nó chỉ mất 10 phút để mà rửa chén thôi. So, I don't know, we have agreement. When she cook, I will wash the dish. When I cook, she will wash the dish. Và chúng tôi có một cái thỏa thuận là khi mà cô ấy nấu ăn á, thì tôi sẽ rửa chén, và khi mà tôi nấu ăn thì cô ấy sẽ rửa chén. But Stanley, I don't think it's fair. She only have to wash the dish for 10 minutes. I have to wash the dish for 2 hours. Nhưng Stanley, tôi thấy nó không fair tí nào. Cô ấy chỉ rửa chén trong vòng 10 phút thôi, nhưng mà tôi phải rửa chén trong vòng 2 giờ đồng hồ. So I will plan the week that we go out on the night that she's cooking. Như vậy thì tôi đã lên kế hoạch để đi ra ngoài ăn tối vào cái ngày mà cô ấy nấu ăn. Then I save 2 hours, you know. Vậy thì tôi tiết kiệm được 2 giờ đồng hồ. So, you know, Seiji, you got these pictures. These are from the original manual, not from. I think you might have the SCIM pictures. Anyway, there's a couple at a restaurant. Seiji, bạn có thể tìm cho tôi cái bức hình mà một cặp đôi ở trong nhà hàng không? No, where those come from. Okay. Anyway, we went to a Mexican restaurant. Ok, chúng tôi đến nhà hàng Mexico. Then Stanley, I don't know about you, but when I go to a restaurant, I like to watch the other people. Stanley, tôi không biết bạn thì sao, nhưng mà tôi mà khi đến nhà hàng á, thì tôi rất là thích quan sát mọi người. Hey Stanley, how can you tell they're going to have a divorce in 1 year? Stanley, bạn sẽ nói như thế nào khi mà cặp đôi sẽ ly hôn trong 1 năm? When they eat dinner together, they are both like this. Khi mà họ ăn tối cùng với nhau thì cả hai đều làm như thế này. They don't even look at each other for 1 hour. Thậm chí là họ còn không nhìn nhau trong vòng 1 giờ đồng hồ. Yay, Stanley. Sit down. Grandpa's ready. Grandpa took a nap. Grandpa took a nap. Ông nội muốn ngủ một giấc luôn rồi đó. Okay, good. Okay, listen. Ok, tốt rồi. Các bạn hãy nghe đây. One time I went to Shanghai. Một lần thì tôi đến Thượng Hải. And actually I was trying to study Chinese language. Và thật ra thì tôi muốn học tiếng Trung.
So I went with my teacher to a coffee shop. Và tôi đã vào một quán cà phê cùng với người thầy của tôi. And of course, I wasn't concentrating on the Chinese lesson. Và dĩ nhiên là tôi đã không thực sự tập trung vào cái bài học tiếng Trung. Of course, I was watching everybody else in the coffee shop. Và tôi đã quan sát mọi người ở trong cái tiệm cà phê đó. 4 young ladies came in together. 4 cô gái trẻ đi vào trong quán cà phê. They sit down together at one round table, small table. Họ ngồi cùng với nhau ở một cái bàn tròn, một cái bàn And nhỏ. all of them like this. Và tất cả họ đều làm như thế này. You know, they're just doing their phone, you know. Họ chỉ chơi với cái điện thoại. Then Geshe Michael is the old generation. Thì Geshe Michael là một người thuộc thế hệ cũ. We used to talk to each other when we sit down. Chúng tôi thường sẽ nói chuyện với nhau khi mà ngồi xuống. And I'm watching these ladies 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes. Nói thì tôi nhìn những cái cô gái này 10 phút, 15 phút, rồi 20 phút. Then finally, I can't stand it anymore, you know. Và cuối cùng thì tôi không chịu đựng được nữa. I asked my Chinese language teacher. Tôi hỏi người thầy dạy tiếng Trung của tôi. Can I ask you a question? Tôi có thể hỏi thầy một chuyện này không? Yeah, go ahead. Được, anh cứ hỏi đi. You see those 4 girls over there? Thầy có thấy 4 cô gái ở bên kia không? They are sitting together for 20 minutes. Họ đã ngồi với nhau trong 20 phút rồi đó. They didn't even look at each other. They didn't talk to each other, you know. Họ thậm chí còn không nhìn nhau, thậm chí còn không nói chuyện với nhau nữa. Our language class almost finished now. Cái bài học ngôn ngữ của chúng tôi thì cũng đã kết thúc rồi. I really want to ask them why they come together to the coffee shop if they're not going to look at each other or talk to each other. Tôi muốn hỏi họ là tại sao họ lại rủ nhau vô uống cà phê mà họ không nhìn nhau, thậm chí là không nói chuyện với nhau. Then I asked my Chinese language teacher, you think that they will think that I'm impolite if I ask this question? Và tôi hỏi người thầy ngôn ngữ của tôi là thầy có nghĩ là bây giờ họ sẽ nghĩ tôi là mất lịch sự khi mà tôi hỏi họ câu hỏi đó không? Then she said, yeah, Geshe-la, it's very impolite. Khi ấy thì người thầy trả lời là đúng rồi đó Geshe-la, điều đó là vô cùng mất lịch sự. Dancer. But you're American. Nhưng mà anh là người Mỹ. All the Americans are impolite. Tất cả người Mỹ đều mất lịch sự như vậy cả. So okay, you can go ahead and ask the question. It's okay. Cho nên không sao đâu, anh cứ tới đó mà hỏi, không sao đâu. So I asked them. I asked her, please translate. Khi đó thì tôi hỏi với cô gái và tôi nói người thầy là dịch cho tôi. You guys come here 20 minutes ago. You are sitting together at the coffee shop. You didn't even look at each other. You didn't say anything to each other. You just like this. Why you come here together? Tôi hỏi là các bạn đã vào đây hay được 20 phút rồi. Các bạn đi vào đây với nhau, ngồi với nhau nhưng mà các bạn không thèm nhìn nhau, cũng không nói chuyện với nhau. Thì tại sao các bạn đi vào đây với nhau chung để làm gì? Then of course one young lady got upset. Then she's like, tất nhiên là một trong những cô gái đó thì rất là bực bội và cô ấy. Then I said, teacher, what'd she say? What'd she say? Khi tôi hỏi là thầy, cô ấy nói gì vậy? She said, we are texting each other. Cô ấy nói là chúng tôi đang nhắn tin cho nhau. They forgot how to talk to each other. They texting each other. Họ quên cách để làm sao nói chuyện với nhau được rồi, họ chỉ nhắn tin cho nhau thôi. Geshe-la, you're supposed to talk about going to the restaurant with your wife because you don't want to wash the dishes. Geshe-la, thầy đang nói cái chuyện là thầy đi nhà hàng cùng với vợ của mình để không muốn rửa chén. I know. I'm just telling you. When the other man and wife are having dinner, but they don't talk to each other for 1 hour. Tôi biết, tôi đang nói chuyện cái việc này, ý là giữa người nam và nữ họ đi với nhau nhưng mà họ cứ như thế này và họ không nói chuyện với nhau. Then I feel like maybe they're gonna get divorced soon. You know, I think so. Thì như vậy tôi nghĩ là có thể là họ sẽ sớm muộn gì họ cũng sẽ ly hôn thôi, sớm thôi. But we went to dinner last night. Nhưng mà chúng tôi đi ăn tối qua. Stanley, all the couples in the restaurant
are having a beautiful conversation and looking at each other, and they keep the phone in their pocket. Nhưng mà Stanley, tối qua thì tất cả những cặp đôi tôi thấy thì họ ngồi với nhau, họ nói chuyện với nhau, họ vui vẻ và họ đặt những cái điện thoại vào trong túi, để điện thoại vào trong túi. Okay, so there's a new object for gratitude. Ok, đó chính là đối tượng mới mà cho lòng biết ơn của bạn. You know what we did, Stanley? Bạn biết không? Bạn đã làm đúng không, Stanley? This is very fun. Okay, very very fun. Okay. Họ rất là vui, họ rất là vui. If you study gratitude very well, nếu bạn học về lòng biết ơn rất là tốt, then your mind will be happy all the time. thì tâm trí của bạn lúc nào cũng hạnh phúc. If your mind is happy all the time, you make more money. Nếu mà tâm trí của bạn lúc nào cũng hạnh phúc thì bạn sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. When you make a lot of money, khi mà bạn kiếm được nhiều tiền, there's a very fun game you can play in the restaurant. Thì có một cái gọi là một cái trò chơi rất là vui mà bạn có thể làm trong nhà hàng. Call the waiter, you know. Gọi cái người phục vụ bàn. Then you say, secretly, we are going to pay the bill, the restaurant bill of that other couple who is talking to each other so nicely. Một cách bí mật bạn nói với người vào bàn là tôi sẽ trả cái tiền hóa đơn cho cặp đôi ở đằng kia, những cái cặp đôi mà họ đang nói chuyện với nhau rất là vui vẻ. Then you can tell them, but not when you are talking to us. Wait for 10 minutes. Thì bạn có thể nói cho họ biết, nhưng mà không phải ngay lúc này khi mà tôi nói với bạn, mà hãy để tầm cỡ 10 phút. Tell them somebody in this restaurant decided to pay for your bill. You know. Và hãy nói với họ là có ai đó trong nhà hàng đã trả hóa đơn cho họ. They are so happy, you know. Thì họ sẽ rất là hạnh phúc. Hey Stanley, one time I saw my credit card bill. There's $1,000 bill for one dinner. Hey Stanley, có lần thì tôi đã xem được cái bill của cái thẻ tín dụng của tôi là nó một cái bill $1,000. I call the restaurant. What's the $1,000 bill for one dinner? You know. Tôi gọi điện cho nhà hàng hỏi là tại sao mà cái buổi tối mà tới $1,000 như vậy? They say you told the other couple you will pay for their dinner, even they are strangers. Họ nói là ngài đã nói là ngài sẽ trả tiền cho một cái cặp đôi mặc dù là họ là cái người lạ. Then you gave us your credit card. Khi đó thì ngài trả bằng thẻ tín dụng. Then you went home. Và ngài về nhà. After you went home, they ordered a very expensive bottle of wine. Và sau khi ngài về nhà thì họ đã mua một cái chai rượu rất là đắt, tức là thầy để lại thẻ tín dụng ở nhà hàng. They drank the whole thing. They got drunk. Họ uống và họ uống hết và họ xỉn luôn. Because they are drunk, they ordered 2 more expensive bottles of wine. Bởi vì họ xỉn nên họ lại mua thêm 2 chai rượu đắt tiền nữa. Guess like, why are you talking about this? Gisela, tại sao thầy lại kể về chuyện này? When you see another couple in the restaurant who is being very nice to each other, they are talking to each other very nice. Khi mà bạn nhìn thấy một cặp đôi nào đó trong nhà hàng, họ nói chuyện rất là vui vẻ với nhau, họ có thể rất là hạnh phúc với nhau. You can be grateful. That's a new thing you can be grateful about. Đó là cái điều đó bạn nên biết ơn, và đó chính là một cái điều mới mà bạn nên biết ơn. I'm so grateful that in my country, tôi rất là biết ơn là trong cái quốc gia của tôi, in my city, ở thành phố của tôi, in my local restaurant, ở cái nhà hàng địa phương của tôi, there's the people who are kind to each other, who enjoy each other. Có những người thì họ tử tế với nhau và họ rất là vui vẻ tận hưởng cùng với nhau. It's like the flowers in the spring. Stanley, my flowers are crazy right now. Nó giống như là những cái bông hoa vào mùa xuân vậy. Stanley, hoa của tôi thì bây giờ nó mọc rất là nhiều rồi. Hundreds of roses now in my garden. Cả hàng trăm những cái bông hồng trong cái khu vườn của tôi. Then when you see another couple, they are talking to each other very sweet. It's like a flower. It's like having more flowers. Khi bạn thấy một cặp đôi mà họ có thể nói chuyện với nhau rất là ngọt ngào thì nó giống như là bông hoa vậy đó, nó giống như những bông hoa.
then just in your mind you can say, thank you for being nice to each other. I like to see it. You are like a rose. Và khi đó thì mình hãy có một cái lòng biết ơn và hãy biết ơn họ. Các bạn thật là tuyệt vời, các bạn giống như những cái bông hoa hồng. Now Stanley, how to double that karma? How to double that karma? Nào Stanley, làm sao chúng ta có thể nhân đôi cái nghiệp đó? Yeah, I have to congratulate myself. Yeah, Okay. đúng rồi. Tôi phải chúc mừng bản thân mình. Oh, good job, Geshe Michael. Oh, good job, Geshe Michael, làm tốt lắm. You made the stupid husband in the kitchen. Đây là làm nên cái hai người chồng trong nhà bếp. But you also made all the beautiful people you see every day. Tức là bạn đã tạo ra cái người chồng ngu ngốc trong nhà bếp, nhưng mà bạn đã tạo ra một cái cặp đôi hạnh phúc mỗi ngày. Now you can get 200% extra good seeds. Và bây giờ thì bạn có thể có được 200% tăng thêm cái hạt giống. I'm so happy I made that couple. Wow, good job. Tôi rất là hạnh phúc tôi đã tạo ra cái cặp đôi như vậy. Trời ơi, tuyệt vời quá. Làm tốt lắm. I'm so happy. I'm happy because I made a good couple. Tôi rất là hạnh phúc bởi vì tôi tạo ra được cái cặp đôi như vậy. Then the seed like nuclear fission, you know, more and more and more and more. You know? Cái như vậy thì hạt giống thì nó giống như là những cái hạt nhân, nó càng nhiều hơn nữa. Oh, but Stanley, there's a big problem. Stanley, có cái vấn đề lớn. Okay, and I was in China. I remember when I heard this problem. Tôi ở Trung Quốc khi mà tôi nghe cái vấn đề này. Tôi có vấn đề này. Stanley, if you teach in Shenzhen, China, if you teach in China. Stanley, nếu mà bạn dạy ở Trung Quốc á, don't do any question and answer. Đừng có có hỏi đáp, đừng có trả lời những câu hỏi. They go too deep. Họ sẽ đi rất là sâu. Very difficult. Rất là khó. How did I learn that? Làm sao tôi biết điều đó? I'll give you just one example. Tôi sẽ cho bạn một ví dụ thôi. Then, you know, we have a college, Sedona College. We teach teachers, right? Chúng tôi có một cái trường cao đẳng Sedona và chúng tôi dạy cho những người thầy. By the way, now it's online, right, Seiji? Và bây giờ thì nó chuyển sang online đúng không nào? Đúng không Seiji? Oh, and we are starting over. We are starting the 4-year cycle again in June. In June. Chúng tôi bắt đầu quay lại thêm cái vòng 2 và sẽ bắt đầu vào tháng 6. Yeah, only once every 4 years we start again. Và cứ mỗi sau 4 năm thì chúng tôi lại bắt đầu một vòng là như vậy lại nữa. Now it's online. Và bây giờ chuyển sang online. Now it's in many languages. I say 10 languages. Và bây giờ thì có rất là nhiều ngôn ngữ. Tôi nghĩ là 10 ngôn ngữ đúng không ạ? Then you can also become DCI teacher. Okay. Các bạn cũng có thể trở thành giảng viên DCI. Now, one thing we always teach the teacher. Bây giờ là một cái điều mà chúng tôi luôn dạy cho những cái người giảng viên. Watch the face of your audience carefully, even online. Hãy quan sát những cái người nghe của bạn một cách cẩn thận, thậm chí là online. I can see, for example, Vivian's group right now. Tôi có thể thấy ví dụ như là nhóm của Vivian ngay lúc này đây. I can see Ella Lu, for example. Hay là ví dụ tôi thấy Ella Lu nè. She's looking very beautiful and happy. Cô ấy trông rất là đẹp và hạnh phúc. Then you have to be careful, okay? Khi đó bạn hãy thật thận trọng. When you become a teacher. Khi bạn trở thành một giáo viên. Something we always teach our teachers in the Sedona College, online college. Thỉnh thoảng thì chúng tôi dạy online. We teach them watch the face of the audience, okay? Chúng tôi dạy cho họ cần phải quan sát cái gương mặt của những cái người nghe. If they start to go like this, nếu họ bắt đầu chuyển sang như thế này, then slow down. thì hãy chậm lại. Don't go so deep. Okay? Đừng có đi sâu quá. I'm watching you, Ella, you guys in Vivian's group. I'm watching you. Tôi đang quan sát các bạn Ella và nhóm của Vivian. They're like, yeah, let's go deeper. Họ đang giống như kiểu là
Hey, thầy hãy đi sâu hơn, hãy đi sâu hơn đi ạ. But I was in an audience, and the one lady like this the whole time. Và tôi đang nói là cái người phụ nữ, có một cái người phụ nữ mặt cổ như thế này, lúc nào cũng vậy. Then when you're a teacher, you should, when it comes time for question and answer, Và nếu mà bạn là một người thầy á, thì đến cái phần hỏi đáp, you should talk to that person. bạn nên nói chuyện với cái người đó. Looks like you didn't understand something. Bạn trông có vẻ như là chưa hiểu điều gì đó đúng không? Do you have question you want to ask me? Bạn có câu hỏi nào muốn hỏi tôi không? She said, yeah, I have to ask a question. Cô nói nó có, em muốn hỏi câu hỏi. Yeah, I said, what's the question, Vậy câu hỏi của bạn là gì? So, Gesla, if I go to the restaurant with my husband, Gisela, nếu mà tôi đi vào nhà hàng cùng với chồng của tôi đi, and we see the other couple are being very sweet to each other, và chúng tôi thấy một cặp đôi họ rất là ngọt ngào cùng với nhau, then we can get 200% good seeds. vậy thì chúng tôi có được 200% hạt giống tốt. Number one, be happy you planted that couple. Thứ nhất là hãy hạnh phúc vì bạn đã gieo được cái cặp đôi như vậy. Number two, be happy about you for planting the couple. Thứ hai là hãy hạnh phúc về bạn đã gieo được cái cặp đôi như vậy. Be happy at the couple and be happy at you. Hạnh phúc cho cặp đôi đó và hạnh phúc vì bạn. If you go like that, then the whole day you're going to be happy. I think so. Nếu bạn có thể làm như vậy thì cả một ngày bạn đều cảm thấy hạnh phúc. Tôi nghĩ là như vậy. Then I told her, it sounds like you understand everything, Bắt đầu tôi nói là có vẻ như là cô hiểu hết tất cả mà. She said, no, I have serious problem. Cô ấy nói không, em đang gặp một cái vấn đề rất là I said, what's the problem? Tôi hỏi là như vậy vấn đề là gì? She said, Gesla, I don't think I can kiss my boyfriend anymore. Gisela, tôi nghĩ là tôi không thể nào hôn bạn trai của mình được nữa. And I'm like, what? Tôi hỏi là tại sao? She said, I have a problem. I cannot kiss my boyfriend anymore. Cô ấy nói là tôi sợ là tôi sẽ không còn được hôn người bạn trai của tôi nữa. Why you say that? Tại sao bạn nói vậy? You said, when I kiss my boyfriend, I am kissing myself. Thì thầy đang nói là nếu mà tôi hôn bạn trai tôi ấy, thì tôi đang hôn chính mình còn gì? Then it's strange to kiss myself. Thì nó là thật là lạ lùng, thật là kỳ lạ nếu mà mình đi hôn chính mình. It feels uncomfortable. Nó sẽ không có thoải mái chút nào. Then I said, no, you don't understand. Đó là không, bạn đã không hiểu rồi. When you kiss your boyfriend, khi mà bạn hôn bạn trai của bạn á, it's true he's coming from your seeds. Nó đúng, anh ấy đang đến từ bạn, từ hạt giống của bạn. But let me ask you a question, simple question. Nhưng mà để tôi hỏi bạn câu hỏi này, một câu hỏi vì dễ thôi. She said, what's the question? Dạ, câu hỏi là gì ạ? By the way, this is a very important, ancient question from the Mind Only School. Và nhân đây thì đây là một cái câu hỏi của cổ xưa rất là quan trọng của trường phái duy thức. If I make the other people around me, nếu tôi tạo nên mọi người xung quanh tôi, if I kiss the person who just came in the room, nếu mà tôi hôn một người mà vừa đi vào trong phòng, who just came in the room, Veronica just came in the room, Stanley. Veronica vừa mới đi vào phòng Stanley. Then am I actually kissing myself? Thì thật ra là tôi đang hôn chính mình hay sao? Hey Veronica, please sit down. Veronica, ngồi xuống đi em. Okay, my wife is sitting in front of me now. Okay, vợ tôi bây giờ đang ngồi trước mặt tôi. Now, question for you, Stanley. Và bây giờ câu hỏi cho bạn, Stanley. Is she sitting in her chair or she's sitting in my chair? Như vậy thì cô ấy đang ngồi trên ghế của cô ấy hay là đang ngồi trên ghế của tôi? She's sitting in her chair. Cô ấy đang ngồi trên ghế của cô ấy. And I'm sitting in my chair. Và tôi đang ngồi trên ghế của tôi. Therefore, if I kiss her, I am not kissing myself. Điều đó có nghĩa là nếu mà tôi hôn cô ấy thì không có nghĩa là tôi đang hôn chính mình. The person in this chair is kissing the person in the other chair. Okay. Con người mà đang ngồi trên chiếc ghế này thì đang hôn với con người đang ngồi trên chiếc ghế kia. Is she coming from my seats?
Nếu mà cô ấy đến từ hạt giống của tôi, Yeah, she's coming from my seeds. thì Okay. đúng, cô ấy đến từ hạt giống của tôi. Is she me? Nhưng mà cô ấy là tôi hay không? No, if she's me, she's sitting in this chair. Không, nếu mà cô ấy là tôi thì cô ấy đang ngồi trên chiếc ghế này rồi. Then if I kiss her, really I'm kissing Geshe Michael. It's kind of strange. Thì nếu mà như vậy thì khi mà tôi đang hôn thì rõ ràng tôi đang hôn chính Casey Michael. Điều đó thật là kỳ cục. Okay, so this is a very famous question Thì đây là một cái câu hỏi rất là nổi tiếng in the ancient times. Okay, trong thời cổ xưa. you know, if the thing is coming from me, Nếu mọi thứ đang đến từ tôi is it me? thì đó là tôi. Then no, Hay it's không? not true. Okay, just think about the chairs. Okay, Không, điều đó không đúng. Hãy chỉ nghĩ về cái ghế thôi. therefore you can always get 200% when you are feeling gratitude for anything. Do đó thì bạn luôn luôn có được 200% khi mà bạn có được cái lòng biết ơn với bất kỳ cái gì khác. You can't have gratitude about the other couple in the restaurant. You can say, I'm so happy for them, you know. Bạn có thể biết ơn hạnh phúc với một cái cặp đôi mà bạn nhìn thấy trong nhà hàng và bạn cảm thấy là tôi thật là hạnh phúc cho họ. Then you can also have gratitude for yourself. Và khi đó thì bạn cũng có thể biết ơn chính mình. Oh, look at the people I grew. You can be like a farmer. Look at the tree which I planted. Hãy nhìn những người này, bạn giống như là một cái người nông dân á, hãy nhìn vào những cái cây mà tôi đã gieo trồng. If you planted a tree, it doesn't mean you are the tree, right, Stanley? Nếu mà bạn đã gieo lên cái cây thì đâu có nghĩa là bạn là cái cây, đúng không nào, Stanley? Then you can be happy about the tree and you're not being happy just about yourself, right? Thì khi đó thì bạn có thể hạnh phúc vì cái cây mà bạn không hạnh phúc cho bạn, đúng không nào? Okay, but there's one more thing we should talk about. Okay. Ok, nhưng thêm một điều nữa mà chúng ta có thể nói đến. And then I think we'll have some extra time for questions. Okay. Và sau đó thì tôi nghĩ mình có thêm thời gian cho cái phần câu hỏi. So give me about 5 more minutes, okay? Give me about 5 more minutes. Cho tôi thêm 5 phút. And here's another good question I got when I went to Russia. Và đây là một cái câu hỏi khác tôi nhận được khi mà tôi đến Nga. Russians also ask very tough questions, okay? Nga thì cũng hỏi những câu hỏi rất là khó. This is the home of Dostoevsky. Very difficult. Dostoevsky. Dostoevsky. Rất là khó. Famous writer, Stanley. Là một cái nhà văn rất là nổi tiếng, Stanley. Very difficult, intellectually difficult. Okay. Rất là khó. Then somebody asked me a question. Và có người hỏi tôi câu hỏi này. When I think about the mind-only school, Khi tôi nghĩ về trường phái duy thức, it feels a little bit dangerous, Keshana. tôi cảm thấy như nó có gì đó hơi rủi ro, hơi nguy hiểm. I said, why? Why it feels dangerous, you know? Tôi nói là tại sao? Tại sao bạn thấy nó nguy hiểm? Geshe-la, I already have a problem that I feel a lot of pride, gordest, all the time. They call gordest. Geshe-la, tôi luôn cảm thấy là tôi có một cái sự ngạo mạn, là tôi có sự ngạo mạn, tự hào á, bản thân. Then I feel it's dangerous because all day anyway, I'm thinking I'm the smartest person, I'm the best looking person, you know. I have the best new suit. Tôi cảm thấy nguy hiểm là bởi vì cả ngày thì tôi cứ nghĩ là tôi là cái người thông minh nhất, tôi là cái người mà có đôi giày mới nhất. Then it feels dangerous for me, Geshe-la. Thì nó thực sự là nguy hiểm đối với tôi, Geshe-la. If I say everything is coming, Thứ đang đến từ tôi. I'm afraid I will get very proud, you know. Tôi sợ là tôi sẽ rất là tự hào hay là ngạo mạn. So we have to make clear what's the difference Như vậy thì chúng ta cần phải làm rõ đâu là sự khác nhau between pride and coffee meditation. giữa cái việc ngạo mạn và thiền cà phê. So what is pride and what is rejoicing? Như vậy thì vậy cái sự ngạo mạn là gì và cái sự hoan hỷ là gì? What is pride
And what is gratitude for yourself? Như vậy thì cái sự ngạo mạn là gì và cái lòng biết ơn với chính mình là gì? Okay, Stanley, because I'm a pride expert, Ok Stanley, bởi vì tôi là gọi là một cái chuyên gia rất là tự hào về ngạo mạn. I'm going to show you pride in the restaurant. Okay, pride in the Và restaurant. tôi sẽ cho bạn thấy khi mà chúng ta thể hiện cái sự ngạo mạn đó trong nhà hàng như thế nào. Jesse Michael's eating with his wife in the restaurant. Jesse Michael đang ăn với vợ của mình trong nhà hàng. And he's looking at the other couple. Và anh ấy nhìn vào cái cặp đôi khác. Then he's thinking in his mind, wow, look at the other couple. Khi đó thì trong đầu anh ấy nghĩ là wow, nhìn cái cặp đôi kia kìa. They are very warm to each other. Họ rất là nồng ấm với nhau. And actually, that's coming from my seed. Và thật ra thì nó đang đến từ hạt giống của tôi. I created the warm couple. Tôi đã tạo ra một cái cặp đôi mà ấm áp như vậy. You know, Stanley, Bạn biết không Stanley? nobody in Arizona make warm couples better than Geshe Michael. Không có ai ở Arizona có thể tạo ra một cặp đôi mà ấm áp như vậy như là Jesse Michael. Geshe Michael is number one seed planter in all of America. I think so. Gesila là một cái người mà gọi là gieo hạt giỏi nhất ở Mỹ, tôi nghĩ vậy. I think when the other people go to the restaurant, they only can see this. Tôi nghĩ là tất cả mọi người khi mà họ vào nhà hàng thì họ luôn thấy cái điều này. But when I go to the restaurant, Nhưng mà khi mà tôi vào nhà hàng á, all the couples are talking to each other very warmly. tất cả các cặp đôi họ đều nói chuyện với nhau, đều rất là ấm áp, nồng nhiệt. Very intelligently. Rất là trí tuệ. Really, Stanley, I don't like to brag about myself, but it's true. Nobody could plant good seeds like me. I'm number one. Stanley, thực sự là tôi không biết tự hào bản thân mình đâu, nhưng mà tôi phải nói là tôi là cái người gieo hạt số 1. That's pride. Thì đó chính là cái sự ngạo mạn. That's a bad seed. Đó chính là hạt giống xấu. It's not rejoicing. Nó không phải là cái sự hoan hỷ. It's not gratitude. Nó không phải là lòng biết ơn. It's a bad seed. Okay. Nó là một hạt giống xấu. Now, Stanley, what does gratitude look like? Stanley, như vậy thì lòng biết ơn thì nó sẽ trông như thế nào? Well, I talk to my wife. Hey, Veronica. Lúc đó thì tôi sẽ nói với vợ của tôi là hey, Look Veronica, at that couple over there. em hãy nhìn cặp đôi đằng kia kìa. They are talking to each other. They are not just texting on the phone to other people. Họ đang nói chuyện với nhau, họ không có đang nhắn tin trên điện thoại với người khác. They're actually looking into each other's eyes with love. Và họ đang nhìn vào mắt nhau với tình yêu thương. It's beautiful. I rejoice for that. I'm grateful. Thật là đẹp và anh thật sự rất là hoan hỷ với điều đó. I'm also grateful that I learned how to plant this kind of seed. Anh cũng biết ơn là anh đã học cách để mà gieo hạt giống để có được thấy được cái cặp đôi như vậy. I'm grateful to my teachers. Anh rất là biết ơn người thầy của mình. I'm grateful to the ancient wisdom. Anh rất là biết ơn với trí tuệ cổ xưa. I'm grateful to my mom who gave me my body. Anh rất là biết ơn mẹ của mình đã cho anh cái cơ thể này. That kind of gratitude chain, right, Stanley? Thì cái lòng biết ơn đó nó thay đổi đúng không nào? That's a beautiful thing, okay? Nó là một cái điều tuyệt đẹp. That's not pride. Nó không phải là một cái sự ngạo mạn. So of course we have to be careful for pride. It's a very bad seed. Và tất nhiên thì chúng ta cần phải rất là thận trọng với một cái sự ngạo mạn. Nó thực sự là một cái hạt giống xấu. But enjoyment or rejoicing or coffee meditation about your good seeds, that's a good seed. That's more good seed. Nhưng mà khi mà chúng ta hoan hỷ với những cái việc tốt, những cái hạt giống tốt thì đó thực sự là một cái hạt giống tốt. You know the difference. Okay? Bạn biết cái sự khác nhau đúng không nào? If you really think about it for 5 minutes, you know the difference. Okay? Bạn có thể, nếu mà bạn thực sự nghĩ trong vòng 5 phút thì bạn có thể thấy được cái sự khác nhau. Pride doesn't feel good in your heart.
cái sự ngạo mạn nó không làm cho bạn cảm thấy tốt trong tim của mình. Rejoicing, gratitude feels good in your heart. Và cái việc hoan hỷ, cái việc biết ơn thì bạn sẽ cảm thấy rất là tốt từ trong tim. Okay, and being happy that you planted a good seed is a very good news seed. Và hạnh phúc vì cái việc là bạn đã tạo ra những cái hạt giống tốt như vậy thì nó là một cái hạt giống mới rất là tốt. Okay, we have 5 minutes, Stanley. Do you guys have any questions? Seiji, you got some questions? Yes. Chúng ta có 5 phút. Có câu hỏi gì không ạ? Seiji, Hey Stanley, can you hear me? Thầy có nghe được? Okay, our first question comes from Oksana from Moscow. Câu hỏi đầu tiên đến từ Oksana ở Moscow. Oksana. Oksana. So her question is, I live with the principle, help a friend like if he was yourself. Tôi sống. I didn't catch the question, Seiji. Tôi chưa nắm được cái câu hỏi lắm. Oh, it says, I live with the principle of helping friends like you would help yourself. Oh, I live by the principle that we should all help our friends the same as we help ourselves. This is a principle in my life. Tôi sống theo cái nguyên tắc là hãy giúp đỡ những người bạn giống như là giúp đỡ chính mình. Nguyên tắc sống của tôi. So I help my boyfriend financially. So therefore, I help my boyfriend financially. Stanley, this is a good thing, right? Do đó thì tôi giúp cho bạn trai của tôi về vấn đề tài chính. Stanley, đây là một cái tin tốt đúng không nào? Good for me. Nó tốt cho bạn và tốt cho tôi nữa. He said he needed urgent money for an urgent operation. My boyfriend told me he needs money for a very emergency operation, physical operation. Yeah. Và bạn trai tôi nói là anh ấy cần tiền cho một cái gọi là cái phẫu thuật về bệnh rất là khẩn cấp. Hey Stanley, can you hear me now? How about now? Oh. Okay. It's okay. I can do. What's the question? Về câu hỏi là gì? No, you go ahead. I like to hear you. Okay. Không. He said he needed an urgent operation, and I gave him a huge amount of money. He said he needs emergency operation, and I gave him a big amount of money. Anh ấy nói là anh ấy cần một cái cuộc phẫu thuật khẩn cấp và anh ấy cần một số tiền lớn. Then what happened? He deceived me, took my car. He tricked me, and he also took my car. He took my money and my car. Anh ấy đã lừa tôi và lấy chiếc xe của tôi. Anh ấy đã vừa lấy tiền và lấy xe của tôi. Am I doing something wrong? Why do good things happen? Why do bad things happen as a response to the good things that I do? Good. So I did a good thing, but I got a bad result. How is that possible? Như vậy thì tôi đã làm một điều tốt. Tại sao tôi nhận lại cái kết quả xấu? Tại sao điều này lại xảy ra? Hey Stanley, if I say it's a time delay problem, then will you translate? Will you explain it in English and translate yourself? Okay. Stanley, khi mà tôi nói về cái vấn đề về cái khoảng cách thời gian thì bạn sẽ If I tự tell this lady from Oksana from Moscow, nếu tôi nói với Oksana từ Nga, you have to remember the time delay. Time delay. Bạn phải nhớ về cái việc là cái sự That's cái the key độ here. trễ về But thời I gian. want you to give the answer to Oksana, and I'm going to relax. Tôi muốn các bạn nói với Oksana và tôi chỉ cần thư giãn. But don't forget to translate yourself. It cannot work like that. You have to do the answer yourself, otherwise the other people won't hear. Oh, I'm sorry, Stanley. Tôi xin lỗi Stanley. Yeah, it's not going to work. Okay, let's do it this way. Rồi chúng ta sẽ giải thích cái này. Okay. This is a famous problem called time delay. Đây là một cái vấn đề rất nổi tiếng được gọi là cái sự độ trễ về thời gian. Maybe last year you gave some small amount of money to somebody to help them. Có thể là năm ngoái bạn đã cho đi một cái số tiền cho ai đó để giúp đỡ họ. Then that seed grow for 1 year. Và hạt giống đó nó đã tăng trưởng trong một năm. Then finally you had a lot of money.
Và cuối cùng thì bạn có được rất là nhiều tiền. And then you try to help your boyfriend with this operation, right? Và khi mà bạn cố gắng giúp bạn trai của mình để cho cái cuộc phẫu thuật. So here's helping other person with money. Ở đây là việc giúp đỡ người khác bằng tiền của mình. And it creates more money in your life. Và nó tạo ra nhiều tiền hơn trong cuộc đời của bạn. Now, also before, maybe you lied to somebody like your mom. Cũng như vậy thì trước đây bạn đã từng nói dối với ai đó, giống như là ví dụ bạn nói dối mẹ của mình đi. That because of that, your boyfriend lied to you. Và bởi vì điều đó thì bạn trai của bạn nói dối bạn. Now, Stanley, you have to hold the microphone and go like this. Stanley, hãy cầm cả hai cái microphone và làm như thế này. Now look at my finger, okay? Và các bạn bây giờ hãy nhìn vào ngón tay của tôi. Yeah, this you lied to your mom. Nếu mà bạn nói dối với mẹ của mình. This your boyfriend lied to you. Thì bạn trai của bạn sẽ nói dối với bạn. Đây là bạn trai nói dối bạn. This you help other person with money in the past. Và đây là bạn đã giúp đỡ ai đó bằng tiền trong quá khứ. This you got the money which your boyfriend took from you. Đây là cái tiền mà bạn bị bạn trai bạn lấy đi. This bad seed make this bad result. Như vậy thì cái hạt giống xấu này nó tạo ra cái kết quả xấu này. This good seed make this good result. Như vậy thì cái hạt giống tốt này nó sẽ tạo ra cái kết quả tốt này. This bad result didn't make this bad result. It's a separate seed. Cái hạt giống xấu này nó không liên quan tới cái kết quả xấu này, nó không liên quan tới kết quả xấu khác. Nó là hai cái hạt giống. But we don't understand because this one come in between the two good ones. Okay. Nhưng mà bạn không hiểu điều đó bởi vì cái này nó đến giữa hai cái điều tốt. Okay, my cafe which I bought. Ok, quán cà phê của tôi mà tôi vừa mới mua. It's in a very small town, many farmers there. Thì đây ở một cái thị trấn nhỏ và rất là nhiều người nông dân ở đây. My Oksana, I give you one more example, then we stop. Oksana, tôi sẽ cho bạn một ví dụ và sau đó chúng ta sẽ dừng lại. Did you ever hear this conversation in the local cafe between two farmers? Bạn có bao giờ nghe cái câu chuyện giữa hai người nông dân ở địa phương với nhau nói chuyện với nhau hay không? They like to drink coffee, Stanley. Họ thích uống cà phê, Stanley. Hey, Jen, how you doing? Hey Jack, anh có khỏe không? They talk funny, okay, Stanley? Hey, Jen, how you doing? Hey Jack, anh khỏe không? I'm fine, John. I'm real fine, real fine. Tôi khỏe, John, tôi khỏe. Stanley, you have to move. Stanley, Hey, di chuyển. what'd you plant this year? What'd you plant this year? Hey, anh gieo cái gì năm nay vậy? I planted corn. I planted the corn seed. Tôi gieo hạt giống bắp. Well, what'd you get? What'd you get in the field? Vậy thì anh thu hoạch được gì? Anh có được gì trên cánh đồng á? God damn! That corn seed made bananas this year. Trời đất ơi, hạt giống bắp mà nó tạo ra chuối trong năm nay. Nobody want banana. Không ai muốn chuối cả. Oh, I'm sorry. Maybe next year your rice seed will make. Sorry, maybe next year your corn seed will make corn. Tôi rất là tiếc. Có thể là năm tới thì cái hạt giống bắp của anh sẽ nở ra quả bắp. Okay. That same seed always make the same thing, okay? Cùng hạt giống nó sẽ tạo ra cùng một kết quả, được không nào? If you help a sick person with a lot of money. Nếu mà bạn giúp đỡ một cái người đang bệnh với rất là nhiều tiền của mình. Later you're gonna be very rich, okay? Về sau thì bạn sẽ trở nên rất là giàu có. Corn seed don't make the banana. Hạt giống bắp thì nó không tạo ra chuối. Okay. See you guys in the next class. Thank you, Stanley.
Ok, hẹn gặp lại các bạn ở livestream tiếp theo. Cảm ơn Stanley. Hi, this is Geshe Michael, and I'd like to introduce our roundtable for tonight. And I'd also like to thank all our translators, including Catherine. Hi. First, I'd like to introduce Vivian Wong. Xin chào các bạn, tôi là Geshe Michael và tôi muốn giới thiệu cái buổi học bàn tròn hôm nay. Cảm ơn các bạn phiên dịch và cảm ơn Catherine. I'd like to introduce Vivian Wong. Trước hết thì tôi muốn giới thiệu Vivian Who Wong. comes from, she's in charge of Guangzhou, China. And I don't know, it's the largest city in the world. Tôi muốn giới thiệu cô Vivian Wong. Cô đang phụ trách ở khu vực Quảng Châu, Trung Quốc. Đây là một thành phố lớn nhất trên thế giới. And she has worked tirelessly for many years, I think over 12 years, and really, really built up DC, one of the main organizers in China for DCI. And thank you. Và cô ấy đã làm việc không mệt mỏi trong nhiều năm, tôi nghĩ là hơn 10 năm, để mà xây dựng DCI ở Trung Quốc. Cảm ơn cô rất là nhiều. And I'm especially grateful that you were the first person to invite me to China, and thank you for that. I'll never forget that. Yeah. Và tôi cũng đặc biệt cảm ơn cô là người đầu tiên đã mời tôi đến Trung Quốc. Cảm ơn điều đó và tôi không bao giờ quên. And I'd like to introduce Jenny Wong, who's the organizer in Singapore. Và tôi cũng muốn giới thiệu cô Jenny Wong là một nhà tổ chức ở Singapore. We've been friends also over 10 years. Chúng tôi đã là bạn bè với nhau hơn 10 năm rồi. She's very, very famous organizer. Cô ấy là một nhà tổ chức rất là nổi tiếng. She helped DCI to get started in Taiwan. Cô ấy giúp DCI bắt đầu ở Đài Loan. Help us get started in Malaysia. Giúp chúng tôi bắt đầu DCI ở Malaysia. Help us get started in Indonesia. Giúp chúng tôi bắt đầu DCI ở Indonesia. Help us get started in Singapore. Giúp chúng tôi bắt đầu DCI ở Singapore. And help us get started in Vietnam. Và giúp chúng tôi bắt đầu DCI ở Việt Nam. So it's really because of 10 years of very hard work. Và đó là nhờ vào hơn 10 năm làm việc rất là chăm chỉ. And her system for organizing volunteers and reading clubs and corporate sponsors is the best in the world. Cho nên hệ thống của cô trong cái việc tổ chức các cái tình nguyện viên, câu lạc bộ đọc sách hay là tài trợ thì đang làm tốt nhất trên thế giới. And I'll tell you a funny story, very short. Và tôi kể với các bạn nghe một cái câu chuyện vui ngắn thôi. So one time I was in Varanasi, which is the cultural capital of India. Một lần khi mà tôi đến Varanasi, đó là một cái thủ đô văn hóa của Ấn Độ. China is 5,000 years old, but Varanasi city is almost 3,500 years old. Trung Quốc thì có 5.000 năm tuổi, nhưng mà thành phố Varanasi thì đã 3.500 năm tuổi rồi. And we have a big team there typing old Sanskrit books. They are all Indian people and they're all Hindu people. Và chúng tôi có một team rất là đông, cái nguồn lực ở đó họ là những cái người Ấn Độ và những người Hindu đang đánh máy cho những cái cuốn sách cổ. And there's only one place to buy a pizza in Varanasi. It's a very big city, very big city.
Và chỉ có một nơi để mua bánh pizza thôi, mặc dù đó là một thành phố rất là lớn. So of course I have to go there to buy a pizza. Và tất nhiên là tôi sẽ đến đó để mua pizza. And the shop owner came up to my table. He said, "Welcome back, Mr. John Brady." Và cái người chủ cửa hàng đến bàn tôi và nói là: "Ô, chào mừng ông quay trở lại, John Brady." I said, "I'm not John Brady. That's the other guy." Thì khi tôi nói là tôi đâu có phải là John Brady đâu, đó là một người khác. That's how famous is John in India. He's saving all the ancient books. Điều đó cho thấy là John Brady đã rất là nổi tiếng ở Ấn Độ. Thầy đang bảo tồn rất là nhiều những cuốn sách. So 34 years of saving the ancient books. Thank you. 34 năm thầy làm cái công việc này. Cảm ơn thầy rất là nhiều. 3 years in deep retreat. 3 năm trong cái khóa tu sâu. He's been meditating longer than me. He's been meditating 30 years, I think. Thầy John Brady còn thiền còn nhiều năm hơn tôi nữa, có thể ở đâu đó hơn 30 năm. And he's a great teacher, and we're very lucky to have these 3 great teachers with me today. Và thầy là một người thầy rất là tuyệt vời, và tôi cảm thấy mình rất là may mắn khi mà cùng đồng hành với 3 người thầy tuyệt vời ngày hôm nay. So John's gonna start us off. Và John sẽ bắt đầu, đúng không ạ? It's so good to see Rất là vui được gặp các bạn. Jenny and Vivian and as well, great translator, Catherine. Gặp bạn Vivian, Jenny cũng như là các bạn phiên dịch, Catherine. Cảm ơn các bạn. So we're doing Life Tool 6 today. Chúng ta sẽ học công cụ số 6 ngày hôm nay. It's called Wind Branches. Nó được gọi là những nhánh cây trong gió. And its tagline is another reason to have gratitude. Nói về một cái lý do khác để có được lòng biết ơn. For us as well. Với chúng ta. I really love this tool. Tôi rất là thích cái công cụ này. And we were talking earlier in Life Tool 2. Và chúng ta đã nói trước đó trong công cụ số 2. When we were going through the archaeological dig. Khi mà chúng ta đi qua những cái lớp đào khảo cổ. And we hit a really special layer in the dig. Và chúng ta đã chạm đến những cái lớp rất là đặc biệt trong những cái lớp đào đó. I didn't say the real name of the dig of that particular layer. Và tôi không nói với các bạn ở đây là cái tên cụ thể của những cái lớp đào, mà tôi nói là những cái lớp khác nhau. We talked about the hippies, remember? Và các bạn, tôi đang nói về cái lớp của những cái nhà hippies, các bạn nhớ không ạ? Also known as the mind only period. Và cái lớp của nhà hippie thì thực sự nó chính là một cái trường phái duy thức. And so we're taking this tool from this particular era in the archaeological dig. Và chúng tôi đã lấy cái công cụ này, ý tưởng từ cái lớp đào khảo cổ này. And I think some of you know the image of the branch with the two the trunk and the two branches coming through, looking like this beautiful tree trunk. Và tôi nghĩ là nhiều người trong các bạn sẽ có được cái hình ảnh ở đây là hai cái nhánh cây nó tách ra từ một cái thân cây, nhìn nó rất là đẹp. And it's truly a metaphor for something that we'll talk about today. Và đó là một cái ẩn dụ thực sự mà chúng tôi muốn nói với các bạn ngày hôm nay. And so when we speak about the seed system, and in this school, this mind-only era, we're talking about a seed that is in the trunk, inside the main trunk of the branch. Khi chúng ta nói về hệ thống hạt giống và đặc biệt công cụ ngày hôm nay, thì chúng ta sẽ nói về cái hạt giống, một cái hạt giống chính mà nó ở một hạt giống mà ở trong cái thân cây, thân chính của cây. And then this seed, when it begins to open and then is projected out, it's actually not only creating you, but it's also creating
everything in your world, people and things in your world at the same time. One seed coming through, me experiencing it, and the things and the people you're experiencing out, what we say out there. Và khi mà hạt giống nó nở ra thì nó phóng chiếu ra bên ngoài, không những là ra chính chúng ta mà còn tất cả mọi thứ ở bên ngoài kia. Tức là hạt giống nó nở ra thì chúng ta thấy được cái trải nghiệm của chính mình và mọi thứ xung quanh, bao gồm mọi thứ và những con người ở ngoài kia. And so when we think about the tree and the branch, như vậy khi mà chúng ta nghĩ về cái cây và những cái nhánh cây, thân cây và nhánh cây. You think about also the images of branches moving in wind, right? The beautiful rhythm of poetic movement of branches on a beautiful day. Chúng ta cũng có thể nghĩ đến cái hình ảnh của cái việc là những nhánh cây nó đang chuyển động trong gió, đúng không ạ? Một cái hình ảnh rất là thơ ca, rất là đẹp. But in this case, we're talking about a very heavy wind, almost like a storm wind, where these branches are hitting each other and moving back and forth like a whip. Và ở đây thì chúng ta đang nói đến một cái hình ảnh là một cơn gió rất là nặng, giống như là gió mà có bão vậy, thì nó sẽ chạm vào nhau và nó cứ chuyển động lên và xuống, nó rất là mạnh. And this brings us to probably one of the most incredible tools in the whole DCI system. Và cái điều này nó cho chúng ta được một cái công cụ rất là tuyệt vời trong cả hệ thống của DCI. And we call it the two husbands in the kitchen. Và chúng tôi gọi công cụ đó là hai người chồng trong nhà bếp. And so when you think about the trunk of the branch, right, the base of the branch. Khi mà các bạn nghĩ về cái thân của những cái nhánh cây, nó là cái nền tảng của nhánh cây. And you know, we're going to talk deeper about the seed in the branch down here. Chúng ta nói sâu hơn về hạt giống ở trong cái nhánh cây ở dưới đây. And so as that seed begins to open and then suddenly ripens, it's not only creating the husband apparently wah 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 yelling at you. Và hạt giống nó nở ra một cách đột nhiên, nó nở ra không chỉ là một người chồng mà đang wah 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 hét bạn. But it's also the wife experiencing this wah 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 wah. Mà cũng là cái trải nghiệm của một người vợ mà đang wow wow wow. And so, you know, this is a very deep understanding of the way our beautiful reality, or not so beautiful reality, is ripening all day long. Và cái sự hiểu biết sau này nó là cái cách mà một cái thực tại tốt đẹp, mà không chỉ là tốt đẹp đâu, cả là những cái thực tại không tốt đẹp mà nó đang nở ra với chúng ta cả một ngày dài. And so the two husbands we're going to get into, but it's this amazing, almost imbalance or uncomfortable position of a yelling husband that the wife is experiencing that has ripened in front of her. Và chúng ta đang nói về hai người chồng, một cái điều ở đây là chúng ta muốn đề cập đến sự mất thăng bằng hay là sự không thoải mái, khó chịu của cái người vợ khi mà họ trải nghiệm cái điều đó. And we're going to talk about this seed that was planted maybe 2 weeks earlier. Chúng ta đang sẽ nói về hạt giống mà chúng ta có thể là đã gieo trồng cách đây 2 tuần trước. But the question now is, what does this have to do with gratitude? Nhưng mà cái câu hỏi ở đây là, như vậy thì nó liên quan gì đến lòng biết ơn? Wind branches colliding? Những cái nhành cây trong gió nó đang đập qua đập lại. Well, guess who's going to tell you a little bit more about this? Tôi sẽ nói cho các bạn nhiều hơn về điều này. Let me hand it over to Jenny Wong. Sau đó, bây giờ thì nhiều hơn, chúng ta sẽ đi qua cô Jenny Wong sẽ chia sẻ với chúng ta. 好，谢谢我们的 Jenny 老师。Thank you, John Brady.
Cảm ơn thầy John Brady. 到底这分钟的树枝跟感恩有什么关联？ So now I'm going to tell you what is the relationship with these the branches in the wind and the gratitude. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn đâu là cái mối quan hệ giữa cái nhánh cây trong gió và lòng biết ơn. 我们才会升起那种感恩的情感。 Now let's talk about the gratitude. Normally, when we have the emotion of gratitude, is because we benefit a lot from it. Và bây giờ khi mà nói lòng biết ơn thì thông thường thì khi mà chúng ta biết ơn một cái cảm xúc á, And now I'm going to tell you my example. khi mà chúng ta có cái lợi ích gì đó. Và bây giờ tôi sẽ cho bạn một ví dụ từ chính cái thực tế của tôi. 10 years ago, I studied with Gershon Michael. Cách đây 10 năm thì tôi đã học với thầy Gershon Michael. He is the first teacher who told me the pen. Thầy là người thầy đầu tiên dạy tôi về câu chuyện cái bút. 明白笔，而开始了我的生活改变。 And then I tried to understand the pen, and then my life got to change. Và sau đó thì cô cố gắng hiểu về cái câu chuyện cái bút và cuộc đời của tôi đã thay đổi. 家庭关系非常不和谐，到我的家庭关系越来越和谐。 So my family goes from in harmony and then goes to very harmonious. Và gia đình của tôi trở nên rất là hòa hợp. 下去到现在，我的事业经营的越来越顺利。 And my business is going very down deep, and then it goes up goes well now. Lúc đó thì cái việc kinh doanh của tôi thì nó đang rất là tệ, nhưng mà sau đó nó lại được tăng trưởng lên tới điểm này. 分享笔的故事。 And then I started to run the workshops and share the pen to many people in Indonesia, in Singapore and Malaysia. Và sau đó thì chúng tôi tổ chức nhiều buổi workshop để mà chia sẻ câu chuyện cây bút với những người ở Indonesia, Singapore và Malaysia. 我就很大的喜悦。 I feel very grateful and joyful when I see their eyes bright and shining when they hear these pen stories and try to understand it. Và tôi cảm thấy rất là biết ơn và rất là hoan hỷ khi mà thấy được mọi người đang cố gắng để hiểu về câu chuyện cây bút mà họ bỗng dưng họ sáng lên. Because I myself, I benefit a lot from it, and then I see many people benefit also from it a lot. Bởi vì bản thân tôi thấy là mình có được những nhiều lợi ích rất là nhiều khi khi nghe câu chuyện cây bút, và tôi có hạt giống để nhìn thấy những người khác cũng thấy được cái lợi ích của họ. So I feel so grateful for the teacher who told me all the things, which is Gershon Michael Roach. Và tôi rất là cảm ơn người thầy mà đã dạy cho tôi những cái điều này, đó chính là thầy Gershon Michael Roach. 受益开始。 So when we talk about gratitude, we always started from how we benefit. Như vậy thì khi mà nói đến lòng biết ơn thì chúng ta luôn bắt đầu với cái việc là chúng ta có lợi ích gì từ cái việc đó. 是谁创造的呢？ And then we go deeper into dig where this teacher who told me this wisdom come from. Và sau đó thì chúng ta đi sâu hơn, đào sâu hơn về việc là cái người thầy mà đang dạy cho chúng ta những điều này thì đến từ đâu. We know that many friends here, audience here who have attended DCI many levels. Và chúng ta biết là rất là nhiều những người bạn của chúng ta đang ở đây lúc này, chúng ta đã học nhiều cấp độ của DCI. We know that we create everything. Chúng ta biết rằng chúng ta tạo ra mọi thứ. Everything is coming from ourselves. Mọi thứ đang đến từ chúng ta. So it is me that I created the teacher who told me the pen. Như vậy là tôi là cái người đã tạo ra người thầy dạy tôi câu chuyện cây bút. Okay, now let's see the typical posture here. Và bây giờ chúng ta hãy nhìn ở một cái hình tượng nó khó hơn chút xíu ở đây. Because so this arm is actually ourselves. Cánh tay này thực tế là chúng ta. 就是10年前的我。 And this finger represents me 10 years ago. Và cái ngón tay này thì đại diện cho tôi cách đây 10 năm. 然后我又创造了教我笔的老师。 It is me that created the
me that 10 years ago, and then also the teacher Gershon Michael Roach who told me the pen. Và cũng như là tạo ra người thầy Geshe Michael mà đã dạy cho tôi bài câu chuyện cái bút. So it is me that created a teacher who told me a pen story 10 years ago. Và tôi là cái người đã tạo ra người thầy Geshe Michael đã dạy cho tôi câu chuyện cây bút cách đây 10 năm. And I created the Disa level 1 in Guangzhou 10 years ago. Và tôi là cái người đã tạo ra Disa cấp độ 1 ở Quảng Châu cách đây 10 năm. And also I created the classroom that the events happened 10 years ago. Và tôi cũng tạo ra cái lớp học mà tổ chức cái sự kiện đó cách đây 10 năm. And also it is me that I put myself into that room who studied all this level 1. Và tôi cũng là tạo ra một cái người là tôi ngồi trong cái phòng đó để học về cái cấp độ 1 này. It is I that I should be grateful. Và đó chính là tôi mà tôi nên biết ơn. So we should feel very deep grateful for everything that we created, everything that we planted, every good seeds. Như vậy thì chúng ta cần phải biết ơn sâu sắc với tất cả những điều chúng ta tạo ra bằng những hạt giống tốt mà chúng ta đã tạo ra. First thing is that we should feel joyful, very happy of the things that we benefit a lot. Trước hết thì chúng ta cần phải rất là biết ơn, phải rất là hạnh phúc vì những cái lợi ích mà chúng ta nhận được từ nó. For example, like for me, I feel very grateful and I'm very joyful that I understand the pen and I can share other people the pen story. Cái trường hợp của tôi thì tôi cảm thấy tôi rất là vui khi mà tôi có thể hiểu được câu chuyện cây bút và tôi có thể chia sẻ câu chuyện này với những người khác. And then we go stretch out and then we go out to the teacher who told us the pen. Và sau đó thì chúng ta mở rộng ra đến người thầy mà đã dạy cho chúng ta câu chuyện cây bút. And then we think, who created the teacher who told everything? Và sau đó thì tôi nghĩ là ai đã tạo ra người thầy mà dạy cho tôi tất cả mọi thứ như vậy? So you will find that it is ourselves who created everything. Như vậy bạn sẽ tìm thấy là chính chúng ta là cái người mà đã tạo ra mọi thứ. Okay, now let's do this very small meditation. Let's feel how we'll feel when we feel grateful for ourselves who created everything. Và chúng ta hãy thiền một chút để chúng ta thấy được cái cảm nhận của mình như thế nào khi chúng ta có được lòng biết ơn về tất cả mọi thứ. Let's see at the front of our chair and close our eyes slightly. Hãy ngồi về đầu ghế và nhắm mắt lại một cách nhẹ nhàng. Our meditation should be very short, but you can feel the feeling of gratitude. Và bài thiền của chúng ta sẽ rất ngắn thôi để bạn có thể cảm nhận được lòng biết ơn. It's deep breathing and feel the air filling of your lung and the whole chest. Hít vào thật sâu và cảm nhận rằng không khí đang đầy trong cái phổi và ngực của bạn. When we breathe out, let's think of one good qualities of yourself. Và khi thở ra, bạn hãy nghĩ về một cái tố chất tốt của chính bạn. Or a special or specific skill that someone told you. Hoặc là về một cái kỹ năng đặc biệt hoặc một cái điều gì đó đặc biệt mà ai đó đã nói với bạn. 我们再回顾一下，是谁教你了这个特别的技能，或者教你美好的品质？ And when the next breathing and inhale, Trong cái hơi you can think thở of tiếp theo, who created everything, who created the good qualities in yourself, and also who created the people who came to your life and told you the skill. trong hơi thở tiếp theo bạn hãy nghĩ về cái người mà đã tạo ra những cái điều đó và tạo ra cái người mà đã dạy cho bạn cái kỹ năng đặc biệt đó. When you exhale and then feel a deep
gratitude towards him or the person. Khi thở ra thì chúng ta hãy cảm nhận cái lòng biết ơn của mình đến với người thầy đó. And then breathe in. Và sau đó hít vào. Think, recall who created all these things. Và hãy nghĩ về ai là cái người tạo ra tất cả những điều này. 告诉我们自己，我创造了它，深深感谢自己。 When you breathe out, you tell yourself that it is me, that I created everything. I created all this. Và khi thở ra, bạn nghĩ là tôi đã tạo ra điều này, tôi đã tạo ra tất cả những điều này. 再一次感谢自己。 Now feel and recall how you planted the seeds to create everything. And again, feel a deep gratitude towards him or her. Và bây giờ chúng ta hãy nghĩ thật sâu là làm thế nào chúng ta đã tạo ra những cái điều này và có một cái lòng biết ơn sâu sắc đối với cái người đã dạy chúng ta. Okay, now let's open our eyes and come back here. Và bây giờ hãy mở mắt và cùng quay lại đây. 来自广州的 Vivian 老师。 Okay, now let's pass to Vivian from Guangzhou. Thank you, Jenny. Và bây giờ chúng ta cùng nghe cô Vivian từ Quảng Châu. Amazing meditation. So grateful. Rất là tuyệt vời. Cảm ơn cô Jenny. Rất là tuyệt vời. 我非常感恩呢，格西老师他为他赋予了一个很酷的名字，叫做不带起始。这是来自古老的经典当中的。古老经典当中说呢，我们应该Vivian 翻译，翻译，老师要停一下，等翻译。Okay. So now, thank you, Jenny, for your amazing meditation leading. And now I'm going to talk about a topic which is called equal-minded me. Cảm ơn cô Jenny với cái việc dẫn thuyền. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nói về chủ đề mà được gọi là cái tâm trí bình đẳng với tôi. And here it comes from the Asian classics, and which talks about we should treat others equally. Và cái điều này thì nó đến từ cái kinh điển cổ xưa mà chúng ta nói về cái việc chúng ta đối xử với mọi người ngang bằng nhau. Now I want to explain what is unequal. Và bây giờ tôi muốn giải thích các bạn như thế nào gọi là cái việc không công bằng. Wow, that's pretty a good one. Yeah. If you agree these branches and also the pen, and you should feel grateful for yourself. Nếu bạn đồng ý với những cái nhánh cây cũng như là cái bút thì bạn hãy biết ơn với chính mình. We should see ourselves and others equally. Chúng ta nên thấy bản thân chúng ta với người khác thì như nhau. If you look your left, you will see every minute you are looking others in bias. Nếu mà bạn nhìn khi mà bạn nhìn người khác mà bạn nhìn với một cái sự thành kiến. For example, we will have a bias in like man and female, and then also the religions, and also the positions, for example, like that, etc. Ví dụ như chúng ta có một cái sự thành kiến, cái sự phân biệt giữa nam và nữ, giữa nền tôn giáo khác nhau hay là những cái chức danh, vị trí khác nhau. Chẳng hạn. If we have this kind of discrimination and against others, and if you are not feel grateful for yourself, and then you are in kind of discrimination actually. Nếu mà bạn có sự phân biệt cái điều này với những cái người khác và bạn không cảm thấy biết ơn với mình thì rõ ràng bạn đang có một cái sự phân biệt.
với So chính I mình. think this is a very beautiful teachings actually upon me, because I myself, I'm not the one who really good at feeling grateful for myself. Và tôi nghĩ đây là một cái bài giảng rất là tuyệt vời. Bởi vì bản thân tôi là cái người mà không giỏi trong cái việc biết ơn chính bản thân mình. 觉得这12年来我做了这么多的好的事情，帮助了这么多人，尤其是把格西麦克邀请到中国，我都没有去真正的为自己表示感谢。Because I do not feel grateful for myself. I do not thank myself for the things that I do. So because of that, actually I ignore or I forgot the good things that I have done. For example, like invite Geshe Michael first into China to give such beautiful teaching and spread the wisdom. Bởi vì thì tôi không biết ơn bản thân tôi, bởi vì tôi không nghĩ đến việc mà những cái việc tôi đã làm, tôi lờ qua những điều tốt tôi đã làm. Ví dụ như cái việc là tôi mời thầy Geshe Michael đến Trung Quốc để dạy DCI và lan tỏa trí tuệ. So actually we should feel grateful for ourselves and others equally. Và đây là một cái sự phân biệt đối xử, và thực ra thì chúng ta cần phải đối xử chính mình và những người khác ngang bằng nhau. We should thank ourselves in the same way as we thank others. Chúng ta hãy biết ơn chính bản thân mình cùng với cái cách mà chúng ta biết ơn những người khác. Ngang hàng. 如果你要成为一位菩萨，你想要普度一切众生的话，但是你却不爱自己，那么你就不是一个真正的菩萨。So in the Asian classics, it mentioned that if you want to become a Bodhisattva who wants to benefit all living beings, but you don't thank yourself doing it, so you are not true Bodhisattva actually. Trong kinh điển cổ xưa thì có nói rằng nếu mà bạn muốn trở thành một vị Bồ Tát thì bạn phải làm việc vì lợi ích của tất cả chúng sinh. Nhưng mà nếu mà bạn không biết ơn chính mình thì bạn chưa thể được gọi là một vị Bồ Tát. If you made commitments to benefits to help every living beings, but you don't treat yourselves equally, you don't treat yourself well, you don't thank yourself or feel grateful for yourself, and then you broke this commitment actually. Nếu bạn có một cái cam kết là làm việc vì lợi ích của tất cả chúng sinh, nhưng mà bản thân bạn chưa biết ơn chính bản thân mình, thì rõ ràng là bạn đang vi phạm cái sự cam kết này. And this application, if in, for example, like the 4 steps in our business, it could have a more powerful effects. Và điều này nếu chúng ta áp dụng 4 bước trong kinh doanh thì nó sẽ có một cái lợi ích mạnh mẽ hơn nữa. So I think that all of us, maybe we are doing the 4 steps. For example, for me, myself, I'm doing it for 12 years. Và tôi nghĩ là ở đây các bạn cũng đã sử dụng 4 bước, và như bản thân tôi thì tôi đã cũng dùng trong 12 năm. Hơn 12 năm. Normally we tend to think we are a good person, so we easily tend to help those people who are like weak or who are not so high position as us. So it's easier for us to do this. Khi mà chúng ta nghĩ chúng ta là người tốt, chúng ta không nghĩ là, tức là chúng ta không đánh giá cao những người khác. But it is super hard. So it is super hard for me, extremely a challenge for me to help, for example, our competitors. For me, maybe it's 10% that I can strive to do that. Và với tôi thì nó cực kỳ khó để mà làm một thách thức của tôi khi mà tôi cố gắng để mà giúp đỡ những cái người đối thủ cạnh tranh của mình. Và với tôi thì tôi chỉ làm được 10% về điều đó thôi. 每一次我在想到我要去帮助其他的主办方的时候，我就说，哎呀，算了吧，我还是先管好自己的事情好了。这就是不平等，这就是没有真正的以平等之心来帮助你的竞争对手。Okay, so for me personally, I think I am a very lazy person. For example, like we have 5 organizers in China, in Asia, right here, and sometimes I will always think, oh, I just
I just run my own business, and then it's fine for me. So I think actually it's not. I don't treat everybody equally. Tôi cảm thấy tôi là một cái người rất là lười, như là ở châu Á thì có 5 nhà tổ chức, và đôi khi tôi nghĩ là tôi chỉ cần vận hành cái công việc kinh doanh của mình tốt là được rồi. Như vậy thì rõ ràng chúng ta đang không công bằng trong cái việc kinh doanh, không bình đẳng trong việc kinh doanh. So, but actually, if we try to help other organizers equally, actually we are creating for example, help our competitors. Actually, we are creating infinite equal. Nhưng mà nếu mà chúng ta cố gắng giúp đỡ những cái nhà tổ chức khác một cách công bằng, giúp đỡ những cái đối thủ của mình, thì chúng ta đang tạo ra một cái sự bình đẳng vô tận. 帮助你自己同等的时间去帮助竞争对手的时候，可以创造无限的平等呢？它究竟是什么意思呢？ What does it mean when we mention that we can create such infinite equanimity when we try to help our competitors, help other organizers as we are helping ourselves, the way as we are helping ourselves. So what does it mean? We can create Vậy nó có nghĩa là gì khi mà chúng ta nói đến việc là chúng ta sẽ tạo ra một cái sự bình đẳng vô hạn khi chúng ta giúp đỡ những đối thủ cạnh tranh hay là những cái nhà tổ chức khác, như chính cách mà chúng ta đang giúp cho chính mình. So I think it should always come back to the goal of our DCI, which is everybody to become a living example by using these 4 steps. Chúng ta quay trở lại với cái mục tiêu của DCI, đó là mỗi người sẽ trở thành một hình mẫu trong việc sử dụng 4 bước. If we do not show the gratitude to ourselves, we are not at the equal base. Nếu mà chúng ta không thể hiện lòng biết ơn với chính mình thì chúng ta không có được cái sự bình đẳng này. We are not a true practitioner of 4 steps. We do not understand the pen totally. Và chúng ta không phải là cái người thực hành thực sự về 4 bước. Chúng ta không hoàn toàn hiểu về câu chuyện cái bút. So I have a video, a very good video for everyone. Và tôi có một cái video rất là hay cho tất cả các bạn. 在他刚开始谈恋爱找对象的时候，他花费了很多的精力，用了很多过去的方法，但是他都失败了。It came from an audience from Norway, a young man from Norway, because as we know, he tried a lot old methods and ways to try to find a partner. Ở đây thì cái video này nói về một anh bạn trẻ, một cái người học design ở Na Uy. Anh đã cố gắng rất là nhiều những phương pháp, sử dụng những cái phương pháp. 再去帮助更多人的时候，他就创造了无量的平等。 And when he tried to use the 4 steps to become the living example, and then he creates this infinite equanimity. Và khi anh ấy đang cố gắng sử dụng 4 bước để trở thành một hình mẫu, thì anh ấy đã tạo ra một cái sự bình đẳng vô hạn. 这个无量的平等究竟是怎样的？ So let's have a quick look of what is the equanimity. Let's welcome Seiji to play the video. Và chúng ta hãy cùng xem video để thấy được một cái sự bình đẳng vô hạn đó sẽ như thế nào. Idag har jeg vært på kino med det beste selskapet jeg kunne ha tenkt meg. Vi stormade et aktivitetssenter fullt med gamla människor. Surprise! Ja, jeg var redd for at kanskje noen sa nei, det skulle de ikke være med på. Det var så mye som fløy gjennom hodet. Jeg sa det helt greit, jeg synes de vil da. Ble du overrasket da vi kom inn? Ja, vet du, jeg er overrasket. Kjempeoverrasket. Ja, om vi ville være med på kino. På kino? Hva i verden skal jeg gjøre på kino? Jeg er 80 år gammel, så jo. Det var sist gang du var på kino. Sist gang du var på kino. Det er lenge siden. Jeg har gått mye på kino, men det har blitt mindre og mindre det.
etter hvert som tida gikk. Det er jo en opplevelse for oss som sitter, ja, som ikke har så mange opplevelser. De var så glada och så tacksamma och liksom, det var så kul att träffas och kramas och Å oppleve noe sånt når man er 86 år, for en flott kavaler, det er jo en opplevelse bare sånn som vi gjorde i de unge dager. Hun kom faktisk bort til meg og så sa hun at jeg ville ikke skilles fra det. Kavaleren sa, og så tok hun meg i hånden og så kysset hun meg på kinnet, og da kjente jeg at det her er veldig sterkt.哇哦，这个影片是不是超级的酷？我觉得这个年轻人他就在创造无量的平等，他用他自己践行4步骤，帮助了无数的年轻人，甚至国家电视台都来传播他践行4步骤的方式。 Isn't it cool of this video? So Đây là một we cái know video that rất this là young hay. man Bạn is biết rằng một creating anh the, bạn trẻ, anh ấy đã equal, tạo ra một equanimity, sự and bình đẳng also vô he hạn, và anh ấy spread cũng đã and he lan helped tỏa a và lot giúp of đỡ young những cái people bạn in his trẻ ở nước country, gia the của anh whole ấy, country, cả một quốc gia try to đang cố apply gắng these áp 4 dụng steps. 4 And bước, also và there cũng are, như là the TV đài truyền hình also they đã tried cố and gắng enjoy tận this hưởng and to spread và the lan wisdom, tỏa to cái trí spread tuệ này this, trying to become a để living example too. giúp cho mọi người trở thành một cái hình mẫu sống. 这就是我们通过践行4步骤，同时呢，我们也感谢自己创造了美好的这一切，我们成为一个活的榜样，可以去帮助整个世界。这是对我们自己和对世界能够做的最有意义的事情。 So this is the grateful to ourselves. We should feel grateful for ourselves. We are using the 4 steps and we are creating the new world. And I think this is also the best way that we can benefit the whole world and ourselves. Đây là chúng ta nên biết ơn với chính mình, chúng ta nên biết ơn chúng ta đã sử dụng 4 bước và chúng ta đã tạo ra một thế giới mới, và tôi nghĩ đây cũng là cái cách tốt nhất mà chúng ta có thể đem lại lợi ích cho cả thế giới cũng như bản thân chúng ta. But on the contrary, if we don't feel grateful, we don't thank ourselves who apply these 4 steps to change and to get what we want, and then to become the living example, and then it would not so good. Nếu mà chúng ta không có biết ơn chính mình trong việc áp dụng 4 bước để thay đổi và có được những gì chúng ta muốn, thì để trở thành một cái hình mẫu thì điều đó thật sự là không tốt. 如果我们不能够真正的感恩自己，你就会创造你自己没有办法成为活的榜样，帮助他人的种子。 So, for example, for myself, when I'm using these DCI principles, because I'm a teacher, and sometimes if I don't feel grateful for myself of learning all of these things and using these 4 steps and being a living example, and then sometimes when we have challenges, I'll feel down, and then this is not the way that I can benefit, that I can become a living example and benefit all people. Ví dụ bản thân tôi, khi mà tôi sử dụng những nguyên tắc của design, bởi vì tôi là người thầy, và thỉnh thoảng nếu mà tôi không thấy biết ơn với chính mình trong việc học những cái điều này và sử dụng 4 bước và trở thành một hình mẫu sống, thì thỉnh thoảng khi mà tôi sẽ gặp thách thức, tôi sẽ cảm thấy nghi ngờ, và đây không phải là cái cách mà tôi có thể đem lại lợi ích trong việc trở thành một cái hình mẫu và đem lại lợi ích cho tất cả những người khác. So, and also if you don't feel grateful for yourself, and then you will have the side effects. For example, like if I don't feel grateful for myself, and then I'll create my whole team, the team will feel maybe depressed, and then feel like they don't have, và cũng như nếu mà bạn không cảm thấy biết ơn với chính mình, thì bạn sẽ hiểu được ví dụ như là khi mà tôi không biết ơn chính mình, thì tôi sẽ thấy cả team của tôi, họ sẽ cảm thấy là buồn, khó chịu, và họ không
không thấy có bất kỳ năng lượng để làm bất kỳ điều gì khác. Và nếu tôi không biết ơn chính mình thì tôi sẽ không dạy được cho họ để làm cái điều này được. Vì vậy, điều này rất là quan trọng. And then if I feel grateful for myself, and then I'll create like upward spiral, and then I will. Và nếu mà tôi cảm thấy biết ơn với chính mình thì tôi sẽ tạo ra một cái vòng xoáy đi lên, và sau đó we should think that it is us that we are creating everything, every beautiful things or every experiences. Thì chúng ta có thể nghĩ rằng chúng ta có thể biết ơn tất cả mọi thứ, mọi thứ, những cái trải nghiệm và những điều tuyệt vời mà chúng ta có. So it is me that I created Geshe Michael, John Brady, and then Jenny Wong, and then the whole DCI team. Và đó là tôi đã tạo ra thầy Geshe Michael, thầy John Brady và cô Jenny Wong và cả một đội ngũ DCI. Mọi thứ đều đến từ tôi. 10,000 people who are learning this DCI level 12. Everything is coming from me and myself. Vì vậy hôm nay chúng ta có hơn 10.000 người đang học DCI cấp độ 12. Mọi thứ đang đến từ tôi, chính tôi. So if I have this kind of healthy self-esteem, and also I do coffee meditation well, and then we will feel always nếu mà tôi có confident. được có một cái điều gì đó nó lành mạnh ở trong tôi thì tôi có thể thiền cà phê tốt về tất cả những điều này. This confidence will also touch everybody who I met. Và điều này giúp cho chúng ta có thể chạm được tất cả những người mà chúng ta gặp. So this is the best way that through feel grateful for yourself, and then it can benefit and help the whole world. Và đây là cái cách tốt nhất để chúng ta biết ơn chính bản thân mình và đem lại lợi ích cho người khác và giúp đỡ cả thế giới. And because Jenny, who did very well in this, so she has a personal example and story to tell. Bởi vì Jenny thì làm rất là tốt về điều này, vì cô ấy có cái câu chuyện cá nhân để mà nói. And so now I'm going to tell everybody that if we do good things, then we will become the good virus. Và bây giờ tôi muốn nói các bạn rằng nếu chúng ta làm những cái điều tốt thì chúng ta sẽ thành một cái con virus tốt. But when we are doing the good things, we should feel super happy, and then the virus will spread faster. Khi chúng ta làm những điều tốt thì chúng ta phải cực kỳ hạnh phúc, và khi đó virus nó sẽ lan tỏa nhanh hơn. Because these days we are in Singapore and also Malaysia, we are doing the 4 steps workshop. Bởi vì trong những ngày này chúng tôi ở Singapore cũng như ở Malaysia, chúng tôi thực hiện buổi workshop về 4 bước. So everybody trying the 4 steps or trying to do good things after they attended this workshop. Và mọi người cố gắng sử dụng 4 bước hoặc cố gắng làm những điều tốt đẹp sau khi họ học về, hoặc là họ học hoặc là họ tham gia những buổi workshop này. So I see the good news from our group, like line group. Someone said because she or he wanted to attend the SCIM teacher training, and then someone else gave him 1,000. Và tôi thấy một cái tin tốt, đó là trong nhóm đó là một cái người nói là bởi vì anh ấy hoặc cô ấy muốn tham dự lớp SCM đào tạo giảng viên, và một người đã tặng cho cái người đó 1.000 đô. And then he said, because in last week or a week ago that I sponsored someone. Và sau đó anh ấy nói là bởi vì một tuần trước đó tôi đã ủng hộ cho ai đó để tham gia buổi workshop 4 bước, và có thể là tôi nghĩ là anh ấy hoặc cô ấy cần sự giúp đỡ, và đó cuối cùng là tôi đã nhận được một cái sự ủng hộ 1.000 đô.
So he feels so grateful and very happy and super joyful for he's doing a cool thing. Như vậy, anh ấy cảm thấy rất là biết ơn và cực kỳ hạnh phúc, cực kỳ hoan hỷ với những cái điều mà tốt đẹp mà anh đã làm. This is what we should feel happy of what we do and also be grateful for ourselves. Đây, điều này chúng ta gọi là chúng ta nên hạnh phúc về những cái gì chúng ta đã làm và biết ơn với chính mình. So that these good virus will spread faster. Và đây chính là một con virus rất là tốt mà chúng ta có thể lan đi. 都在每一个几乎上，我们是晚上10点到10点半之间，我们就会有咖啡庆祝时光，都在感恩自己种下好种子，然后看到周围的人都非常开心自己所种的好种子。So that's why we are having a coffee meditation, a coffee celebration every day during the 10 to 10:30 p.m. So everybody's feel very happy, super happy of what we do and also the good things. Và đó là lý do mà chúng tôi có cái việc là chúng ta ăn mừng thì cà phê mỗi ngày vào 10 giờ tối, mọi người cảm thấy rất là hạnh phúc, cực kỳ hạnh phúc về những gì chúng tôi đã làm. Và đó là cái điều tốt mà giúp cho chúng ta có thể nâng mình lên. And also they're very happy of what they're doing. Nếu chúng ta cảm thấy biết ơn và với chính mình thì chúng ta sẽ thấy mọi người xung quanh mình cũng cảm thấy tự tin và cũng cảm thấy hạnh phúc về những gì họ đã làm. So here I should feel grateful for creating John Brady, who's a man who full of love and compassion. And also doing the LLL, and also I'm feel grateful for creating Geshe-michael. Ở đây thì tôi rất là biết ơn thầy John Brady, người đã với cái tình yêu thương và lòng từ bi và cũng như đã vận hành ALL, và tôi cũng biết ơn người thầy vĩ đại của chúng ta, thầy Geshe-michael. And also, I feel super grateful for creating Vivian Wong, who is a brave woman who bring this wisdom back into Asia. Và tôi cũng cảm ơn, cực kỳ biết ơn người cô tuyệt vời, cô Vivian, là một người phụ nữ tuyệt vời đã đưa trí tuệ này đến Trung Quốc. Okay, now let's welcome. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nghe thầy Geshe-michael là một người thầy đầy tình yêu thương và lòng từ bi và rất là đẹp trai, sẽ đi sâu hơn với chúng ta về trí tuệ này. Cảm ơn Jenny rất là nhiều. Thank you, Jenny. 好，谢谢 Jenny 老师。感恩 Jenny. Thank you, Vivian. 感恩 Vivian. 谢谢王老师。Thank you, John Brady. 感恩thầy John Brady. John Brady 老师。I'm going to take maybe 5 or 6 minutes. Tôi sẽ dành 5 hoặc có thể là 6 phút. And then we are lucky because we have these really great organizers and the great John Brady here together. Và tôi cảm thấy rất là may mắn là chúng ta có những cái nhà tổ chức rất là lớn cũng như thầy John Brady có mặt ở ngày hôm nay. So I thought it would be nice to leave some time for question and answer. Và tôi nghĩ là nó sẽ rất là tuyệt nên mà chúng ta dành một chút thời gian cho phần hỏi đáp. These two ladies, these two organizers have helped many thousands of people in their life, many thousands. Hai người phụ nữ này, hai nhà tổ chức này thì đã giúp được rất là nhiều ngàn người. John Brady have saved, I think, about 20 million pages of ancient books. Thầy John Brady đã bảo tồn được, tôi nghĩ là khoảng 20 triệu sách cổ. And still meditates sách cổ hay là every trang sách day cổ and vậy? still does his yoga every day. Và thầy cũng tập yoga mỗi ngày. Much better than me. Còn tập tốt hơn tôi nữa. So good. I think it'd be nice to have some question and answer. Như vậy tôi nghĩ là sẽ rất là hay nếu chúng ta có cái phần hỏi đáp.
But I like to share a little bit thought about what Vivian said. Và nhưng mà tôi muốn chia sẻ một chút những cái điều mà cô Vivian đã nói đến. So, you know, I worked in New York City. Me and John both worked in New York City. How many years? 29. John lived in New York City for 29 years. Tôi và John thì đều đã sống ở New York và John đã sống ở New York 29 năm. I also work in Manhattan for 19 years. Và tôi cũng đã làm việc ở Manhattan trong 19 năm. When you walk down the street in Manhattan, it's very rare to hear anyone speak English. Và khi mà tôi đi bộ ở đường phố Manhattan thì rất là hiếm khi mà thấy ai đó nói tiếng Anh. You just walk down the street, someone talking Arabic, somebody talking Japanese, somebody talking Spanish, somebody talking, you can't even guess the language. We used to play a game. What language is that? I don't know. Especially the taxi drivers. Khi mà đi xuống đường phố Manhattan thì mình thấy mọi người rất là nói tiếng ở nhiều nơi với Ả Rập, tiếng Đức và tiếng tiếng Đức và tiếng Tây Ban Nha. Then thanks to our great sponsors, especially one great sponsor, we have this beautiful college building in Arizona. Và chúng tôi rất là cảm ơn những nhà tài trợ, nhờ vậy mà chúng tôi có thể được một cái văn phòng rất là đẹp ở Arizona. And I think John and I, we decided, let's buy a house in a quiet place. Và sau đó thì tôi và John chúng tôi cùng quyết định là hãy đi mua nhà ở một cái nơi nào đó nó yên tĩnh. So both of us, we bought a house in a very quiet place actually. Và cả hai chúng tôi đã mua nhà ở những nơi khá là yên tĩnh. And my house is on a mountain. Nhà của tôi thì trên ngọn núi. Actually, I rented it first because I wanted to do a 2-month retreat. Và thật ra thì trước đó thì tôi thuê cái căn nhà đó để thực hiện cái khóa tu trong 2 tháng. So I tried to find the most small town and the most quiet place on a mountain. Lúc đó thì tôi cố tìm kiếm một cái thị trấn nhỏ và tĩnh lặng ở trên ngọn núi. And it's really super beautiful, super quiet, and there's no lights at night. You can't see anything. It's just nature. Và ở đó thì cực kỳ tuyệt đẹp, cực kỳ tĩnh lặng. Bạn không có gì khác ngoài tự nhiên cả. Không có And the town is very, very small, and so this is Catherine, this is a cowboy town. This is 100 years ago, everyone is a cowboy. Và thị trấn đó thì rất là nhỏ, nó còn gọi là một cái thị trấn của người cowboy, và cách đây 100 năm thì ở đó chỉ có những người cowboy thôi. Then one day I brought my diamond dealer friend from Israel. I brought him to see my house. Và một ngày thì tôi có mời một cái người bạn trong ngành kinh doanh kim cương đến nhà của tôi. And I took him to a small cafe which I bought later. Và tôi đã mời anh ấy đến một tiệm cà phê, mà cái tiệm cà phê đó thì sau đó tôi đã mua lại. And two cowboys ride up on a horse. Và có 2 anh chàng cowboy đang cưỡi trên ngựa. And they tie their horse on the outside fence and they come inside. Và họ cột cái dây ngựa ở ngoài cái hàng rào bên ngoài và đi vào bên trong. And they have a special cowboy boot on their legs, shoes. Và chân họ thì mang một cái đôi giày của những người cowboy rất là đặc biệt. Those cowboys, Catherine, they have a special metal on the shoe to hit the horse. And when they walk, it goes ching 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 ching. Catherine, những cái người cowboy ấy thì họ có một cái cài đặc biệt ở dưới cái giày chân của họ để mà họ có thể vỗ lên cái con ngựa, đập con ngựa, thì khi họ đi thì nó sẽ kêu chin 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 chin. And they also carry a gun. Everybody have a gun, you know, like a cowboy. Và họ còn có súng nữa. Những cái người cowboy á, ai cũng có súng. Then my Israel friend he asked me. Và khi đó thì người Israel của tôi hỏi tôi. Okay, Catherine, you other translators,
I have to do Israel accent. Israel accent. Catherine, bạn phải dịch nha. Bây giờ tôi sẽ nói giọng người Israel nha. Bạn phải dịch đúng. This guy comes to this horse and they has a cowboy hat. Is they making a movie? Are they making a movie? Cái người đó hỏi là okay, Michael, cái người mà đi lên ngựa đó mà có cái nón như vậy, những người đó đang đóng phim đúng không? Đang đóng phim đúng không? I said no, it's not a movie, it's a real cowboy. Tôi nói không có phải đang đóng phim đâu, những người cowboy thật đó. But Michael, the gun is real. The gun is real. Nhưng mà Michael, ủa cây súng là thật hả? Cây súng có thật không? I said yeah, it's a real gun. Tôi nói là đúng, cây súng thật đó, súng thật á. Then he didn't finish his lunch. Lúc đó thì anh ấy không ăn hết bữa trưa luôn. Why I talk about that? Tại sao tôi nói về điều này? Those cowboy people, they're village people, like China village people, small village people. Những cái người cowboy này thì giống như họ là những người ở quê á, giống như những người ở quê ở Trung Quốc á. Complete opposite of New York City. Hoàn toàn ngược lại với những người sống ở thành phố New York. They never went to the big city. Forget China, forget Mexico, forget Europe. They didn't go anywhere. Họ không bao giờ đi đâu ra khỏi cái ngôi làng của họ. Quên Trung Quốc đi, quên Mexico đi, họ chẳng đi đâu cả. Then they said, we don't like China people. Khi đó hỏi là, ủa rồi họ nói là họ không thích người Trung Quốc. Chúng tôi không thích người Trung Quốc. Chúng tôi không thích người châu Âu và chúng tôi không thích những người Mexico. Then they come to my cafe, I have to talk to them, you know. Và khi mà họ đến quán cà phê của tôi thì tôi phải nói chuyện với họ. Why you don't like your people? Tại sao bạn lại không thích những người ở châu Âu? Oh, when they talk English, they're very bad English. Khi mà họ nói tiếng Anh là tiếng Anh họ rất là tệ. I said, can you speak German? Ok, như vậy thì anh biết nói tiếng Đức không? Tôi hỏi. No. Không. Cannot speak. Không, tôi không biết nói. But they just have this natural, they don't like other countries' people. Nhưng mà họ chỉ có một cái cảm xúc rất là tự nhiên là họ không thích những người ở các quốc gia khác. But they never met the other country people. Nhưng mà họ không bao giờ gặp những cái người ở quốc gia khác đâu. So we call prejudice. They are discriminate. Chúng ta có thể nói đây là một cái sự phân biệt đối xử. Now, if you're nice to some country people, but you are not nice to other country people, then you cannot make 100% good seeds. Not possible. Bây giờ nè, nếu mà các bạn tử tế với một số những người ở một số quốc gia và không tử tế với những người ở một số quốc gia khác thì bạn sẽ không thể nào trở thành có được 100% những cái hạt giống tốt. If you discriminate, this good country, this bad country. Nếu mà bạn có một cái sự phân biệt, đây là những quốc gia tốt, đây là những quốc gia không tốt. I like this country people, I don't like this country people. Tôi thích những người ở quốc gia này và tôi không thích những người ở quốc gia kia. 50-50. 50-50. Then you can only make 50% good seeds. Như vậy thì bạn chỉ có thể tạo ra được 50% hạt giống tốt thôi. Then those cowboys come to my cafe. Và những cái anh chàng cowboy này đến quán cà phê của tôi. Do you like every country's people? Bạn có thích tất cả mọi người ở tất cả quốc gia hay không? No, only half. Không, chỉ một nửa thôi. Then the next thing I say, are you a happy person? Điều tiếp theo tôi hỏi là, ủa vậy anh có phải là người hạnh phúc hay không? Is your life 100% happy? Cuộc đời của anh 100% hạnh phúc hay không? No. Không. How much happy, how much not happy? Như vậy thì bao nhiêu % là hạnh phúc, bao nhiêu là không? 50-50. 50-50. Khoảng 50-50. Then I'm like, you like half country's people. You don't like half country people. You half happy. You half not happy. You see connection? Khi đó tôi nói là anh thích một nửa người ở quốc gia này, những quốc gia này và một nửa người quốc gia kia. Và anh là cái người hạnh phúc 50-50. Anh thấy cái sự kết nối ở đây không?
Then when we think about those people, we think, actually they are kind of uneducated village people. They are a little bit stupid. Mà khi chúng ta nghĩ về những người này, chúng ta nghĩ đến những người mà họ không được giáo dục và họ có một chút gì đó hơi không có khôn ngoan. But what Vivian said, we are all village people. Nhưng mà như những gì cô Vivian nói thì chúng ta đều là những cái người như vậy, những người ở quê, những người nhà quê. This coming from the woman who is DCI organizer in the largest city in the world, 30 million people. Mà đây là cái câu nói đang nói từ một cái người phụ nữ mà là một cái nhà tổ chức DCI ở một cái thành phố lớn nhất ở Trung Quốc với khoảng 30 triệu dân. Gisela, we are all village people. We are all cowboy. Cô ấy nói là chúng ta đều là những cái người ở quê, chúng ta đều là những cái người cowboy. Why? Tại sao? You also don't like half people. You like half people. Bạn cũng thích một nửa nhóm người này và một nửa nhóm người kia. Thế là chia làm hai. In your life, you are 50%. 50% is Michael. Vì trong cuộc đời của bạn thì 50% Michael. Then 50% is Vivian and Jenny and John and all the listeners in Russia and China and Singapore. Guess what's half? You are half. Như vậy thì 50% còn lại là cô Vivian, cô Jenny, thầy John Brady và tất cả những người nghe, những người đến từ Nga, từ Singapore, từ tất cả quốc gia khác. Tôi là 50 và những phần còn lại là 50. But we are really village people. We have cowboy mind also. Nhưng chúng ta thực sự là những người nhà quê, chúng ta cũng có gọi là cái đầu óc, cái tâm trí của những người cowboy. Oh, Gisela, I can be grateful other people, but not me. I cannot be grateful about me. Gisela Michael, tôi có thể biết ơn những người khác nhưng mà không phải tôi không thể nào biết ơn chính tôi được. But you are 50% of the world for you. For you, you are 50%. Như vậy thì cho bạn thì bạn cũng chỉ là 50% thôi. You have to be grateful for yourself. Bạn phải biết ơn chính mình nữa. Everything beautiful in this world, you made yourself. Mỗi một thứ tốt đẹp trên thế giới này thì chính bạn đã tạo ra nó. Who made the blue sky? Who made the beautiful ocean? Who made the moon and the sky? Ai đã tạo ra bầu trời xinh đẹp? Ai đã bầu trời xanh, một cái đại dương xanh ngát và một cái đêm trăng đẹp? Yeah, you made it. So don't be prejudiced. Don't be discrimination. Như vậy thì chính bạn là cái người tạo ra điều đó, đừng có sự phân biệt. Every night before you go to bed, do a good coffee meditation. Và mỗi một đêm trước khi đi ngủ thì các bạn hãy thiền cà phê. Equal right, equal right. Quyền bình đẳng, quyền bình đẳng. No discrimination. Không có sự phân biệt. Okay, so do you have any questions for these wise three guys? Seiji, chúng ta có câu hỏi cho những người thầy thông thái ở đây không? Our first question comes from Sofia, Bulgaria. Câu hỏi đầu tiên đến từ Sofia. Yeah. And the question is, what seeds should I plant to find what my mission in life is? I don't know what seed to plant to decide what is my job in this life. What am I supposed to do in this? Tôi không biết là hạt giống gì tôi cần gieo để tôi có thể tìm thấy công việc gì cho cuộc đời của tôi. Something that will give me pleasure and that I could easily make money from. Cái điều gì đó mà giúp cho tôi cảm thấy vui và kiếm được tiền nữa. Hey Jenny Wang, do you have idea? She raised her hand. Cô Jenny Wang, cô có ý tưởng cho câu hỏi này không? Yeah. 好的，我听到这个问题是说，我怎么样可以找到我享受做的事情，然后又可以赚钱，对不对？找到我的使命。So this question is, how should I find my mission that I know that what should I do for the whole Câu hỏi life này and là also can earn money làm from sao it, tôi có thể tìm right? thấy cái việc tôi biết được là cái việc gì đó mà tôi thể làm cả cuộc đời, tôi có thể cảm thấy vui vẻ và kiếm được tiền. I think we can find the answer through 4 steps. Tôi nghĩ chúng ta có thể tìm cái câu trả lời thông qua 4 bước.
So we should find another person who actually the same doesn't really know what to do to feel happy. Và chúng ta nên tìm một cái người khác, người mà cũng đang có cái vấn đề tương tự, không biết làm điều gì để mà cảm thấy được hạnh phúc. Actually, we have. If you try to find those kind of person, we have a lot around. For example, like those people who just graduated from the like the university, and nếu bạn cố gắng tìm những người này thì chúng ta có rất là nhiều những người như vậy. Những người mà vừa mới tốt nghiệp từ giống như là từ đại học nè, và họ cảm thấy như là họ không biết là họ nên làm gì, hay là cái niềm đam mê của họ là gì, họ nên làm điều gì. If you want to find a job which you enjoy a lot and also at the same time can earn a lot of money. Nếu bạn muốn tìm một cái công việc mà bạn có thể tận hưởng với nó và cùng lúc đó có thể kiếm được tiền. So you should find someone who has the same goal as you. Thì bạn hãy tìm một ai đó mà có cái điều như bạn muốn. And you can help that kind of person, him or she, to find a job which she really likes. And và bạn có thể giúp được người đó, anh ấy hoặc cô ấy để tìm kiếm công việc mà cô ấy thực sự thích và cũng có thể kiếm được nhiều tiền. For those people who, for example, like just studied với out những their người business, ví dụ and như you can là try to help bắt đầu start up và bạn hãy cố gắng để giúp đỡ họ. Thank you. You have another question for these guys? These wise guys? Có câu hỏi khác không? Yes. So the next question comes from Tokyo, Japan. Câu tiếp theo đến từ Tokyo, Nhật Bản. How to have the strength to do things after my husband passed away? Làm sao có cơ hội để làm cái điều gì đó sau khi chồng tôi mất? I have a hard time doing things. Tôi có một cái thời gian khó khăn với việc này. And I feel that my life has no meaning. Tôi cảm nhận như cuộc đời tôi không còn ý nghĩa gì cả. Vivian, you have an answer? Okay. Cô Vivian, cô có câu trả lời không ạ? Dạ có. 我想我们的亲人离世，尤其是我们的丈夫，这对人生来说是一个非常悲伤的时光。I believe that this is the saddest moment that when we have our friends or families, especially our husbands, passed away. Và đây là cái khoảnh khắc rất là buồn khi mà chúng ta có người bạn, người trong gia đình hoặc là người chồng của mình mất đi. So actually, I've heard a very cool example. It is from our teacher, our design teacher. Và thật ra tôi đã nghe một cái ví dụ từ một cái người thầy của tôi, người thầy design, một giáo viên design. We know her husband just passed away on her arms. Tôi biết cái chồng của cô ấy đã mất trên tay của cô ấy. When I saw her, it's in Thailand retreat. Khi mà tôi gặp cô, đó là trong một cái khóa tu ở Thái Lan. It was no more than 1 month since her husband passed away. Và đó là sau 1 tháng khi mà chồng của cô ấy mất. I believe that she feel sorrow and sad. Tôi tin là cô ấy đang rất là buồn khổ. When I hug her, but I can, on contrary, I can feel that she's struggling to work out from this sorrows. Khi mà tôi ôm cô ấy thì có thể cảm nhận được rằng cô ấy đang phải vật lộn rất là và cố gắng vượt qua được cái cảm xúc buồn này. And she told me that Michael has told her that you should
try to come to Thailand retreat, you should try to Và help cô ấy đã other nói với people tôi to là thầy work Casey out, so Michael that you nói với can work cô out, to try to là help cô nên more people, and cố then gắng you đến work cái out khóa easily. retreat ở Thái Lan để giúp đỡ những người khác vượt qua được. Thì khi đó thì cô có thể vượt qua được. Khi mà cô giúp đỡ cho nhiều người hơn thì khi đó cô có thể vượt qua được cái vấn đề của mình. So I think maybe we should work out from our own lives, and then we try to help those people who maybe suffer more and who needs help Vậy tôi more. nghĩ là có thể khi đó thì chúng ta có thể vượt qua được, và bằng cách là chúng ta hãy cố gắng giúp đỡ những người khác, họ cũng đang có cái nỗi đau buồn như vậy. Every moment when you are trying to help others, just try to imagine that your husband is with you, is in your heart, and you are doing this together. Mỗi một cái khoảnh khắc khi mà bạn cố gắng để giúp đỡ những người khác, hãy cố gắng hình dung về cái người chồng của bạn đang ở trong tim của bạn, và bạn làm điều này cùng với anh ấy. I think this is the best way Tôi that nghĩ you đây là can cách tốt nhất stay mà with your bạn husband có and also thể give ở this lại với người beautiful chồng của gift mình to him. và trao cho anh ấy một món quà tuyệt đẹp. Very beautiful. Thank you, Vivian. Beautiful. Cảm ơn cô Vivian. Okay, again, I'd like to thank our three guests tonight for round table together. Một lần nữa, tôi rất là biết ơn ba người khách của chúng ta trong cái buổi học bàn tròn này. Again, this is a gratitude course. Một lần nữa, đây là một cái khóa học về lòng biết ơn. And three people here, I have to. Và ba người ở đây. These are special gratitude for me. I need special gratitude for you three. Ba người ở đây thì tôi đều có một cái lòng biết ơn đặc biệt để với họ. Without John, we cannot have the wisdom. Không có John thì chúng ta sẽ không có được cái trí tuệ này. Without Vivian and Jenny, we cannot. There's no one to give to the wisdom to them. Và nếu mà không có cô Jenny và cô Vivian thì không có ai nhận được những cái trí tuệ này. So I just want to thank you from my whole life. It's a great pleasure and it's a great honor to work together with you guys. Và tôi phải nói là tôi phải biết ơn cả cuộc đời tôi cảm thấy rất là hân hạnh và rất là vui để được làm việc với tất cả các bạn. And without Geshe Michael, we cannot decode the wisdom without him. So, và nếu mà không có thầy Geshe Michael thì chúng ta sẽ không giải mã được những trí tuệ này. 我也特别的感恩格西老师，谢谢您把这么慈悲。Thank you guys. Thank you, Jenny. Thank you, bye, Jenny. Thank you, translators everywhere. Bye, Vivian. Bye, Catherine. Cảm ơn thầy Geshe Michael. Cảm ơn các bạn phiên dịch đến từ khắp nơi. Hey, everybody. Xin chào tất cả các bạn. Oh, I can hear myself in the earpiece. Is there any way to... Thank you. Hi, Catherine. I can see you translating. Thank you. Xin chào Catherine, tôi có thể thấy bạn đang dịch. And thank you to all the translators out there. Cảm ơn tất cả bạn phiên dịch đang dịch lúc này. Probably you guys know me by now. My name is Nick, and I'm really honored and happy to be here teaching DCI Level 12 Life Tool 7. Tất cả có thể là các bạn đã biết tôi tên là Nick và tôi rất là vui và hân hạnh để ở đây để dạy các bạn đi xe cấp độ 12, công cụ số 7.
So this level, this life tool is called reverse engineering gratitude in both directions. Công cụ này có tên kỹ thuật đảo ngược lòng biết ơn theo cả hai chiều. So let's just take a minute to remember together, why are we studying all of this stuff? Và chúng ta hãy dành ít phút để cùng với nhau chúng ta nhớ về hay nghĩ về cái việc là tại sao chúng ta cần phải học những cái điều này. DCI level 12 is all about gratitude. DCI cấp độ 12 nói về lòng biết ơn. And we are trying to expand our gratitude with the understanding that expanding our gratitude is going to help us to be more creative, more happy, and more successful. Chúng ta đang cố gắng mở rộng lòng biết ơn với cái sự hiểu biết rằng với việc mở rộng này sẽ giúp chúng ta sáng tạo hơn, hạnh phúc hơn và thành công hơn. So what we've been working on so far a lot in this level is making our gratitude list. Và những gì chúng ta đang làm tới điểm này là chúng ta làm rất là nhiều cái việc là chúng ta lập lên cái danh sách của lòng biết ơn. And we've been using some difficult techniques to create and expand our gratitude list. Chúng ta đã sử dụng rất là nhiều kỹ thuật để mà có thể tạo ra và mở rộng cái danh sách của lòng biết ơn này. Can you show the slide? Oh, so this is the slide about we're using gratitude to help us feel more happy and to free our mind to be more creative. Và chúng tôi sử dụng slide này để nói đến việc là chúng ta đang dùng lòng biết ơn để làm cho tâm trí ta hạnh phúc, giải tỏa tâm trí và để có được lòng sáng tạo hơn. Can you show the next slide, please? So, as far as we've come, we've learned different techniques, and we've been learning about the archaeological levels or the candy store. Và tới điểm này chúng ta đã học được rất là nhiều những cái kỹ thuật và chúng ta đã học được một cái lớp đào địa chất, đó là cái cửa hàng kẹo. And there's been some pretty complex ideas covered. Và đã có những cái kỹ thuật phức tạp mà chúng ta đã đi qua. And I just want you to know that it's understandable if you feel a little bit confused about which ancient school we're talking about. Và tôi cũng muốn nói các bạn biết là sẽ dễ hiểu thôi nếu mà các bạn đến thời điểm này các bạn cảm thấy là hơi khó hiểu, hơi hoang mang về những cái trường phái nào chúng ta đã học đến. We were talking about the map makers and the pathways of knowledge and the hippies, the swimmers. Chúng tôi đã nói đến trường phái về nhà lập bản đồ nè, con đường của trí tuệ, nhà hippie, nhà vận động viên bơi lội. And these are all different schools that help give us different techniques that we can put into practice to expand our ability to feel gratitude. Và đây là những trường phái khác nhau cung cấp cho chúng ta những cái kỹ thuật khác nhau để mở rộng lòng biết ơn của mình. So don't worry too much about having it all, remembering all of the schools perfectly. Cho nên các bạn đừng có lo lắng nhiều quá trong cái việc là chúng ta phải nhớ tất cả những trường phái này. Just try to remember the techniques and try to apply them in your life. Các bạn chỉ cần nhớ cái kỹ thuật và cố gắng để làm sao áp dụng vô trong cái thực tiễn. And make the effort to pay close attention to what we're talking about so that you're able to put it into practice. Như vậy thì các bạn hãy nỗ lực để tập trung sự chú ý về những cái gì mà chúng tôi đã nói đến và các bạn hãy đưa nó vào ứng dụng thực tiễn. And try to have a motivation of being able to expand the amount of people toward whom you feel gratitude, as well as the amount of time that you're able to feel grateful, that you're able to hold gratitude in your heart and in your mind. Điều các bạn phải làm là các bạn cố gắng làm sao tăng lên cái đối tượng mà các bạn có cái lòng biết ơn, và chúng bạn hãy tăng cái thời gian để mà các bạn giữ cái lòng biết ơn đó trong tâm trí của mình theo thời gian. So, can you show the candy store slide, please? So we're going to once again go back to the candy store or the archaeological dig. Và một lần nữa chúng ta hãy quay trở lại với cái cửa hàng kẹo, hay nó là một cái lớp khảo cổ đào kim cương, lớp khảo cổ. And we're going to use some techniques. Can you show the next slide? We're going to use some techniques from the swimmers. Và chúng tôi đã sử dụng cái kỹ thuật gọi là vận động viên bơi lội. The swimmers at the shallow end of the pool. Nhà bơi lội ở điểm cạn của hồ bơi.
And the swimmers at the shallow end of the pool, in many circumstances, share ideas from the map makers. Và vận động viên bơi lội ở điểm cạn của hồ bơi đâu đấy thì chia sẻ cái quan điểm, cái ý tưởng về nhà lập bản đồ. So let's go to the next slide, please. So we've been using techniques from the map makers. Chúng ta đã sử dụng kỹ thuật của nhà lập bản đồ. I'm going to review them a little bit for you. Và tôi muốn ôn lại một chút cho các bạn. We started this level by talking about using a direct perception in the form of a memory. Và chúng ta đã nói về điều này với cái gọi là cái nhận thức trực tiếp về cái việc là ký ức của chúng ta. So we use a direct perception in the form of a memory to go back and remember people from our past, like our teachers and our parents, who have done many things to help us, and then we can put them on our gratitude list. Chúng ta dùng cái nhận thức trực tiếp với cái hình thức của cái trí nhớ của mình để chúng ta quay trở lại với những cái người đã giúp đỡ chúng ta trong quá khứ, đó là những người thầy hay cha mẹ chúng ta, để chúng ta có thể lòng biết ơn đối với họ. Well, if I remember correctly, it was the accountants, the first group of the first ancient school, who had the idea of a gratitude list in the first place. Và tôi nhớ về cái kỹ thuật của nhà kế toán viên mà chúng ta đã học cái công cụ đầu tiên để làm sao chúng ta có một cái danh sách của lòng biết ơn. And then the map makers are very focused on using your perception. Và ở cái tầng lớp của nhà lập bản đồ thì chúng ta đã tập trung vào cái sự nhận thức. And in this case, what I'm talking about now, we're talking about using direct perception in the form of a memory, like to remember your teachers and other people who have helped you in the past. Và cái gì chúng ta đang nói ở đây đó là chúng ta sử dụng nhận thức trực tiếp để chúng ta có thể với hình thức của cái trí nhớ để chúng ta nhớ về những ai đã giúp đỡ chúng ta trong quá khứ. And then the map makers explain another kind of perception, and that's called clear thinking or logic. Và nhà lập bản đồ đã cho chúng ta một ý tưởng khác về cái tư duy sáng suốt. So can you please show the next slide? So the example that they taught us to use logic for is croissant meditation. Và một cái ví dụ là nhà lập bản đồ đã cho chúng ta cái ý tưởng về cái tính logic của việc thiền bánh sừng bò. When you get a croissant, you're able to, you can see directly the waiter who brought you the croissant. Khi mà bạn có được cái bánh sừng bò này thì bạn sẽ thấy được trực tiếp người phục vụ đã đưa cho bạn cái bánh sừng bò. But you probably cannot see directly the person who baked the croissant. Nhưng mà bạn không thể nào bạn thấy trực tiếp được cái người mà họ đã nướng cái bánh sừng bò này. But you can use your logic to understand that somebody put the ingredients together and made the croissant. Nhưng mà bằng logic thì bạn có thể biết được là sẽ có ai đó họ sẽ tổng hợp những cái nguyên liệu để làm ra cái bánh sừng bò này. And you can use your logic to understand that somebody drove a truck to bring the ingredients to the bakery. Và bằng logic thì bạn cũng sẽ hiểu là sẽ có ai đó họ lái chiếc xe tải để mà có thể vận chuyển những cái nguyên liệu đến cái cửa hàng bánh. And you can use your logic to understand that a farmer grew the wheat and milked the cows to make the butter, and all of the ingredients came from, the earth ultimately. Và bạn dùng logic thì cũng có thể hiểu được là sẽ có những người mà họ sẽ trồng ra lúa mạch nè, nuôi bò để mà lấy ra bơ và những cái thành phần khác mà phát triển từ đất. So we used our mind to travel back in time using our memory and to travel through time and space using our logic. Và chúng ta sử dụng tâm trí của mình để chúng ta có dùng trí nhớ
vượt thời gian để chúng ta nhớ lại những cái gì đã làm. Và chúng ta sẽ sử dụng nó bằng cái logic. So, but now I'm going to get to some new material. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi qua một cái dữ liệu mới. So, we're going to use a technique that the swimmers in the shallow end of the pool use, and they get this idea from the map makers. Chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật để nói về cái nhà vận viên bơi lội ở điểm cạn. Họ sử dụng kỹ thuật của nhà lập bản đồ. Can you show the next slide, please? So, I'm going to teach you all a word that comes from an ancient language, Sanskrit. Và tôi muốn dạy với các bạn một từ mà nó là một cái tiếng Phạn cổ. The word is lakshana. Từ đó là lakshana. Nice. Say lakshana. Các bạn hãy nói lakshana. Cool. So laksh means like a mark or a sign. Lắc nó có nghĩa là một cái đánh dấu hay là một cái ký hiệu. And in Sanskrit, the suffix ana indicates the person who is doing something, the actor. Và cái từ ana ở đây nó có nghĩa là người mà làm cái điều gì đó, hay là một cái diễn viên, hay là một cái người hành động á. So lakshana means the thing that marks something, or the thing that indicates something as being something. Cái từ lakshana ở đây nó sẽ có nghĩa là cái điều mà nó thể hiện một cái điều gì đó. So why am I showing this picture? Và tại sao tôi chỉ các bạn cái hình này? Lakshana is an important concept in the study of logic. Và lakshana nó là một cái ý tưởng quan trọng khi chúng ta học về logic. In this case, you can see smoke. Và trong trường hợp này các bạn sẽ thấy khói, đúng không nào? That smoke is a sign. It indicates something. Và khói ở đây thì nó sẽ là dấu hiệu, nó chỉ chúng ta thấy một điều gì đó. What does the smoke indicate? Và đây là cái khói trong trường hợp này nó nghĩa là gì? Fire, right? Lửa, đúng không nào? Yeah, if you see smoke like that, you don't want to keep driving that way because you know that there's probably a big fire there. Đúng rồi, nếu mà bạn thấy một cái đám khói như vậy thì bạn sẽ không định lái xe vào hướng đó, đúng không? Tại vì chắc chắn là chúng ta sẽ có một cái đám cháy lớn ở hướng đó. Can you see the fire directly? Bạn có thể thấy được lửa trực tiếp hay không? Đám cháy trực tiếp hay không? No, you cannot see it. Không, bạn không thể thấy được. But you know it's there. Nhưng mà bạn biết nó ở đó. How do you know? Làm sao bạn biết được? Logic. Dùng logic. You see the sign. Bạn thấy cái dấu hiệu. And you deduce. You make a deduction that there must be fire. Và bạn suy đoán là nó phải có lửa ở đó. Sometimes people talk about, like people in spiritual groups, they talk about the third eye or something. Thỉnh thoảng thì có những cái nhóm mà thực hành tâm linh á, thì họ sẽ nói về con mắt thứ ba hay là cái gì tương tự. Maybe this is your third eye, the one that can see the fire. Có thể ở đây chúng ta có thể nói này là con mắt thứ ba, là cái cách mà chúng ta nhìn thấy có lửa. So the smoke is a sign. You can see the smoke directly, and then you can use a deductive perception to see the fire. Như vậy thì khói ở đây thì chúng ta có thể thấy trực tiếp, và qua đó thì chúng ta có thể suy đoán được là phải có lửa. And that's the meaning of lakshana. Và đó là ý nghĩa của từ lakshana. What does this have to do with gratitude? Những cái gì mà chúng ta thể làm với lòng biết ơn. Okay, we're getting there. We're getting there. Can you go to the next picture, please? Oh, this makes me very happy. Và với cái hình ảnh này thì làm cho tôi rất là hạnh phúc. This is my daughter. Đây là con gái của tôi. She's 19 months now. In this picture, she was like 1 year old. Và bây giờ thì con bé đã 19 tháng rồi, và ở cái hình này thì nó lúc nó 1 tuổi. And I think this is a very beautiful picture.
Và tôi nghĩ đây là một cái bức hình rất là đẹp. I love the big sky here in Arizona, the big blue sky. Và tôi yêu thích cái bầu trời xanh rộng lớn ở đây, ở Arizona. And I love my daughter's beautiful face more than anything in the world. Và tôi yêu thích cái gương mặt xinh đẹp của con gái tôi hơn bất kỳ điều gì trên thế giới. Take your time. So I feel so happy to see this. Và tôi cảm thấy rất là hạnh phúc khi nhìn thấy cái gương mặt xinh đẹp này. Speaking of gratitude, I feel grateful just to be able to see this face every day. Nói về lòng biết ơn thì tôi cảm thấy rất là biết ơn khi mà tôi thấy được những cái gương mặt như thế này. But we're talking about Lakshana today. Và chúng ta đang nói về Lakshana trong cái buổi giảng ngày hôm nay. So what's the Lakshana in this situation? Như vậy thì Lakshana có ý nghĩa gì trong cái tình huống này? Well, this beautiful scene, her beautiful face and the big sky, this is like the smoke. Và đây là một cái cảnh đẹp, cái nụ cười rất là xinh đẹp của con bé và cái bầu trời xanh như vậy thì nó chính là khói. What's the fire? Vậy thì lửa là cái gì ở đây? Because we understand the pen, because we have studied about seeds, we understand in our minds that in order to see such a beautiful thing in our world, somebody must have planted some kind of very good seed in the past. Bởi vì chúng ta hiểu về cây bút, chúng ta biết về hạt giống, thì chúng ta phải hiểu rằng để mà thấy được những cái điều này thì chúng ta đã phải làm đã có ai đó làm cái điều gì đó trong quá khứ. So in this case, the smoke is my daughter's face and the fire is the seeds that were planted at some time in the past that ripen for me to be able to see this amazing beauty. Và ở đây khói chính là cái gương mặt xinh đẹp của con gái tôi, và lửa đó là những cái gì đó mà tôi đã làm trong quá khứ để mà bây giờ tôi có thể thấy được cái gương mặt xinh đẹp này. Can you go back to the previous picture for a moment, the one with the smoke? Có thể quay lại với hình ảnh trước đó hay không? So when you see this smoke, you know there's fire, but can you tell me the color of the flames? Khi mà chúng ta thấy khói thì chúng ta biết là có lửa, và các bạn có thể nói cho tôi được cái màu của cái ngọn lửa hay không? Not really, no. Không thực sự, chúng ta không nói được. You can't tell me like what the flames look like or what color they're burning or how big they are. You cannot tell me these details. Các bạn cũng không thể nào nói cho tôi biết được là cái ngọn lửa nó như thế nào, nó màu gì, không thể nói được về chi tiết của nó. But because you have some understanding of the relationship between smoke and fire, you can make a guess of how big this fire is and what it looks like. Nhưng mà bởi vì chúng ta hiểu được cái mối liên hệ giữa lửa với khói thì chúng ta có thể có một cái sự suy đoán được là đám khói đó cái lửa đó như thế nào. Can you go back to the picture of Amelie? Đã quay lại với hình ảnh của bé Emily. So the same thing here. I can't see directly what seed I planted in the past to create this beautiful scene. I cannot see. Và tương tự như ở đây thì tôi không thể nào thấy được trực tiếp những hạt giống gì tôi đã gieo. Tôi không thể nào thấy trực tiếp được. But I can make some educated guesses. Nhưng mà tôi có thể có được những cái sự suy đoán. So in this lecture, we'll try to have some fun together and make some guesses about our past, about how we planted seeds for certain things in our life. Và trong bài giảng này thì chúng ta sẽ làm cái điều vui, đó là chúng ta sẽ đoán được là về cái con đường, về những cái gì mà chúng ta đã làm trong cái quá khứ. And it doesn't matter if we're exactly right or not. Và không quan trọng cái việc là chúng ta có thể suy đoán chính xác hay không. But why are we doing this? Mà tại sao chúng ta làm điều này?
because we're taking this opportunity to expand our gratitude list. Bởi vì chúng ta đang nắm bắt cơ hội để chúng ta mở rộng ra cái danh sách của lòng biết ơn. We're taking this opportunity to feel grateful for our past selves for having planted the seeds that ripen into the beautiful things that we enjoy now in our lives. Chúng ta đang nắm bắt những cái cơ hội để chúng ta có thể mở rộng lên những cái lòng biết ơn cho cái quá khứ của chúng ta để mà chúng ta có thể tận hưởng ở những thời điểm này. What does that mean for our gratitude practice? Và điều đó có ý nghĩa gì trong cái việc thực hành lòng biết ơn? It means every time we're experiencing something that we enjoy, we can feel grateful for that thing. Nó có nghĩa là mỗi lần khi mà chúng ta thấy cái điều gì đó mà chúng ta có thể tận hưởng được thì chúng ta có cái lòng biết ơn đối với cái điều đó. And we can also feel a deep gratitude for our past selves for having planted the seeds that brought that into our life. Và chúng ta cũng có thể có lòng biết ơn sâu sắc với con người quá khứ chúng ta đã gieo những cái hạt giống mà chúng ta có được cái điều này ở thời điểm hiện tại. And as a DCI practitioner, that's really powerful to be able to feel gratitude for your past self. Và là người thực hành DCI thì nó sẽ vô cùng mạnh mẽ để chúng ta có thể biết ơn được với cái con người quá khứ của mình. Because by bringing to mind this idea about seeds, it's like supercharging your coffee meditation. Và bởi vì là khi mà chúng ta đưa đến những cái ý tưởng về những cái về hạt giống mà chúng ta đã gieo thì đó là một cách thiền cà phê vô cùng mạnh mẽ. So how do we make a guess? What tool will we use to take a guess about what seeds we might have planted so that we can find the past version of ourselves to feel grateful for? Như vậy thì làm sao chúng ta có thể đoán được công cụ nào chúng ta sử dụng được, có thể sử dụng để mà chúng ta đoán được là những cái gì mà chúng ta đã gieo để mà chúng ta cảm thấy biết ơn về nó. Can you go to the next slide, please? I went to school for mechanical engineering. Và tôi học đại học liên quan tới chuyên ngành về kỹ sư cơ khí. And one of the first things I learned on one of my first days of university is the concept of reverse engineering. Và một trong những ý tưởng đầu tiên mà tôi học ở đại học đó là về kỹ thuật đảo ngược. So reverse engineering, for those of you who don't know, is like taking something apart to figure out what went into creating it. Với những bạn chưa biết thì kỹ thuật đảo ngược ở đây đó có nghĩa là chúng ta sẽ tháo rời ra từng phần và chúng ta sẽ biết được là cái gì đó đã tạo ra nó. And everything gets reverse engineered. Và các bạn biết mọi thứ về những cái gì để liên quan tới cái kỹ thuật đảo ngược đó. There's a picture of a windmill here. Đây chúng ta thấy đây là cái hình ảnh của cái cối xay gió. Companies will go to the employees of companies will go to trade shows to see the latest windmill technology to try to understand like what is cutting edge now. Then they'll take it apart. They'll buy the windmill or buy any machine, take it apart, figure out how it's working, and try to improve upon it. This is reverse engineering. Và những cái nhân viên của công ty họ sẽ có thể đến một cái triển lãm thương mại về kỹ thuật để họ mua một cái phiên bản mới và sau đó họ tháo rời ra để mà họ biết được là những cái thành phần gì bên trong đó thông qua cái kỹ thuật đảo ngược lại. Ví dụ như của cái cối xay gió ở đây. Những cái gì để làm ra cái sản phẩm này. We're using reverse engineering just to figure out, we're going to take our experience apart and figure out what seeds are bringing that experience into reality. Chúng ta dùng kỹ thuật đảo ngược ở đây là chúng ta sẽ chia nhỏ ra, phân tích ra
những cái hạt giống và những cái gì là cái phần bên trong để tạo ra cái thực tại mà chúng ta đang nhìn thấy. And this is the main tool that we DCI teachers and all DCI practitioners use. It's called the four laws. Can you show this? Advance on the slide. Yeah. Những cái giảng viên DCI hay là những cái người thực hành DCI á, chúng ta sử dụng đó là quy luật, 4 quy luật. Can you put them all on the screen, please, Jim or Seiji? Okay, thank you. So many of you are familiar with this. Và nhiều các bạn ở đây đã quen với điều này đúng không ạ? And we used to travel the world before the COVID pandemic, and many people would come up to us and ask us questions during the events. Và chúng tôi đã đi rất là nhiều trong những cái sự kiện của DCI trước cái thời gian Covid, và nhiều người đã tiếp cận với chúng tôi trong những cái sự kiện đó. And probably about 75% of the questions that I got were, I want this. What seeds can I plant? Và tôi đã nhận khoảng 75% những câu hỏi thì nó sẽ liên quan đến việc là tôi muốn điều này, như vậy thì tôi cần gieo hạt giống gì? And the only tool that I have to try to help them figure it out is the four laws. That's the main tool. Và cái công cụ duy nhất hay là cái công cụ chính mà tôi sử dụng để giúp họ đó là công cụ về 4 quy luật. Especially the first two, same makes same and seeds multiply. Và đặc biệt là 2 quy luật đầu tiên, gieo gì gặt nấy và hạt giống thì nhân. So I would typically advise somebody to plant a seed that is similar to the result that they're hoping to get. Như vậy về cơ bản thì tôi sẽ giúp họ là cần phải gieo trồng những hạt giống mà nó tương tự với những cái kết quả mà họ mong đợi. And because I understand that seeds multiply, I could advise them to do small things that will turn into a big thing. Và bởi vì tôi biết là hạt giống nó sẽ nhân lên, nên tôi sẽ khuyên họ để làm những cái điều nhỏ để gặt được những cái kết quả lớn. And so, how do we apply this in reverse engineering? Như vậy thì làm sao chúng ta có thể áp dụng cái kỹ thuật đảo ngược trong trường hợp này? We're going to try to figure out what seed we planted. We're going to use this tool to take a guess at what seed we planted to create the nice thing that we are experiencing. Và chúng ta sử dụng công cụ này để mà chúng ta có thể đoán được những hạt giống gì chúng ta đã gieo để mà có được những cái trải nghiệm này. And I just want to be clear that we're going to do this for fun and because maybe it'll make the exercise, it'll make it easier and more powerful to feel gratitude for your past self. Và tôi chỉ muốn nói là chúng ta hãy làm điều này với niềm vui để làm cho chúng ta có thể dễ dàng hơn và cảm thấy có cái sự mạnh mẽ hơn khi mà chúng ta có cái lòng biết ơn với quá khứ của chính mình. But the important thing is that you feel gratitude for having planted the seed. It's not so important that you really try to figure out the exact seed. Và cái điều quan trọng ở đây là cái việc mà nó sẽ dễ dàng hơn và biết ơn khi mà chúng ta biết ơn cái gì chúng ta đã làm quá khứ thì nó sẽ không mạnh mẽ bằng cái việc là chúng ta sẽ tìm ra chính xác hạt giống gì chúng ta đã gieo. But I'll just share my own practice of this and I hope it's fun and inspires you to do something similar. Và tôi chỉ muốn chia sẻ với các bạn một cái ví dụ mà để giúp cho các bạn có một cái động lực để các bạn thấy cái điều gì đó nó tương tự ở đây. So go back to the picture. Oh no, that's okay. So you remember the happy scene was my daughter, right? Các bạn nhớ hình ảnh cái gương mặt xinh đẹp của con gái tôi đúng không nào? So I want to figure out, I want to take a guess at what seed did I plant to see such a beautiful face every day in my life. Và tôi cố gắng đoán là hạt giống gì tôi đã gieo để mà tôi có thể thấy được gương mặt xinh đẹp đó mỗi ngày trong cuộc đời của tôi. I probably planted many good seeds. Có thể là tôi đã gieo được rất là nhiều những hạt giống tốt. But I remember this one thing that I did a few years back
that I probably planted a good seed to see beauty. Nhưng mà tôi nhớ lại là những cái hạt giống tốt, một cái trường hợp tôi đã gieo cách đây vài năm để thấy được cái điều tốt đẹp này. So when I first met Geshe Michael, thì lần đầu tiên khi mà tôi gặp thầy Geshe Michael, I had like really long hair. Tôi có mái tóc thật là dài. And all like ripped jeans, and you know, I didn't care too much about having nice clothes or anything like that. Tôi mặc jean và tôi thực sự không quan tâm lắm về cái vẻ ngoài của mình. I went to go live in a tent in the desert to study. Và tôi sống ở căn lều ở sa mạc khi mà tôi học. I didn't take great care about my appearance. Tôi không thực sự là quan tâm chăm sóc cái vẻ ngoài của mình. And then one day he said, hey, you know, if you want to, he said, I would like for you to come on some DCI tours. Và một ngày thì thầy nói với tôi là tôi rất là muốn để mà bạn tham gia vào cái tour của DCI. But Scott says you got to cut your hair. Nhưng mà điều phải làm đó là bạn phải cắt tóc đi. But really everybody knew I needed to cut my hair. Và nếu các bạn biết tôi thì tôi đã cắt tóc rồi đó. And actually my wife, who at the time was my new girlfriend, she also wanted me to cut my hair. Và thật ra thì vợ của tôi, và ở thời điểm đó thì cô ấy chỉ là bạn gái mới thôi, cô ấy cũng muốn tôi cắt tóc nữa. So can you show the picture? The next slide, or the next one. Yeah, so this is before, this is after. Và đây là hình ảnh trước đó của tôi, và đây là hình ảnh sau khi cắt tóc. So I didn't, you know, I think a few people appreciated that I made this change. Và tôi nghĩ là chỉ có ít người thôi là đánh giá cao cái thay đổi này của tôi. And I did it so that, you know, I would look better for my wife, and so that I would be able to travel and share these beautiful ideas with all of you guys. Và với cái thay đổi này thì tôi trông đẹp hơn trong mắt của vợ tôi, và tôi cũng có thể đi khắp mọi nơi và chia sẻ cái ý tưởng này với tất cả các bạn. So I don't know if this is the exact seed that created my beautiful daughter's face. I have no idea. Tôi không biết chính xác về hạt giống mà tôi đã gieo ra để có được thấy được cái gương mặt xinh đẹp của con gái tôi. But I can put this guy on my gratitude list. Nhưng tôi có thể đưa cái anh chàng này vào danh sách của lòng biết ơn của tôi. Because he planted a good seed that's going to ripen into some kind of beauty in my future. Bởi vì anh ấy đã gieo những hạt giống xinh đẹp để mà tôi có thể tạo ra cái tương lai của tôi như thế này. So I'm expanding my gratitude list. Và tôi mở rộng danh sách lòng biết ơn của mình. Okay, I'll do another one together. Và chúng ta sẽ làm một cái điều khác cùng với nhau. Go to the next picture, please. Okay, this is my house now. Và đây là căn nhà mới của tôi lúc này. Actually, it looks nicer now, even nicer now. Và thật ra thì bây giờ nó còn đẹp hơn nữa, đẹp hơn trong hình. But like I just have this new kitchen, nice clean new living room. Everything's looks nice and pretty and clean. Và tôi có cái căn bếp mới, có cái sàn, có phòng khách mới, và tất cả mọi thứ đều rất là sạch đẹp. And my wife and I own the house. Và vợ tôi và tôi sở hữu căn nhà này. And we have 1 acre of property, so a very big yard. Và chúng tôi có được cái sân rất là rộng. So our dog can run around and play. Và chó thì có thể chơi xung quanh và chạy. And our beautiful daughter can run around and play. Và con gái yêu của tôi cũng có thể chạy chơi trong vườn.
And I never thought that I would have such a beautiful thing like my own house. I never thought I would have this. Tôi thực sự là chưa bao giờ nghĩ là tôi có thể có được cái căn nhà xinh đẹp này. Tôi chưa bao giờ nghĩ đến điều đó. And it makes me really happy to have this. I really, really enjoy it. Và nó đã làm cho tôi rất là hạnh phúc khi mà tôi có thể có được cái căn nhà này. Tôi thực sự rất là tận hưởng với điều này. And I'm really grateful for the person who sold us the house. Và tôi cảm thấy rất là biết ơn với cái người mà đã bán cái căn nhà này. He is a really special guy and he gave us a really good deal. Anh ấy là một người rất là đặc biệt và anh ấy đã cho chúng tôi một cái giá rất là tốt. And I'm grateful for the person who showed us the house, who found it and showed it to us. Và tôi cũng rất là biết ơn cái người mà đã tìm thấy căn nhà này và giới thiệu cho chúng tôi. But since we are DCI people and we're trying to expand our gratitude, we can go even deeper. Nhưng mà chúng ta là cái người thực hành DCI á, thì chúng ta cần phải mở rộng hơn để mà có thể đào sâu hơn. And we can feel gratitude to our past self because we planted the seed that ripened into this beautiful house in this beautiful yard. Như vậy thì chúng ta phải biết ơn con người quá khứ chúng ta đã gieo trồng những hạt giống để mà chúng ta có thể tạo ra cái thực tại. Đó là cái căn nhà xinh đẹp với cái khu vườn xinh đẹp này. So let's use the 4 laws of seed to reverse engineer this seed. Và chúng ta hãy sử dụng cái công cụ 4 quy luật để chúng ta có thể đảo ngược lại những cái điều này. Về gieo gì gặt nấy đúng không nào? And seeds grow. Và hạt giống tăng trưởng. Or seeds multiply, however you want to say it. Hay hạt giống nhân lên, các bạn có thể nói theo cách nào cũng được. So, can you show the next picture, please? I don't know if this is the seed. Tôi không biết chính xác về hạt giống nào. But about 10 years ago, I went to my parents' house. Nhưng mà cách đây khoảng 10 năm thì tôi đến nhà ba mẹ của tôi. And you see the picture on the left with the path and the shed and the plants. Các bạn có thể thấy cái con đường hình bên phía trái không ạ? Với cái con đường với những chiếc ghế và những cái cây. When I got there, that whole area was just red mud, just clay mud. It was disgusting. Và lúc mà tôi đến đó thì cái nơi đó nó rất là tệ, nó bùn lầy rất là nhiều, bùn lầy. Like you walk back there and your feet are just sticking in the clay. It's really gross. Và khi mà tôi đi đến đó thì cái chân của tôi nó sẽ bị lún xuống dưới sình. Nó rất là giống như là những đất sình. And I told my parents, you know, this is your retirement home. You guys can't live like this. Và tôi nói với ba mẹ tôi là bây giờ cha mẹ đã nghỉ hưu ở nhà rồi thì cha mẹ không thể nào sống như vậy được. And so before I was a DCI professor, I was a gardener. I was building gardens. Và trước khi tôi trở thành giảng viên của DCI thì tôi là một cái người làm vườn. So I told my mom and dad, okay, I'm going to stay here for a few months and I'm going to build you guys something beautiful. Và tôi đã nói với ba mẹ của tôi là thôi được rồi, con sẽ ở đây vài tháng để mà con làm cái gì đó cho nó đẹp đẹp cho ba mẹ. So first I dug a lot of holes. Và trước hết là tôi đã đào rất là nhiều những cái lỗ, những cái hố. And I bought many tons of gravel and rocks. Và tôi đã mua rất là nhiều những cái sỏi và đá. And I built this pathway. It's about 30 meters. Và tôi đã xây dựng cái con đường này, nó khoảng 30 mét. And then I started to build these gardens. Và sau đó thì tôi bắt đầu xây dựng cái khu vườn. And the soil there is all clay. Và đất ở đó thì là dạng như là đất sét.
So I had to, the water does not drain, so the plants will not survive. Như vậy thì nước nó không thể nào xuống được, thấm xuống được, và cây nó không thể sống được. And also like all the water would just collect on top of the path. Và giống như kiểu là tất cả nước ấy thì nó sẽ đọng lại ở trên cái phần trên. So I had to dig huge wells and fill them with gravel. Like I dug some holes that were 5 feet long and 6 feet deep. They were deeper than my height. I'm digging. And then fill them with gravel. Và tôi phải đào cái giếng lớn và lấp lại chúng với những cái sỏi nó dài 5 mét và sâu 15 feet, nó cao hơn tôi. So I did, and then I built this shed in the background. I had to build a wall behind it because there's a hill, and then I built the shed. I did it all myself. Và các bạn có thể thấy trong hình đó mà tôi đã xây tất cả những cái điều này và tôi đã tự làm nó. So now my parents they love the garden. They're so happy. Và bây giờ thì cha mẹ tôi họ rất là yêu thích khu vườn và họ rất là hạnh phúc. They spend so much time back there. They really enjoy. Họ đã dành rất là nhiều thời gian để ở đây và họ thực sự tận hưởng. What's the point? Như vậy cái ý ở đây là gì? Ý chính ở đây là gì? See the guy in the purple shirt in the other picture, that's me back then. Các bạn có thấy anh chàng mà trong chiếc áo tím đó không? Đó là tôi ở thời điểm đó đó. I can be grateful to that guy. To that guy. Tôi có thể biết ơn với cái anh chàng đó. Because he planted an amazing seed. Maybe it's related to the place I have now. Maybe. Bởi vì anh ấy đã gieo vào hạt giống rất là tuyệt vời. Có thể nó là cái hạt giống mà để tôi có được cái ở thời điểm này. The other people in the picture is my brother and my sisters. Và trong hình cái người bên cạnh đó là anh trai và em trai và chị gái của tôi. They weren't there to help. They just showed up just in time for the picture. Họ đến đó để giúp nhưng mà họ chỉ xuất hiện khi mà chụp hình thôi. Even my brother looks very big and strong, and he is, but he didn't do anything. Mặc dù em trai tôi thì chắc là vẻ rất là to khỏe, nhưng mà anh ấy nó không làm gì cả. I'm just kidding around. He's a great guy. He just wasn't there at the time. Tôi chỉ đùa thôi. Nó thật là một người rất là ok, rất là tử tế. Anyway, the point is I built something beautiful for someone else to enjoy their property. Và cái điểm chính ở đây đó là tôi đã xây một cái điều gì đó và để cho mọi người có thể tận hưởng nó. So maybe that has something to do with the beautiful experience that I get to have every day. Như vậy thì có thể là nó có liên quan đến những cái điều tuyệt đẹp mà tôi đang trải nghiệm mỗi ngày. So I feel grateful. Như vậy thì tôi cảm thấy biết ơn. I feel grateful to my past self for planting that seed. Tôi cảm thấy biết ơn với con người quá khứ của tôi đã gieo lên được những cái hạt giống này. So let's see. I'll try another one. We'll do another one together. Là chúng ta sẽ đi qua một cái khác nữa. Can you show the next picture, please? I see the guy in the back. Các bạn có thấy anh chàng ở phía sau không? That's me when I'm like 19 years old. Đó là tôi ở tầm khoảng 19 tuổi. And in the picture, I'm in Guatemala. That's in Guatemala. Và trong bức hình thì lúc đó thì tôi đang ở Guatemala. And Guatemala at that time had recently finished a 40-year war. Và Guatemala ở thời điểm đó thì mới kết thúc chiến tranh 40 năm. A war that lasted 40 years. Và cuộc chiến tranh nó đã kéo dài trong 40 năm. And I was just a young guy, and that country was very, very poor and quite dangerous. Và lúc đó thì tôi chỉ là một cái anh chàng rất là trẻ thôi, và đất nước đó rất là nghèo và nguy hiểm nữa. And I was, at that time in my life, I was hitchhiking. Do you know this word, hitchhiking? Like I was traveling around just getting rides from people that I didn't know.
Và lúc đó thì tôi giống như là một anh chàng hitchhiking, tức là tôi đi đây đó, nhưng mà tôi chỉ là dạng như đi quá gian những chiếc xe mà tôi với những người mà tôi không hề biết. And I had like no money. Và lúc đó thì tôi không có tiền. And I didn't really speak much Spanish yet. Và lúc đó thì tôi cũng chưa nói tiếng Tây Ban Nha được nhiều lắm. And I went to Costa Rica and Panama and Nicaragua and Honduras and Guatemala and Mexico. Và là tôi đã đi đến Costa Rica, Panama, Nicaragua, Guatemala và Mexico. A lot of poor countries. Rất là nhiều những cái quốc gia nghèo. Some can be dangerous. Và một số trong những quốc gia đó thì nguy hiểm. And especially for someone who is not familiar and doesn't speak the language very well. Và đặc biệt là với những ai mà không quen thuộc với những quốc gia đó, cũng như là không nói ngôn ngữ tốt. And I traveled around all by myself like that for about a year. Và tôi đã đi du lịch như vậy trong khoảng 1 năm. And somehow I was always safe. Like there was always people taking care of me. Like so in this picture, this guy is just some random person that I became friends with, but he was Guatemalan and he just helped me out, took care of me and made sure I was okay. Và theo cách nào đó thì tôi luôn an toàn và luôn có ai đó chăm sóc tôi. Ở trong bức hình này thì các bạn có thể thấy cái người ngồi đằng trước là tôi đã gặp cái người này ở Guatemala và anh ấy đã giúp đỡ cho tôi. So somehow it was amazing. Like I was so lucky. Và theo cách nào đó thì nó rất là tuyệt vời là tôi luôn luôn may mắn. Even on the first day of my trip, I was in Costa Rica and I didn't know anything. Và thậm chí là vào cái ngày đầu tiên khi mà tôi đến, lúc đó thì tôi đến Costa Rica và tôi chẳng biết gì cả. And someone I met on the plane invited me to come over to their house for dinner. Và có người mà tôi gặp trên chuyến bay thì họ đã mời tôi đến nhà để ăn tối. And I got lost trying to find their house. Và tôi đã bị lạc đường khi mà cố gắng tìm đường đến nhà họ. And then it was getting dark and I was totally lost. Và trời bắt đầu tối và tôi hoàn toàn lạc lối. And then I was wandering around and somehow I found the house. Và lúc đó thì tôi cứ đi lanh quanh và theo cách nào đó thì tôi đã tìm thấy được căn nhà. And the lady started crying and brought me in and it turned out they were doing some kind of religious ceremony. Và người phụ nữ đã đưa tôi vào và khóc khi gặp tôi và đưa tôi vào để làm một cái nghi lễ gì đó. And they gave me some kind of special blessing for my travels. Và họ giống như họ cho ban một chút cái phước lành cho những cái chuyến đi của tôi. Anyway, the point is I spent all this time traveling through some dangerous places with no money and somehow I was safe and always taken care of and had an amazing time and learned a lot. Và theo một cách nào đó thì tôi đã đi lại như vậy với không có tiền, nhưng mà tôi lại được người khác chăm sóc tôi và được an toàn. And I have no idea what I did to plant those seeds. Và tôi cũng không biết về việc là tôi đã gieo những cái hạt giống này như thế nào. But I know that in the past, I must have done something that was extremely helpful to other people.
Nhưng mà tôi có thể biết là trong quá khứ là tôi đã làm những cái điều gì đó mà nó cực kỳ hữu ích cho mọi người. And I must have taken great care in taking care of other people and educating other people because I learned so much. Và phải là tôi đã phải chăm sóc rất là nhiều những cái người khác, và tôi cũng đã chia sẻ kiến thức cho người khác bởi vì tôi đã học được rất là nhiều. So I can't even try to guess. I can't even try to reverse engineer and make any more specific guess about what the seed was, but I'm grateful to that past version of myself for having planted the seeds of taking care of others and keeping them safe. Và thậm chí là tôi không thể nào mà có thể đoán được chính xác hạt giống, hay tôi không thể nào đảo ngược lại để tìm được chính xác cái hạt giống nào đó. Nhưng mà tôi cảm thấy biết ơn với con người quá khứ của tôi để giúp cho tôi có cái sự an toàn và có sự được chăm sóc ở thời điểm này. So you can take the picture away. That's an example of I'm not even going to guess how I planted the seed, but I can just add to my gratitude list some version of myself who took care of others, some past version of myself who took care of others. Như vậy thì tôi không thể nào đoán được chính xác hạt giống nào đó trong quá khứ, nhưng mà tôi có thể biết là tôi còn biết ơn con người quá khứ của tôi đã gieo những hạt giống mà tôi đã chăm sóc cho những người khác. So now we've used Lakshana to go to the past to make educated guesses about versions of ourselves toward whom we can feel gratitude. Như vậy thì bây giờ thì chúng ta đã sử dụng kỹ thuật Lakshana để chúng ta quay về quá khứ để đoán một cách có cơ sở về để chúng ta có được lòng biết ơn với những người mà đã gieo những cái hạt giống trong quá khứ đó. And that's all based on our present experiences, the nice things that are happening to us in the present. That's the smoke. Và đó chúng ta làm điều đó dựa trên cơ sở của cái hiện tại, những cái gì chúng ta nhìn thấy nó giống như những đám khói. And the fire is the past versions of ourselves that planted the good seeds. Và lửa chính là cái con người quá khứ chúng ta đã gieo trồng những cái hạt giống đó. Now we're going to go to the future a little bit. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến tương lai một chút. Because as I said at the beginning of this class, we want to use these techniques to put as many people as possible on our gratitude list. Và như tôi đã có nói vào lúc đầu thì chúng ta sẽ sử dụng công cụ này để có thể tăng lên cái đối tượng trong cái danh sách lòng biết ơn của chúng ta. And since we're DCI practitioners, we are going to look everywhere. Và bởi vì chúng ta là người thực hành DCI thì nên chúng ta cần phải nhìn ở khắp mọi nơi. We look all around us for people who we can be grateful to. Chúng ta có thể nhìn tất cả mọi người xung quanh đến những người mà chúng ta có thể biết ơn họ. We use our logic to find people to whom we can be grateful. Chúng ta chỉ sử dụng logic để chúng ta tìm thấy những người mà chúng ta có thể biết ơn. We go to the past. Chúng ta đi về quá khứ. We go to past versions of ourselves. Chúng ta đi về quá khứ là cái phiên bản trong quá khứ của chính chúng ta. Now we're going to go to the future. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến tương lai. So here's something interesting. Và đây là một cái điều khá thú vị. It's most of us who are listening to this talk feel pretty confident that we're going to have food and shelter and heat or air conditioning
in for the foreseeable future. Và những ai chúng ta đang nghe những cái bài nói chuyện này thì chúng ta có một cái sự thoải mái trong cái việc là chúng ta rồi sẽ ta có thức ăn, có cái nơi an toàn, có máy điều hòa và tất cả những cái điều tuyệt vời. Can you show the picture, please? So I wanted to show this picture because I want to remind everybody that not very long ago, most people had no idea if they were going to get another meal anytime soon. Và tôi muốn show với các bạn cái hình này là bởi vì tôi muốn cho các bạn biết là cách đây không lâu thì hầu hết mọi người thì họ sẽ không nghĩ tới cái việc là họ sẽ có được cái thức ăn sẵn sàng. Họ phải luôn nghĩ tới những cái bữa ăn tiếp theo. You know, in our countries, many of which are now wealthy and powerful, just a few decades ago, there were people living in tents, working, in mines, in order to get the next meal. Và ở đâu chúng tôi thì hiện giờ chúng tôi có đầy đủ tiện nghi, trong khi cách đó xa không lâu thì họ cần phải đi bộ rất là xa để mà có được những cái bữa ăn. And there still are many people in this situation. Và rõ ràng thì có rất là nhiều người ở trong cái tình huống như thế này. So I'm comparing this woman and her children and me and my child, and how easy we have it because we are content. We know where our next meal is coming from. Và như hình ảnh giữa tôi và con gái của tôi với người phụ nữ này và con của họ thì có sự khác nhau, bởi vì tôi sẽ có cái sự dễ dàng hơn nhiều bởi vì tôi biết được là cái buổi ăn tiếp theo nó sẽ đến từ đâu. This is my backyard, by the way. I was bragging about it before. Đây là cái sân vườn phía sau của tôi mà tôi đã giới thiệu các bạn ở lúc đầu rồi. So what's the point? Như vậy thì cái điểm chính ở đây là gì? There's a lot of people we can be grateful for just that we have a feeling that in the future we're going to have all the things that we need. Có người mà chúng ta cần phải biết ơn vì họ với cái việc là tương lai mà để chúng ta có được những cái gì chúng ta cần. First of all, on a very practical level, we can be very grateful to the people who work, to the millions of humans who have worked so hard to create the technology that affords us to have all of this comfort. Và chúng ta có thể nghĩ đến cả hàng triệu người mà họ đang nỗ lực rất là nhiều để mà họ sáng tạo ra những cái điều mà để cho chúng ta có sự thoải mái để chúng ta tận hưởng được nó. And then and we can be grateful for the people who suffered to make all of that happen. Và chúng ta phải biết ơn rất là nhiều mà những người của họ phải chịu đựng, họ phải có gì đó phải khó khăn để làm cho tất cả những điều này nó thể xảy ra được. And very importantly, the fact that we have this comfort and this assurance that we will be comfortable in the future is the smoke, and the fire is our past selves who planted the good seeds to experience this comfort and this confidence that we will have what we need. Và một cái sự thật đó là những cái điều trong tương lai mà chúng ta có thể tận hưởng được thì nó chính là khói, mà lửa ở đây chính là những cái gì trong quá khứ để làm ra những cái gì chúng ta có và cần ở cái thời điểm tương lai. Good job, translators. Thank you. So we can be grateful for those past selves, and then we can even be grateful for the future. We can be grateful for the future world in which we will have comfort, even though it hasn't come yet.
Chúng ta đã có thể biết ơn về bản thân chúng ta trong quá khứ, và chúng ta cũng có thể biết ơn về cho tương lai, tương lai mà giúp cho chúng ta có được cái sự thoải mái mặc dù chúng ta chưa đến đó. And even more importantly, or more interestingly, một cái điều quan trọng hơn và thú vị hơn đó là if I still am comfortable tomorrow and I do have enough to eat, và thậm chí là tôi cảm thấy thoải mái và vào ngày mai hoặc tôi có đủ đồ ăn, and I still have all the wonderful things that my life has given me so far, và tôi có những cái điều tuyệt vời mà cuộc đời đã cho tôi đến thời điểm này. And because I'm a DCI practitioner and I have an understanding of seeds, và bởi vì tôi là người thực hành DCI cho nên tôi phải hiểu về hạt giống. I'm going to use my time to help more people and plant even more good seeds. Tôi sẽ sử dụng thời gian của mình để có thể giúp được cho nhiều người và gieo được nhiều hạt giống hơn. So I can add to my gratitude list the future Nick who's going to plant more good seeds tomorrow because he knows about seeds. Như vậy thì tôi phải thêm vào danh sách lòng biết ơn là Nick của ngày mai, rồi sẽ gieo những hạt giống tuyệt đẹp. So in addition to adding your past self to your gratitude list, you can add your future self as well. Như vậy thì bên cạnh chúng ta thêm cái danh sách của con người quá khứ của mình, thì chúng ta có thể thêm là con người tương lai của mình nữa. So we're doing pretty well, right? We have a lot of people to add to our gratitude list. Như vậy thì chúng ta đang làm rất tốt đúng không nào? Chúng ta đang có tăng thêm nhiều đối tượng vào cái danh sách của lòng biết ơn. Using Lakshana, we can add our past selves. Chúng ta sử dụng Lakshana để chúng ta có thể có lòng biết ơn với quá khứ của chúng ta. Past versions of other people that worked hard to create the things that we enjoy. Có người quá khứ, những người mà họ đã làm được tất cả mọi thứ mà để chúng ta có thể tận hưởng được. And our future selves as well, who are going to be planting good seeds. Và con người quá khứ của chính mình mà sẽ gieo những hạt giống tốt đẹp. And on the subject of our future selves toward whom we can feel gratitude. Với những cái đối tượng mà chúng ta sẽ gieo những cái những cái điều tốt đẹp để có thể we can feel grateful for the versions that of ourselves that are going to use the principles of DCI to get rid of all of their obstacles and feel happy all the time. Chúng ta biết ơn con người quá khứ chúng ta để gieo những hạt giống để mà chúng ta có thể loại bỏ được tất cả những cái chướng ngại để mà chúng ta luôn có được cái niềm hạnh phúc. So let me explain what I'm talking about. Và hãy để tôi giải thích một chút về những gì tôi đang nói đến. If we have learned about the pen, nếu chúng ta đã học về cây bút, and if we have learned about the 4 steps, và nếu chúng ta đã học về 4 bước, then we understand that nothing exists from its own side. Thì chúng ta phải hiểu là không có gì tồn tại từ phía chính nó. Everything is coming from seeds, right? Mọi thứ đều đến từ hạt giống, đúng không nào? And if that's true, và nếu điều đó đúng, and then we can intentionally plant the seeds for the world that we want to experience. Thì chúng ta có thể một cách có chủ đích chúng ta sẽ gieo được những hạt giống cho thế giới mà chúng ta muốn. And obviously it's hard to only plant good seeds. Và rõ ràng mà nói thì sẽ rất là khó để mà chúng ta chỉ gieo những hạt giống tốt thôi.
But if we understand how the system works, then eventually we will get better and better at it, and we will slowly remove all of the obstacles to planting good seeds. And eventually we will just be planting many, many good seeds. Và nếu mà chúng ta hiểu về hạt giống thì chúng ta dần dần chúng ta có thể tiếp tục gieo trồng những hạt giống tốt, và sau đó thì chúng ta sẽ giảm lại những cái hạt giống xấu. Because that's the inevitable result of practicing this system over time. Bởi vì hạt giống đó thì chúng ta sẽ có thể thay đổi được qua cái thời gian thực hành. So over time, if we get better and better at stopping planting bad seeds and planting more good seeds. Và qua thời gian thì chúng ta sẽ bắt đầu thực hành được cái việc là chúng ta sẽ dừng lại cái việc gieo trồng những hạt giống xấu và tăng lên những cái việc gieo trồng những hạt giống tốt. Then eventually we'll be able to stop planting bad seeds altogether. Và dần dần thì chúng ta sẽ dừng hẳn cái việc là gieo trồng những hạt giống xấu. And we'll be able to plant good seeds exclusively. Và chúng ta chỉ gieo những cái hạt giống tốt mà thôi. And then over time, eventually, all of the results from the bad seeds from the past will ripen and be gone. Và như vậy thì qua thời gian, tất cả những cái hạt giống xấu mà chúng ta đã gieo trồng trong quá khứ nó sẽ biến mất, nó sẽ hết. And we'll get into a cycle where we're just planting good seeds and then experiencing good results, which gives us the opportunity to plant more good seeds and then experience more good results, and life just is better and better. Và như một cái vòng lặp thì chúng ta gieo trồng những cái hạt giống tốt để chúng ta trải nghiệm những cái kết quả tốt, rồi sau đó thì chúng ta lại có cơ hội để gieo trồng thêm những hạt giống tốt nữa, và như vậy thì chúng ta lại trải nghiệm những cái kết quả tốt hơn nữa, và nó cứ mở rộng tốt hơn và tốt hơn như vậy. Next picture, please. And that's all thanks to understanding emptiness and seeds and the pen and the 4 steps. Và chúng ta có được cái lòng biết ơn đối với tính không, cây bút, 4 bước và tất cả những cái công cụ. So we can feel gratitude, first of all, for the fact that we planted seeds that allow us to understand the pen and the 4 steps. Và chúng ta có thể biết ơn với sự thật là chúng ta đã gieo những hạt giống để chúng ta có thể hiểu được câu chuyện cây bút và 4 bước. Some past version of ourselves must have done something wonderful to have someone come and explain this to us and to be able to understand it. Và con người quá khứ chúng ta đã phải gieo những cái hạt giống gì đó vô cùng tuyệt vời để có ai đó có thể kể chúng ta những cái điều này và chúng ta có thể hiểu được chúng. And to be able to put it into practice, that's amazing. Và chúng ta có thể đưa nó vào cái thực tiễn, ứng dụng nó, đó là điều vô cùng tuyệt vời. We must have been incredible in the past to plant those seeds. Chúng ta đã phải làm cái điều gì đó vô cùng kỳ diệu trong quá khứ để gieo trồng những hạt giống như này. So we can be grateful to that past version of ourselves. Vậy thì chúng ta có thể biết ơn với cái phiên bản quá khứ của chính mình. And if in this moment we can understand it and we are trying to practice it, that's amazing, and we can be grateful to ourselves right now for taking the time and putting in the effort to do this. Và bây giờ ở thời điểm này, khi mà chúng ta có thể hiểu và chúng ta có thể ứng dụng được nó, thì chúng ta có thể biết ơn với bản thân chính mình, bởi vì chúng ta đang gieo được hạt giống vô cùng mạnh mẽ. And if it's true that we're going to get to a point where the bad seeds start to die away and we're just planting more and more good seeds in the future until we don't even experience pain anymore, that's amazing. We can be grateful toward our future self who keeps working on it and ultimately finds this incredible happiness. Và sự thật là khi mà chúng ta đang gieo những hạt giống tốt như vậy, và những cái hạt giống xấu trong quá khứ thì chúng ta không còn trải nghiệm nó nữa, thì chúng ta phải biết ơn con người tương lai của chúng ta đang tiếp tục gieo trồng những cái hạt giống tốt. And then that future version of ourselves is most likely going to be the kind of person who loves to help other people. Và một cái phiên bản tương lai của chúng ta là cái người mà yêu thích cái việc giúp đỡ những người khác. So they're helping to create a peaceful and beautiful world.
là người mà cảm thấy yêu thích cái việc tạo ra và tạo ra cái thế giới tuyệt đẹp. So this is certainly the kind of person that we would like to add to our gratitude list. Như vậy thì đây là cái con người mà chúng ta muốn thêm vào danh sách của lòng biết ơn. Okay. Hama. Được không nào? Ổn không? So we've covered a lot in this class. Và như vậy thì chúng ta đã đi qua rất là nhiều nội dung trong lớp học này. We talked about how the map makers use logic to go travel through time and space to find more people to be grateful for. Chúng ta đã nói về những cái nhà lập bản đồ, họ đã sử dụng kỹ thuật logic để mà vượt không gian và thời gian để tăng thêm cái đối tượng của lòng biết ơn. We learned about Lakshana. Chúng ta đã học về Lakshana. That's like how the smoke indicates that there's a fire even though you can't see the fire. Đó là cách mà khói sẽ cho chúng ta biết được là lửa nó như thế nào mặc dù chúng ta không thấy được lửa. We learned about how the good things that we experience in our life are like the smoke that indicate that there's a fire, which is the good seeds that you planted in the past. Chúng ta đã nói về cái việc là những cái điều tốt đẹp mà chúng ta đang trải nghiệm ở hiện tại nó giống như là khói để chúng ta có thể biết ơn được cái con người quá khứ chúng ta đã gieo những hạt giống đó là trong quá khứ để chúng ta trải nghiệm điều này, đó là lửa. And so we can add those past versions of ourselves to our gratitude list. Và như vậy thì chúng ta có thể thêm vào cái phiên bản quá khứ chúng ta vào danh sách của lòng biết ơn. And then we learned about how to use the 4 laws to do reverse engineering to try to figure out the seeds that we may have planted. Và chúng ta đã sử dụng cái quy luật 4 quy luật để mà chúng ta có thể tìm được cái hạt giống chúng ta đã gieo trồng thông qua cái kỹ thuật đảo ngược. And it doesn't matter what the specific seeds that we planted are. The important thing to know is that we planted certain kinds of good seeds. Và nó không quan trọng là chúng ta phải xác định được chính xác hạt giống gì chúng ta đã gieo, nhưng điều quan trọng là chúng ta đã biết là chúng ta đã gieo trồng ra những cái hạt giống này, tìm kiếm ra những cái hạt giống mà chúng ta And then we learned about being grateful also to our future selves for the future that hasn't come yet. Và chúng ta cũng biết ơn cái phiên bản tương lai của chúng ta mặc dù tương lai thì chưa đến. And especially to be grateful that we understand and practice the pen and the 4 steps and seeds. Và chúng ta cũng biết ơn con người chúng ta đã gieo hạt giống để mà chúng ta có thể được nghe và hiểu về câu chuyện ký bút, về 4 bước về hạt giống. So most importantly though, I hope that you guys can put this stuff into practice so that you can expand the time in your life that you feel grateful, because life is short and gratitude is one of the sweetest and best feelings that you can have. Và cái điều quan trọng nhất là tôi muốn tất cả các bạn hãy sử dụng những cái điều này và đưa vào thực tiễn để mà chúng ta có được thật nhiều cái khoảnh khắc của lòng biết ơn, bởi vì cuộc sống của chúng ta thì rất là ngắn ngủi và chúng ta phải làm điều đó. And by practicing gratitude, we can plant the seeds to be more creative, more happy, and more successful. Và bằng cách tăng cường cái lòng biết ơn thì chúng ta có thể trở nên sáng tạo hơn, hạnh phúc hơn và thành công hơn. So I'm grateful for you all for listening to this class. Và tôi rất là biết ơn các bạn đã lắng nghe cái buổi học ngày hôm nay. And I hope to see you all again soon. I look forward to when we can all be together again. Và rất mong gặp lại các bạn sớm trong những buổi tiếp theo. Thank you, translators, and thank you, everybody, for tuning in. Cảm ơn các bạn phiên dịch và cảm ơn tất cả các bạn đã hỗ trợ. And thank you to our team here and Geshe Michael for making all of this amazing stuff happen. Và cảm ơn đội ngũ của chúng tôi ở đây cũng như thầy Geshe Michael đã giúp cho cái chương trình này có thể diễn ra. All right, bye bye. Được rồi, chào các bạn.
Hey, welcome to DCI Level 12 Life Tool 8. We're doing a new thing for you here today. It's really exciting. It's called the round table. Chào mừng các bạn tới với công cụ số 8 ngày hôm nay, và ở trong công cụ số 8 này chúng ta sẽ làm một điều rất là thú vị, đó là chúng ta sẽ học theo cách bàn tròn. Catherine's the only one you'll hear. So that means we're going to sit together, and instead of you hearing just one teacher teach, you'll hear 2 or 3 of us. And it's cool. We think it's going to be fun. You'll get to hear different opinions on the same topic. Điều rất là thú vị là chúng ta sẽ không chỉ có một, mà là có 1, 2 hoặc là nhiều giáo viên hơn, và rất là tuyệt vời là chúng ta sẽ có nghe được rất là nhiều những cái ý tưởng, những cái ý kiến từ trong cùng một chủ đề. So I hope you like it. Tôi mong là các bạn sẽ thích nó. And this life tool is called Blessings in Disguise. Is there anything not to be grateful for? Và công cụ này được gọi là trong cái rủi có cái may, có bất cứ điều gì không cần biết ơn không? So you guys just heard how in this level, we're talking about gratitude, and we're talking about how to maximize gratitude in your life. Các bạn nghe về, trong công cụ này chúng ta nghe về lòng biết ơn và làm thế nào để chúng ta có thể là làm cho cái lòng biết ơn đó phát triển lớn nhất trong cuộc đời của mình. And you just heard that we are going to be digging from some of the most well thought out and complex philosophical schools of ancient India. Và chúng ta cũng nghe về cái việc mà khai thác những cái ý thuyết phức tạp từ những cái trường phái cổ xưa ở trong Ấn Độ. We're going to make it all relevant to gratitude, and we're going to present it in a way that is clear and understandable for all of us. Nhưng mà đừng lo, là chúng tôi sẽ trình bày nó theo một cái cách mà nó sẽ liên hệ, nó sẽ phù hợp với cả lòng biết ơn và theo những cái công cụ mà các bạn dễ hiểu. And today we're going to be talking about some ideas from a group called the Swimmers. Và trong ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về cái mà chúng ta gọi là một nhóm những cái nhà bơi lội. And the swimmers are called the swimmers because when you swim in a pool, it's deep and you have to work hard to stay afloat. Và những cái người bơi lội thì thường là trong bể bơi thì nó rất là sâu, và chúng ta cần phải là vật lộn rất là vất vả để có thể nổi được. And this school called the Swimmers is divided into 2 parts. Và cái trường phái này, những cái nhà bơi lội thì được chia thành hai phần. There's the swimmers who swim in the deep end and the swimmers who swim in the shallow end. Có những nhà bơi lội thì bơi ở chỗ sâu, và cũng có những nhà bơi lội thì bơi ở chỗ nông. And as we work our way through this level, we're also going to talk about groups like the map makers and the refrigerator people. Và trong công cụ này thì chúng ta cũng sẽ nói về nhóm những cái người làm bản đồ và nhóm những cái người tủ lạnh. And so you might guess that these aren't the original names for the schools. Và các bạn có thể đoán được cái tên gốc của cái trường phái này. But DCI Global and Geshe Michael have chosen these names because they might relate better to the ideas that we're studying. Nhưng mà thầy Geshe Michael và DCI đã chọn một cái tên để nó phù hợp và tốt hơn trong cái việc học tập. And also, when they chose the original names, in the ancient languages, they weren't necessarily more clear on the thoughts of the schools. These names are at least as good. Và khi mà chọn cái tên gốc của nó thì nó không nhất thiết là nó sẽ rõ ràng mạch lạc hơn là cái suy nghĩ mà nó bộc lộ. So anyway, we're using ideas from these deep philosophical schools to find every way possible to include gratitude in our lives. Nhưng dù sao thì chúng ta cũng tìm những cái lý thuyết sâu xa từ những cái cuốn sách cổ để có thể áp dụng được cái lòng biết ơn vào trong cuộc đời của mình. And the reason we're going to such depths is because we don't want to miss any chance
to feel gratitude. Và cái lý do mà chúng ta đào lặn ngục sâu đến như vậy bởi vì chúng ta không muốn bị mất bất kỳ một cái cơ hội nào để chúng ta thể hiện lòng biết ơn. In the manual for this section, it says leave no stone unturned. It's an English expression. Và trong cái diễn đạt thì của cái bài này thì nó nói về cái việc là không bao giờ để một cái hòn đá nào nó quay ngược trở lại cả. It means don't miss anything. Don't miss any chance to find people or situations where we can feel gratitude. Nghĩa rằng là chúng ta không bỏ lỡ bất kỳ một cơ hội nào, bất kỳ một con người nào mà chúng ta có thể bộc lộ lòng biết ơn. So back to the swimmers. That's the philosophical school who we're going to look toward now. Và chúng ta sẽ quay trở lại với những nhà bơi lội, đó là cái học thuyết mà chúng ta sẽ nói đến bây giờ. So most of you, I'm sure, have heard the pen. Phần lớn các bạn, tôi tin rằng các bạn đã nghe về câu chuyện cây bút rồi. Did you teach the pen today? Yep. Hôm nay thầy đã dạy câu chuyện cây bút chưa? Okay, good. You heard the pen today, so it's fresh in your mind. Các bạn đã nghe được câu chuyện cây bút ngày hôm nay, vì vậy nó vẫn còn mới ở trong tâm trí của bạn. Thank you. When we talk about the pen, khi chúng ta nói về cây bút, nice. Different philosophical schools have different interpretations of this idea, of the story. Những cái trường phái triết học khác nhau thì có cái cách cắt nghĩa khác nhau về cái câu chuyện này. And probably what you've heard from Geshe Michael and the other DCI global teachers most is the ideas of the swimmers at the deep end of the pool when you hear the pen. Và phần lớn khi mà chúng ta nghe câu chuyện cây bút này từ thầy Geshe Michael hay là từ các thầy cô cấp cao DCI thì chúng ta sẽ liên hệ cái câu chuyện cây bút này với cả những cái nhà bơi lội ở cái vùng nước sâu. Okay. The swimmers at the shallow end of the pool, they like to focus on a specific idea. Những cái người bơi lội ở cái chỗ nước nông á, thì họ muốn thích tập trung vào những cái suy nghĩ cụ thể. They like to think about what about this stick, this purple part and this black part and this different shape on top and this part here. They like to think about that. Where did those come from? Are they already there? Những cái người đó thì họ thích nghĩ về cái gậy, cái vật màu tím với cả cái màu đen ở đây này thì nó tới từ đâu, có phải là nó đã có ở đó hay không? We like to talk about how the human sees a pen and the dog sees a chew toy. Chúng ta thích nói về cái việc mà con người nhìn thấy nó là cây bút như thế nào và con chó nó nhìn thấy nó là một cái đồ chơi gặm nhấm ra The sao. shallow end swimmers are saying, yeah, but what about the stuff that the human sees as a pen and the stuff that the dog sees as a chew toy? Nhưng mà những cái người ở những cái nhà bơi lội ở chỗ nước sâu thì họ lại muốn nhìn cái này, rằng đây là cái vật mà con người nhìn thấy nó là cây bút và con chó nhìn thấy nó là cái đồ chơi gặm nhấm. Try to imagine yourself standing outside of the door, outside of the room, at that part of the pen story when nobody's in there. Và hãy tưởng tượng rằng là bạn là một phần trong cái câu chuyện cây bút đó, nhưng mà bạn lại đứng ở ngoài căn phòng khi mà trong căn phòng không có ai ở trong đó cả. Think about the table with the thing on it at that point. Yeah, thank you. Các bạn hãy nghĩ về hình ảnh cái bàn với cả cái cây bút ở trên cái bàn đó. At that time, the swimmers in the shallow end of the pool would say this purple and black is sitting there. Và lúc đó thì những cái nhà bơi lội ở vùng nước nông sẽ nói rằng là cái vật này nó ở trên đó. Just waiting. Chỉ đang đợi. Then when the person comes in, they put the story and they're like, oh, it's a pen. Và khi con người bước vào, họ
đặt lên đây một cái câu chuyện và nói rằng ô đây là một cây bút. And then the dog comes in and he sees it and he gets really excited and his tail starts wagging and his saliva starts coming out of his mouth. Và khi con chó bước vào thì con chó bắt đầu đuôi nó thì nó bắt đầu vẫy và nước dãi thì bắt đầu chảy ra. So the idea is that like the human puts there's some parts there. The human puts the idea pen on those parts, and the dog puts the idea chew toy on those parts. Và cái điều này là các cái bộ phận này, con người đặt cái ý tưởng là cây bút lên trên cái bộ phận đó, và con chó đặt cái ý tưởng là đây là cái đồ chơi gặm nhấm lên những cái bộ phận đó, những cái bộ phận này. Don't forget, we're talking about the way the swimmers at the shallow end of the pool think about this idea. Và các bạn đừng quên, chúng ta có nói về cái suy nghĩ mà những cái nhà bơi lội ở vùng nước nông họ nghĩ về điều này. So, and you might be thinking right now, okay, Nick, that's great. How does this relate to gratitude? Các bạn có thể thấy điều này rất là tuyệt, nhưng mà Nick này, cái điều này thì liên hệ thế nào với lòng biết ơn? I want to ask Geshe Michael, how does this relate to gratitude? Tôi muốn hỏi thầy Geshe Michael cái câu chuyện này liên hệ với cả lòng biết ơn như thế nào? Well, we talked about how most of your day, your mood is like a gray color. Chúng ta đang nói về việc mà phần lớn những cái ngày của các bạn thì cái tâm trạng của bạn giống như cái màu xám này. You don't feel very sad. Bạn không cảm thấy quá buồn. You also don't feel very bright and happy. Bạn cũng không cảm thấy quá tươi sáng hay hạnh phúc. I guess 90% of the day we are just kind of gray color. Tôi đoán 90% trong ngày thì chúng ta giống như là một màu xám. If we can change the gray color into a sunlight like a very bright color. Nếu chúng ta có thể thay đổi màu xám này trở thành màu của ánh sáng mặt trời, một cái màu rất là rạng rỡ, Then we can be more creative. thì chúng ta có thể sáng tạo nhiều hơn. We'll make more money, we'll have better relationship with our spouse. Chúng ta sẽ kiếm được nhiều tiền hơn nếu chúng ta có mối quan hệ tốt hơn với vợ và chồng của mình. So we're trying to find things to be grateful for. Okay. Vì thế mà chúng ta cố gắng tìm những cái điều mà chúng ta biết ơn. So school teachers easy, you know, we can be grateful for that. Những cái người thầy giáo ở trường học rất là dễ, chúng ta có thể biết ơn họ. And we can be grateful for our good friends. Và chúng ta cũng có thể biết ơn bạn gái của mình, hay là những người bạn bè tốt của mình. We're not always together with our good friends. Nhưng mà chúng ta lại không phải lúc nào cũng ở bên cạnh những người bạn tốt của mình. Đôi khi chúng ta ở cạnh những cái người hay phàn nàn và chúng ta không thích họ. Then is there any way to make those times bright? Nhưng dù sao thì để làm cho những cái thời gian đó nó tươi sáng. If we wait for a nice person to come into our life, maybe we have to wait for many hours. Nếu chúng ta đợi những cái người tử tế bước vào trong cuộc đời của mình, có thể chúng ta phải đợi hàng giờ đồng hồ. Is there any way we can make the time with the unfriendly people bright? Có lúc nào mà chúng ta có thể làm cho những cái con người không thân thiện họ bừng sáng hay không? And to understand this idea, I want to tell you a story. Và để hiểu được cái ý tưởng này, tôi sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Michael loves to tell story, right, Catherine? Thầy Geshe Michael thì rất thích kể các câu chuyện, phải không, Catherine? Actually, I think story is easier to remember. Tôi nghĩ rằng câu chuyện này sẽ rất dễ nhớ. Okay, so I told you I helped to make the largest diamond jewelry company in the world. Tôi đã kể cho các bạn rằng là tôi phải xây dựng cái công ty kim cương lớn nhất trên thế giới. And when I tell my friends
Oh, I'm a big executive I'm the vice president of a big diamond company. Và khi tôi nói với bạn tôi rằng là tôi là phó chủ tịch của một cái công ty kim cương rất lớn. I think a lot of people think, oh, Gisela sits in the office and beautiful women come along with diamonds on their hair and beautiful clothes. You know. Tôi nghĩ rằng là bạn bè tôi rất là nhiều người sẽ nghĩ rằng là Geshe Michael ngồi ở trong văn phòng rồi có rất là với một mái tóc rất là đẹp và sẽ có rất là nhiều những cô gái đẹp đeo trang sức bằng kim cương xung quanh. Nhưng mà nó không phải như thế. I'm going to show you a real diamond company picture. Tôi sẽ cho các bạn xem bức ảnh thực của một cái công ty kim cương. Now, let's talk about this picture and let's leave it up, Seiji, okay? Chúng ta sẽ cùng bàn luận về bức ảnh này. First of all, we put special white paper on the table. Đầu tiên là chúng tôi sẽ đặt một cái tấm giấy trắng đặc biệt lên trên bàn. And you can see the piles of diamonds there in the front, okay? Và các bạn có thể nhìn thấy những cái đống kim cương ở phía trước mặt. On this table right now, there's maybe $20 million of diamonds. Trên bàn bây giờ có thể là phải đến 20 triệu đô tiền kim cương. We do sometimes 300,000 diamonds every week. Đôi khi chúng tôi làm thì thỉnh thoảng là 300.000 tiền kim cương một tuần. Somebody has to pick up every diamond in a tweezer like this, in a tweezer. Và mỗi một người thì phải gắp từng viên kim cương bằng cái vật gắp như thế này. Then, Catherine, we have a special eyeglass, okay? Và chúng tôi có một cái mắt kính rất là đặc biệt. And we will pick up the diamond with the tweezer, you know. Và chúng tôi sẽ gắp cái viên kim cương đấy bằng cái công cụ đặc biệt. Is there any black spot? Is there any yellow color? Cái viên kim cương này nó có cái vết bẩn màu đen nào không? Nó có màu vàng hay không? Nó có cái vết nứt nào không? Then we put all the chip ones together, the black ones together, the yellow ones, and you become very fast, Catherine, like this. You know. Sau đó các bạn sẽ phân loại những cái viên kim cương bị nứt ra một bên, viên kim cương có cái vết đen ra một bên, viên kim cương có cái vết vàng ra một bên, và các bạn làm rất là nhanh như này. It is very difficult to train someone to do this job. Nó rất là khó để đào tạo một cái người nào đó làm cái công việc này. And I'll tell you something. What's the test that you found a good one? Và tôi sẽ cho các bạn biết một cái mẹo làm thế nào bạn có thể tìm ra được một cái viên tốt. And by the way, if you think diamond business is very romantic. Và một điều nữa là nếu mà các bạn nghĩ là công ty kim cương nó rất là lãng mạn. You imagine sitting with your back like that bent for 8 hours, 10 hours. Thì bạn hãy tưởng tượng rằng là bạn ngồi với cái lưng của bạn như thế này cho 8 đến 10 tiếng đồng hồ. In fact, I'll tell you funny, we cut the legs of the chair. Thực tế thì chúng tôi đã cưa cái chân ghế. Then you are not bent over. Để mà bạn không cần phải cúi gục xuống. The diamonds are here. Cái viên kim cương nó ở ngay đây. Then your arms fall asleep and also painful. Thì tay của bạn lúc này nó cũng phải nâng lên và nó cũng bị đau mỏi. Now listen carefully. Let me tell you the test to see if somebody learned how to look at the diamond. Bây giờ tôi sẽ kể cho các bạn một cái bài kiểm tra là cái cách mà người ta nhìn một xem kim cương như thế nào. We give them 10 diamonds. Chúng tôi đưa cho họ 10 viên kim cương. And we say you divide into good one, medium one and bad one. Và chúng tôi nói rằng là các bạn hãy phân loại là những viên tốt, viên trung bình và viên tồi tệ. Có những cái người ta làm rất là chậm. And he will put one diamond in the bad one. Anh ấy sẽ đặt một cái viên kim cương vào những cái viên kim cương không tốt. One diamond in the good one.
Một viên kim cương là viên kim cương tốt. One diamond is the bad one. Một viên kim cương là một viên kim cương xấu. Didn't I tell you something interesting? If the guy is new, Và tôi kể cho các bạn một điều rất là thú vị. Nếu mà anh chàng đó là một người mới, he will feel like I have to put 3 in the bad one, and I have to put 3 in the good one, and I have to put 4 in the middle. anh ta sẽ nghĩ rằng tôi phải đặt 3 viên kim cương là viên xấu, 3 viên kim cương là viên tốt và 4 viên kim cương là những cái viên ở giữa. Then you test him 4 or 5 times. You give him 4 or 5 times. You give him 10 different diamonds. Và bạn sẽ kiểm tra anh ta 4 đến 5 lần. 4 đến 5 lần đó bạn đưa cho anh ta khoảng 10 viên kim cương. Each time you secretly collect the good one, the bad one, the medium one. Mỗi một lần bạn bí mật bạn thu lại những cái viên tốt, viên không tốt và những cái viên trung bình. Then if you want to find out is he really a good worker? Và nếu mà bạn muốn tìm ra nếu anh ta thực sự có phải là một công nhân tốt hay không, You secretly you take all the good ones and give to him again. bạn bí mật lấy tất cả những cái viên tốt và đưa cho anh ta lại một lần nữa. Then you can guess what he will do. He will say 3 are bad, 3 are good, 4 are medium. Và bạn có thể đoán được xem anh ta sẽ làm như thế nào. Anh ta sẽ để 3 viên tốt, 3 viên không tốt và 4 viên trung bình. Remember, he already said all of them are good. Các bạn nhớ rằng anh ta đã đặt tất cả những cái viên đó là những cái viên tốt. But now human nature. Nhưng mà bây giờ bản tính của con người chính là bản tính của con người. Oh, 33% good, 33% bad, 33% medium. Ồ, 30% tồi, 30% tốt, 30% trung bình. Again, collect all the good ones. Một lần nữa, hãy thu lại tất cả những viên tốt. Now, Catherine, these are the best ones of the good ones. He said so. He said so. Và Catherine, bây giờ là những cái viên tốt nhất trong những cái viên tốt vì anh ta nói như vậy. Give him those good ones of the good ones and ask him to divide. Đưa cho anh ta những cái viên tốt của những cái viên tốt và bảo anh ta hãy phân loại. Again, he will put 3 in the bad, 3 in the good, and 4 in the middle. Okay. Và một lần nữa, anh ta lại đặt 3 viên xấu, 3 viên tốt và 4 viên trung bình. It's not the diamond, it's the human. Nó không phải là kim cương mà nó chính là do con người. It's not the diamond is good and the diamond is bad and the diamond is medium. It's the human who think one is bad, one is good, one is medium. Nó không phải là những cái viên tốt, những viên xấu hay viên trung bình, mà chính là con người nghĩ nó là những cái viên tốt, viên xấu hay viên trung bình. If the worker is very experienced, nếu mà người công nhân này là một người giàu kinh nghiệm, when you give him 10 of the diamonds, which he said already are good, khi bạn đưa cho anh ta 10 viên kim cương mà anh ta đã nói rằng là đây là những viên tốt, and you say, okay, divide them. Và bạn nói rằng là được rồi, hãy chia lại, phân loại nó ra. He goes like this. This one good. Anh ta sẽ làm như thế này. Đây là một viên tốt. This one also good. Viên này không tốt lắm. Strange. Third one also good. Lạ quá. Viên thứ ba cũng là viên tốt. Number 4 also good. Viên số 4 cũng là viên tốt. Hey, you are tricking me. Hey, anh đang lừa tôi. You are testing me.
Anh đang kiểm tra tôi. You gave me back all the ones which I said are good. I know you are tricking me. Anh trả lại cho tôi tất cả những cái viên mà tôi phân loại ra là tốt. Tôi biết rằng anh đang lừa tôi. Then this person is a real expert, okay? Thì cái người đó mới là chuyên gia đích thực. Now, Catherine, I think we should go to the art show. We should go to the art gallery. Catherine, tôi nghĩ bây giờ chúng ta sẽ đến một cái bảo tàng nghệ thuật. Nick's going to talk about the diamonds there. Và Nick sẽ nói về kim cương ở đây. So, yeah, like it sounds like it's human nature, right? Nghe thì có vẻ nó là bản tính tự nhiên của con người phải không? It's somehow connected to the person's mind who's observing. Đôi khi nó chính là ở trong tâm trí của cái người quan sát. And it reminds me, when I was young, I used to live in New York. Và nó tôi nhớ là khi tôi còn nhỏ, khi tôi còn trẻ tôi sống ở New York. And I didn't have a lot of money. Và tôi không có quá nhiều tiền. And my friend, I had a couple of friends and they always wanted to go out and party. Tôi có một nhóm bạn mà luôn luôn muốn đi ra ngoài và tổ chức những bữa tiệc. And they like to be social and hang out with all the cool people. Luôn muốn đi ra ngoài và tổ chức những bữa tiệc. And they like to be social and hang out with all the cool people. But we didn't have a lot of money. Và họ thích giao tiếp xã hội và gặp gỡ những người bạn. But my friend told me, look, man, you got to come to these gallery openings. Bạn tôi bảo rằng là này anh bạn, anh phải đến cái lễ khai trương của free cái drinks, free food. của cái bảo tàng này, đồ ăn miễn phí, thức uống miễn phí. Famous people. Và rất là nhiều người. And I went because he wanted to go. I didn't like this. I was kind of shy. Và tôi tới đó bởi vì bạn tôi muốn như thế, mà tôi không thích lắm bởi vì tôi là một cái dạng người xấu hổ. So he would be like socializing and talking to everybody. Anh ấy thì là kiểu người mà giao tiếp xã hội và thích nói chuyện với mọi người. And then I would hang out in the back by the refreshment table. Còn tôi thì cứ đứng ở đằng sau ở chỗ cái bàn đồ tiệc tráng miệng. Just like eating the cheese. Và tôi ăn phô mai. And free cheese. Yes, of course. All the free snacks. Những cái đồ ăn vặt miễn phí. And trying not to talk to people. Và cố gắng là không nói chuyện với ai. And but I was watching people. Nhưng mà tôi quan sát mọi người. And I can think about how my mind was judging the people. Thank you. Và tôi có thể nghĩ là tâm trí tôi nó đang phán xét mọi người như thế nào. And it's kind of like the diamond story, but with people. Nó giống như là những câu chuyện kim cương với mọi người. Typically, like I would find out of 10 people, I would probably find 3 people to seem really attractive and nice. Và thực sự là trong 10 người tôi sẽ tìm ra được 3 người thực sự rất là tử tế và thu hút. I would find 4 people to be like I just didn't even care, not just neutral. Và tôi sẽ tìm ra được 4 người trung bình, tôi không quan tâm cho lắm. And 3 people to look particularly grumpy or like probably in my case I thought that they were conceited or something. I wasn't interested in talking to them. Và tôi sẽ tìm ra 3 người mà trông hay càu nhàu, mà trông có vẻ phán xét, và tôi thì thích nói chuyện với họ. And I like cheese and free food, so I would be there for a while. You know? Mà tôi thì thích format với cả những cái thức ăn miễn phí, vì vậy tôi sẽ ở đây đó một lúc. Especially if there was pizza. Đặc biệt nếu mà có pizza. So I would see many people come. Vì thế tôi sẽ nhìn thấy rất là nhiều người tới. And if we would do this all weekend, I would observe many people and I would generally put them in these same categories. Và nếu mà tôi ở đó cả cuối tuần thì tôi sẽ làm điều như vậy, và tôi sẽ đặt họ vào trong những cái hạng mục tương tự. And just like the diamond story, if you were to put
10 of the people that I had decided were cool, I would still divide them the same way. I would think 3 of them seemed like jerks and 4 of them seemed neutral and 3 seemed awesome. Và cũng tương tự giống như là cái câu chuyện phân loại kim cương như vậy. Nếu mà bạn cứ cho tôi 10 người thì tôi cũng sẽ phân loại 3 người trong số họ là những cái người tồi tệ, 3 người trong số họ là người tốt và 4 người là những người trung bình. And from observing my own mind, I never did this exact experiment, but I bet even if you put the cool of the cool, 10 of them in the same room, I would still decide 3 were bad, 4 were neutral, and 3 were good. Tôi không hay làm cái thí nghiệm đó, nhưng mà nếu mà tôi có làm cái thí nghiệm như vậy, nếu mà cho tôi lấy ra những cái con người tuyệt vời trong những các con người tuyệt vời thì tôi vẫn sẽ phân loại họ là 3 người tốt, 3 người không tốt và 4 người trung bình. So what does that tell us about the situation and human nature? Điều đó thì nói được điều gì về cái câu chuyện này cũng như là về cái bản tính của con người? From this situation, we can learn that even the qualities of the people around you, whether they're good or bad, it doesn't so much depend on them. It depends upon you. It depends upon you, the person who is experiencing these people. Nó nói rằng là nó không dựa vào cái phẩm chất của cái con người, của những cái người đó xem là họ là người tốt hay là người xấu, mà nó dựa vào cái quan điểm, cái nhận thức của cái của chính bạn mà quyết định là họ là cái người tốt hay là người xấu. In the gallery opening, I am making them cool or grumpy. Và trong cái buổi khánh thành của của cái bảo tàng nghệ thuật đó, tôi chính là cái người mà nói họ là cái người tốt hay là những cái người hay càu nhau. Có thể các bạn vẫn đang băn khoăn tự hỏi rằng là những cái điều này thì liên quan gì tới với cả lòng biết ơn. What do you think, Geshe Michael? Thầy Geshe Michael thì nghĩ sao? Well, I think next time you meet a new group of people, tôi nghĩ rằng là lần tới nếu mà các bạn gặp một nhóm người mới, like your friend says, come home with me, I want to introduce you to my family. Giống như là bạn bảo rằng là hãy tới nhà tôi sẽ giới thiệu bạn với cả những người bạn mới. You can have dinner with my family. Giới thiệu bạn với cả gia đình của tôi và bạn có thể có bữa tối ăn cùng với gia đình tôi. Bác tôi cũng tới, họ hàng của tôi cũng tới, sẽ có khoảng 10 người ở đó. Then you eat dinner with the 10 people. Và bạn ăn tối với 10 người. 10 new people, you didn't meet them before. 10 người mới mà bạn chưa từng bao giờ gặp họ. Then when you go home, và khi mà bạn về nhà, your friend ask you, oh, how was the dinner? You know? bạn của bạn hỏi rằng là bữa tối thế nào? Oh, I met my friend's family. Và bạn bảo rằng là tôi có gặp gia đình của bạn tôi. 10 people. Có 10 người. You know, 3 of them were really nice, you know. Bạn biết không, 3 người họ thực sự rất là tốt. What about the other ones? Thế còn những người khác thì sao? Oh, 3 of them really stupid, you know. Ôi, 3 người họ thực sự rất là ngốc. What about the other 4? Thế còn 4 người còn lại? They're in the middle, not stupid, not nice. They're just normal, you know. Họ ở giữa, không tốt mà cũng không ngốc nghếch, họ chỉ là những người bình thường. Why are we talking about this? Why are me and Nick talking about this? Tại sao chúng ta lại nói về điều này? Tại sao tôi và Nick lại nói về điều này? It's not the diamonds and it's not the people. Nó không phải là về kim cương mà cũng không phải về con người. It's you. Mà là bạn.
You will always say three are nice, three are bad, four are middle, you know. Bạn luôn luôn bạn nói rằng là ba người tốt, ba người xấu, bốn người ở giữa. That's why there's some people in your life that you like, and that's why there's some people in your life that you don't like, and that's why there's some people in your life who are in the middle. Đó là lý do tại sao có những người trong cuộc đời bạn, bạn yêu thương họ, có những người trong cuộc đời bạn, bạn không thích họ, và có những người trong cuộc đời họ, bạn đặt họ ở giữa. Something very suspicious. Có những điều mà nó rất là mơ hồ. If you go to dinner the next night with the three good ones. Nếu mà bạn tối mai đi ăn tối với ba cái người tốt. And then I ask you when you come home, how was your dinner with the three good ones, you know? Và tôi sẽ hỏi bạn là thế bạn khi mà bạn về nhà bạn ăn tối với ba người tốt đó như thế nào? Oh, you know, I made a mistake. You know? Bạn nói rằng là bạn biết không, tôi đã sai lầm. Actually, only one of them is good. You know? Thực ra chỉ có một người trong họ tốt thôi. One is not so. I found out they're not so nice. You know? Tôi tìm ra là một người không tốt cho lắm. And one of them is kind of in the middle. You know? Và một người trong số họ thì ở giữa. Listen, it's not the people, it's you. Hãy nghe này, nó không phải là những cái người đó mà chính là bạn. Oh, Catherine, what's the final test? What's the final test? Catherine, cái bài kiểm tra cuối cùng là cái gì? Go out to dinner on the third night with the last good one. Hãy đi ra ngoài bữa cuối cùng và ăn tối với cả cái người tốt cuối cùng. Then when you một come người tốt home, đó. your friend will say, well, how was the dinner with the last good one? Và khi mà bạn về nhà thì bạn sẽ hỏi rằng thế cái bữa ăn tối với cái người tốt cuối cùng đó như thế nào? You know, it's strange. I thought they were the good one of the good ones. Bạn biết không, rất là lạ. Tôi nghĩ họ là cái người tốt của những người tốt. And in the beginning of the dinner, they were very good. Và lúc mà mở đầu bữa ăn tối thì họ rất là tốt. That's strange. In the middle of the dinner, they're kind of like not good, not bad. Và thật là lạ là ở giữa bữa ăn tối thì họ họ không tốt mà cũng không xấu. At the end of the dinner, they're bad. Và cuối bữa ăn tối thì họ là một người xấu. It's not the good one, it's you. Nó không phải là cái người tốt của tốt đó mà là bạn. I don't know, maybe later if you go again with them, the first hour will also have three parts. You see? Tôi không biết sao, nhưng mà nếu mà bạn đi ăn tối với họ một lần nữa thì có phải là 1/3 của cái tiếng đầu tiên của bạn, bạn thấy không? Then Nick told me, Gesla, can you talk about gratitude? We're supposed to talk about joyful life. We're supposed to talk about gratitude. What are you talking about? Why are you talking about this? Và Nick bảo tôi rằng là thầy Geshe-Michael hãy nói về lòng biết ơn đi. Đằng này chúng ta phải nói về nói về cuộc đời vui vẻ, nói về lòng biết ơn. Nhưng mà tại sao thầy lại nói về điều này? Okay, now I'm going to give you very difficult meditation. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn một cái bài thiền rất khó. Earlier in your life, did you have a boyfriend or a girlfriend? Trước đây trong cuộc đời của bạn, bạn đã từng có bạn trai hay bạn gái chưa? Yeah, I guess I had a girlfriend. Or yeah, I guess I had a boyfriend. Có, thầy Geshe-Michael, con đã từng có bạn trai, con đã từng có bạn gái. What do you mean you had a boyfriend? What do you mean you had a girlfriend? Lúc mà thầy nói là bạn nói ý thầy là gì khi nói là bạn đã từng có bạn trai, bạn đã từng có bạn gái? Thế cái người bạn trai bạn gái đó bây giờ ở đâu? Oh, you know, in the beginning I was in love with them. Thầy biết không, lúc đầu thì con yêu họ. They seem like the good of the good of the good. Họ dường như là cái người tốt của những người tốt của những người tốt. Then after I get to know them better after a few months, you know.
Và sau khi mà con biết họ rõ hơn sau một vài tháng, then I realized sometimes they are good, sometimes they are medium, and sometimes they are bad. và con nhận ra rằng là đôi khi họ tốt, đôi khi họ bình thường và đôi khi thì họ xấu. Hey Nick, where did that come from? looks like comes from the one who's looking. Yeah, it's now we start to suspicious, right, Catherine? Maybe it come from you guys, right? Bây giờ các bạn bắt đầu mơ hồ và nghi hoặc, đúng không ạ? Có thể nó tới từ thầy đó, thầy Geshe. Maybe even you find out your girlfriend was a Buddha. Still, you will say sometimes good, sometimes medium, sometimes bad. Xong rồi khi mà bạn tìm ra được bạn gái của bạn là một Phật tử thì nhiều khi bạn lại nghĩ là khi bạn sẽ thấy là đôi khi tốt, đôi khi bình thường, đôi khi không tốt. So let's look at gratitude. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem lòng biết ơn. All of us, I think almost all of us, we had relationship which turned disaster, right? Tôi nghĩ rằng là phần lớn chúng ta đều có cái sự đã từng gặp những cái thảm họa, đúng không ạ? You meet a beautiful new girl or handsome new man. Bạn gặp những cái người phụ nữ đẹp hay là những cái người đàn ông đẹp trai. After 2 months, you say, you know, I love you more than anyone in the world, and you believe it. You believe it. Và sau 2 tháng thì người đó nói bạn rằng là em biết không, mà anh yêu em nhất trên thế giới này, và bạn tin điều đó. Then after 6 months. Và sau 6 tháng. 3, 4, and 3. 3, 4 và 3. Yeah, you know, in the beginning, I was blind. We say love is blind, Catherine. Amor es ciego. Thì đúng như thế đấy. Lúc đầu thì chắc là con mù quáng. Mọi người đều nói là tình yêu là mù quáng mà. Now I see the real person. Và thầy biết đấy, bây giờ sau 6 tháng thì con thực sự đã nhìn thấy cái bản chất của người đấy. It's good or bad? Xấu hay tốt? Sometimes she's nice. Đôi khi thì cô ấy tốt. Sometimes she's very terrible, you know. Đôi khi thì cô ấy rất là kinh khủng. Then a lot of times she's just normal in the middle, you know. Và rất là nhiều lúc thì cô ấy bình thường ở giữa. Listen, that's not her, it's you. Hãy nghe này, đó không phải là cô ấy mà chính là các bạn. What's going to happen after 6 months? Điều gì sẽ diễn ra sau 6 tháng? The person in the beginning you said you love them more than anybody in the world. Cái người mà 6 tháng trước bạn nói là bạn yêu người đó nhất trên thế giới này. Everybody hates their ex-husband and they hate their ex-wife more than anybody in the world. Tất cả mọi người họ đều ghét cái người chồng cũ, người vợ cũ của họ hơn bất kỳ ai trên thế giới này. What if it's not them? Nhưng mà nó không phải là do họ. What if it's you? Nếu nó là do bạn thì sao? Then can you be grateful? Anything? Is there anything good about them? Do you remember anything good? After you divorce, okay? After you divorce. Bạn có nhớ bất kỳ cái điều gì tốt về họ hay không sau khi mà bạn đã ly dị? Geshe, did that divorced wife, did she do anything good? Did she do anything good? Vậy thì thầy Geshe Maker cái người vợ đã ly dị đó thì cô đã từng làm cái gì đó tốt chưa? Can you be grateful for anything? Khi mà bạn nghĩ về họ, liệu bạn có thể biết ơn về bất kỳ điều gì hay không? Then even you divorce somebody or you split up with your boyfriend, girlfriend. Kể cả khi mà bạn có ly dị người đó hay là bạn chia tay bạn trai, bạn gái. Try to make your memory brighter. Cố gắng làm cho những cái ký ức của bạn nó tươi sáng hơn. It will improve your mind.
Nó sẽ cải thiện cái tâm trí của bạn. Think about the good things, okay? Hãy nghĩ về những cái điều tốt. You know, after we divorce, we always meditate about the terrible things about the ex-partner. Bạn biết không, khi mà chúng ta ly dị, chúng ta thường thiền về những cái điều kinh khủng, những cái điều tồi tệ về cái người cũ đó. Then your gray life became black. Sau đó thì cái cuộc đời xám xịt của bạn trở thành một màu đen. So let's work on this. Let's work on this problem. Hãy làm việc với điều này, làm việc với cái vấn đề này. Okay. 2 bước. I'm going to ask Nick to do the second step. Okay. Cool. Tôi sẽ nhờ Nick làm cái bước thứ 2. I'll do the first step. Okay. Tôi sẽ làm bước đầu tiên. Gesla, did you ever have girlfriend before? Thầy Geshi, thầy đã từng có bạn gái trước đây chưa? Yeah, I had. Có, tôi đã từng có. Where did they go? Vậy thì họ đi đâu rồi? Now I hate them. They're a bad person. Bây giờ tôi ghét họ, họ là những cái người xấu. Yeah, okay, Gesla, I understand. All ex-girlfriend, all ex-boyfriend is a bad person. I understand. Thầy Geshi tôi hiểu tất cả những cái người cũ đó đều là những người xấu, tôi hiểu. But if you spend the whole day to meditate about how bad they were. Nhưng mà nếu mà bạn dành cả ngày mà thiền xem là họ tồi tệ như thế nào, then your gray life gonna become black. Hey. Thì cái cuộc đời màu xám của bạn nó sẽ trở thành màu đen kịt. Is there anything nice about them? Can you remember? Có bất kỳ điều gì tốt đẹp về họ hay không, bạn có thể nhớ được không? Then honestly, I was thinking about it myself. My real life. I was thinking about it, you know. Thì thành thật mà nói thì tôi sẽ nghĩ về cuộc đời của mình, cái cuộc đời đích thực của mình. One of my past partner, they taught me to do yoga, Katrin. Một trong những cái người bạn gái cũ của tôi, họ dạy tôi yoga. At that time, my stomach looked like Santa Claus. Lúc đó thì bụng của tôi giống như là bụng của ông già Noel. I just like to eat youtiao, donuts, and read books. Only 2 things. Tôi chỉ thích ăn bánh quẩy, ăn bánh donut với cả đọc sách, chỉ 3 thứ đấy thôi. I think I'm supposed to have heart attack in 6 years or something. Tôi nghĩ rằng là chắc là tôi sẽ bị bệnh tim sau 6 năm hay gì đó. Then my old partner, my old friend. Sau đó thì cái người bạn gái cũ đó, cái người bạn cũ đấy của tôi, mà tôi không còn thích nữa. Try yoga, just come one class. Cô ấy cứ hối thúc tôi là hãy thử tập yoga xem, chỉ một lớp thôi. That was 23 years ago. Đó là 23 năm trước. And that one class became a yoga habit for my whole life, you know. Và cái một lớp học đó đã trở thành cái bài học yoga trong cả cuộc đời của tôi. I think next week I'm teaching yoga philosophy for 10 days. Tuần tới tôi sẽ dạy về triết học yoga trong 10 ngày. Recently, I taught an online yoga class. 10,000 people came. Gần đây tôi có dạy một lớp học yoga trực tuyến và 10.000 người đã tới. I think that bad ex-partner saved my life. I will be dead at this time. Tôi nghĩ rằng là cái người bạn gái cũ tồi tệ đó đã cứu cuộc đời của tôi, còn nếu không thì có thể tôi đã qua đời rồi. I think she really saved my life. Okay. Tôi nghĩ rằng cô ấy đã cứu sống cuộc đời tôi. Already during this talk, I start to feel gratitude. Trong cái buổi nói chuyện này, tôi đã cảm nhận được lòng biết ơn rồi. Already during this talk, my gray color of my mind, or even the black color of my mind, became bright and sunshine.
Trong cái buổi nói chuyện này, cái vùng màu đen, cái vùng màu xám đó, thậm chí là cái vùng màu đen đó, nó đã có ánh sáng và nó đã sáng hơn. If your past enemy become your sunshine, Nếu mà cái kẻ thù cũ của bạn trở thành một ánh sáng mặt trời, then you're gonna be more happy, more creative, more successful. thì các bạn sẽ hạnh phúc hơn, sáng tạo hơn và thành công hơn. So always try to look for the good part in every person you meet. Vì vậy hãy cố gắng luôn luôn nhìn vào những cái phần tốt ở tất cả mọi người mà bạn gặp. Look at the three beautiful diamonds and don't look at the black ones, okay? Hãy nhìn vào 3 cái viên kim cương đẹp chứ đừng nhìn vào 3 cái viên kim cương mà có cái vết đen. You have power to think about what you want to think about. Bạn có cái sức mạnh để nghĩ về những cái điều mà bạn muốn nghĩ. Even those people used to be your friend, now they're your enemy. If you try, you can find many beautiful sunshine moments with them. Nếu mà những cái người mà đã từng là bạn mà bây giờ là kẻ thù của bạn, nếu mà các bạn cố gắng thì các bạn có thể tìm thấy những cái điểm đẹp tỏa sáng ở họ. Now, I tell you a secret, Catherine. Bây giờ tôi sẽ kể cho các bạn một cái bí mật, Catherine. This comes from the founder of the largest diamond jewelry company in the world, which was bought by Warren Buffett. Nó tới từ cái nhà sáng lập của cái công ty kim cương lớn nhất trên thế giới mà Warren Buffett đã mua lại. Don't forget, you have three bad diamonds. Đừng quên là các bạn có 3 cái viên kim cương tồi tệ. Let's be honest. You have some very bad moments with the ex-partner. Hãy nói thật là các bạn có những cái khoảnh khắc tồi tệ với những cái người yêu cũ của mình. They did something very bad. They really hurt you, you know. Họ làm những cái điều mà thực sự rất là tồi tệ và làm tổn thương bạn. Can you use those very black memories to feel gratitude? Liệu bạn có thể sử dụng những cái ký ức màu đen đó để cảm thấy biết ơn hay không? Can you make all the diamonds good? Liệu bạn có thể biến tất cả những cái viên kim cương đó thành viên kim cương tốt không? Can you make every memory sunshine? Các bạn có thể làm bừng sáng lên tất cả những cái ký ức hay không? This is too deep for me. We have to go to Professor Nick. Điều này thì quá sâu sắc với tôi, vì vậy chúng ta cần phải nhờ giáo sư Nick. I'll be honest with you. I don't know if I can make them all sunshine. Tôi phải nói thật với các bạn là tôi không biết là có thể làm cho nó sáng lên hay không. It's something I've been working on, of course, though. Tuy nhiên đây là những cái điều mà tôi cũng So suy I'll nghĩ. share some stories from my own personal experience. Tôi sẽ chia sẻ một vài câu chuyện từ cái kinh nghiệm cá nhân của mình. So believe it or not, I have ex-girlfriends. Cả hai chúng tôi thì đều đã từng có những cái bạn gái cũ. And I remember, some challenging things in our relationship. Và tôi nhớ có những cái thách thức trong mối quan hệ của chúng tôi. And because we're all friends, I'll share some personal insights. Bởi vì bạn tôi đã có chia sẻ một số những cái điều cá nhân trong đó. Some of the more painful things that happened during our relationship, I remember, were times that she, to me, appeared to be extremely selfish. Có những cái lúc mà rất là thử thách trong cái mối quan hệ của tôi, có những cái lúc mà cô ấy vô cùng ích kỷ. Like I felt in those moments like I was sick or I was tired, and I really needed someone to just pay attention to me, take care of me, and stop demanding things of me. Và lúc đó thì tôi rất là mệt, rất là buồn, và tôi cần một cái người nào đó mà chú ý đến tôi, chăm sóc tôi.
And I remember times in our relationship where I would feel desperate, just for some attention. Và cũng có những lúc mà trong mối quan hệ của tôi mà tôi cảm thấy tuyệt vọng vì là tôi muốn có cái sự quan tâm chú ý đấy. And I wouldn't get it. Mà tôi lại không có được nó. And I remember this really bad feeling of just giving up, Và tôi nhớ là đó là những cái cảm xúc vô cùng tồi tệ rằng là tôi chỉ muốn từ bỏ. And for a long time I couldn't, it just felt like a really negative thing. Và trong một khoảng thời gian rất là dài tôi chỉ nhìn thấy những cái điều tiêu cực. But looking back, I see how I learned some really, really important lessons about myself from those situations. Nhưng mà nhìn lại thì tôi nhìn thấy rằng là tôi đã học được một cái bài học vô cùng quan trọng về bản thân mình. For me, I think one thing was I learned that just based on certain aspects of my upbringing, that I expected a certain kind of care from someone that they'd never be able to give me. Nó tới từ một cái phần trong cái việc tôi được nuôi nấng mà tôi mong chờ rằng một người nào đó mà có thể chăm sóc cho tôi mà ở họ lại không có nhận thức được về cái điều đó. And because I learned that about myself, I was able to kind of separate what are reasonable, needs to have from your partner and what are ones that are impossible to have fulfilled. I was able to separate that in my own heart. Và trong tôi thì lúc đó thì tôi có thể phân chia được cái điều gì là cái điều mà có thể và cái điều gì là cái điều không thể ở trong tâm tôi. And in that way, I was able to, I'm able to bring that understanding now into my new relationship. Và với cách hiểu đó thì tôi có thể mang nó tới trong cái mối quan hệ mới của mình. And I may not be perfect at it yet, but it helps my current relationship to be a lot sweeter. Có thể tôi chưa được hoàn hảo nhưng mà nó giúp đỡ tôi rất là nhiều trong cái việc mà đưa cái mối quan hệ hiện tại của tôi ngọt ngào hơn. So those were painful experiences with my ex, but I'm grateful to her for having those experiences together. Đó là cái trải nghiệm là đau khổ trong mối quan hệ của tôi với người bạn gái cũ, nhưng mà tôi biết ơn vì cái điều đó là cô ấy đã đưa lại cho tôi. And I remember other things like that where I went through a very, very difficult experience in my life. Và khi mà tôi nhớ thì tôi đã trải qua được những cái ký ức rất là đau khổ, rất là khó khăn trong cuộc đời của mình. Her coming up to me and telling me that it was all my fault. Và tôi nhớ rằng là cô ấy đã tới gặp tôi và nói rằng là tất cả những cái lỗi lầm này là lỗi lầm của tôi. And I was pretty upset for a long time. Và tôi đã rất là bực dọc trong một khoảng thời gian dài. But there was a couple of cool things that I'm now grateful to her for that. Và có những cái điều tuyệt vời mà tôi biết ơn cô ấy vì điều đó. One thing is that she helps me to find the limits of my patience. Một điều rằng là cô ấy giúp tôi tìm ra được cái giới hạn, cái sự kiên nhẫn của mình. And shortly after that, I met my teacher, who also told me that it was my fault, but in a different way. Và tương tự là sau đó tôi gặp một cái người thầy mà cũng nói với tôi cái điều tương tự nhưng mà theo một cái cách khác. Not really fault, okay, more like understanding how things happen. So I think she was starting to help introduce me to that concept. Không hẳn là lỗi lầm mà là một cái sự hiểu biết về hiểu biết về nó, và cô ấy đã đưa tôi tới được cái khái niệm đấy.
So I think in those kinds of ways we can look at our past, relationships and other situations and find gratitude even for the things that seem terrible. Với cái điều đó thì chúng ta có thể nhìn lại quá khứ, nhìn lại những cái ký ức đấy và thấy biết ơn, thậm chí là kể cả cái điều đó nó có kinh khủng. I'm up. Okay. Should take the next one after that. Yeah. Okay. Yeah. Am I on? You're on for the, yeah. Okay, so I'd like to summarize. Bây giờ tôi muốn tóm tắt. You know, I used to think about that diamond problem a lot. Tôi thường nghĩ về cái vấn đề kim cương đó rất là nhiều. And my teacher encouraged me to think about it a lot. Và thầy tôi thì khuyến khích tôi nghĩ nhiều về nó. And I encourage you to think about it. Và tôi khuyến khích các bạn cũng nghĩ về nó. Try to remember any time in your life that you met a new group of people. Hãy cố gắng nhớ lại trong cuộc đời mình khi mà bạn gặp một nhóm người mới. Maybe you went to a restaurant. Có thể khi mà bạn tới một nhà hàng. Maybe you got a new job. Có thể rằng là bạn có một cái công việc mới. Maybe you met a new friend and went to meet their family. Có thể rằng là bạn gặp một bạn mới và đấy gặp gia đình của họ. It's suspicious. Nó là một cái điều khả nghi. That you always like 1/3 and you don't like 1/3 and 1/3 you don't care. Rằng là bạn sẽ thích 1/3, bạn sẽ ghét 1/3 và 1/3 thì bạn không quan tâm. I understand if it happens sometimes. 1/3, 1/3, 1/3. I understand it happens sometimes. Tôi hiểu rằng là thỉnh thoảng nó xảy ra như vậy, 1/3, 1/3 và 1/3. But with you and me, it's always like that. Nhưng mà với tôi và bạn thì nó luôn luôn như thế. Then it's suspicious. Vậy thì nó là một cái điều khả nghi. Maybe something coming from me. Có thể đó là một cái điều gì đó nó tới từ tôi. Maybe sometimes I'm a human. Đôi khi thỉnh thoảng tôi là con người. Maybe sometimes I'm a dog. Có thể đôi khi tôi lại là một con chó. Maybe I see some people as good. And maybe I make some people bad. Maybe it's coming from me. Có thể tôi nhìn thấy một số người là tốt, có thể tôi biến một số người là xấu và có thể nó tới từ phía của tôi. Then Geshe, how long you been doing that? Vậy thì thầy Geshe-maker, thầy đã làm như vậy bao lâu rồi? Oh, Catherine, it's not so long. Only 68 years. Catherine, nó không dài lắm đâu, mới chỉ có 68 năm thôi. You think you're gonna change now, Geshe? Do you think you can change now? Thầy Geshe-maker, thầy có nghĩ là bây giờ thầy sẽ thay đổi hay không? Can you find the perfect wife? Thầy có thể tìm được một người vợ hoàn hảo hay không? Your mind is 333, but they are 100%, right? Tâm trí thầy thì là 333 nhưng mà họ là 100% đúng không? Or maybe you have to split up and find a better one. Hay là có thể là thầy phải chia tay cho nó tìm một cái người tốt hơn. And the new one will be 100% and not 111. Và cái người mới sẽ là 100% chứ không phải là 111. Listen, it's not coming from them. Hãy nghe này, nó không tới từ phía của họ. You know, wake up, Geshe. It's 68 years. Maybe it's coming from you. Tỉnh lại đi thầy Geshe-maker, nó là 68 năm rồi, có thể nó tới từ phía của thầy. Okay, look, I know I'm dividing. I know it's me. I know. Hãy nghe này, tôi biết là tôi đang chia tách nó đấy, tôi biết là nó tới từ phía của tôi đấy. How to fix it? How to change it? Nhưng mà làm thế nào có thể sửa được nó và thay đổi được nó? There's a way you can start. Có một cách mà bạn có thể bắt đầu.
Focus on the problems you had with somebody. Hãy tập trung vào cái vấn đề mà bạn có với ai đó. And ask yourself. Và hỏi bản thân mình. Are you a stronger person after that problem? Bạn có trở thành một người mạnh mẽ hơn sau cái vấn đề đó hay không? And the answer is you are a stronger person. Và câu trả lời là bạn là một cái người mạnh mẽ hơn. When I was at Princeton, I used to do weightlifting exercise. Khi mà tôi còn ở trường đại học Princeton thì tôi thường tập cái bài tập nâng tạ. My coach was very tough. Người hướng dẫn của tôi thì rất là khắc nghiệt. After 1 hour or 2 hours, okay. Sau 1 hoặc 2 tiếng. He will give me more heavy weight. Ông ấy còn thêm tạ vào cho tôi. He say you are not improving until you reach your limit. Ông ấy nói rằng là bạn sẽ không tiến bộ cho tới khi mà bạn chạm tới cái giới hạn của mình. Maybe those old girlfriend, maybe those old boyfriend trying to help you. Có thể là cái người bạn trai cũ, bạn gái cũ đó đang cố gắng giúp bạn. They're helping you to reach your limit, you know. Họ đang giúp bạn chạm tới cái giới hạn của mình. Maybe you can turn a problem into a path. Có thể là bạn có thể biến vấn đề trở thành con đường. I have stories from like yesterday and today so that I can use. Yeah. Very, very relevant. Tôi có một cái câu chuyện của ngày hôm qua và ngày hôm nay rất là phù hợp. And this is like one of my favorite practices. Và đây giống như là một trong những cái thực tập của tôi. Because one thing I think is easy to come by in this world is problems. Vậy tôi nghĩ rằng có một cái thứ mà có một cái thứ rất là dễ kết hợp trên thế giới này, đó chính là cái vấn đề, rất là dễ tìm ra vấn đề. Và trong mà tôi thì trải qua rất là nhiều. Running a business during a pandemic is one way to find problems. 1/3 of small business still bankrupt. Yeah. In America. Điều hành một cái doanh nghiệp trong cái thời kỳ đại dịch này thì không phải là một cái vấn đề vui vẻ. 1/3 các cái doanh nghiệp nó bị phá sản. Some of you know, my wife and I have a yoga studio. Có thể các bạn đã biết rằng tôi và vợ tôi có một cái trung tâm yoga. Yesterday I went to class and it was awesome. I felt so good. I know this story. Ngày hôm qua thì tôi tới lớp học và tôi cảm thấy rất là tuyệt. I feel like I'm finally getting back in shape. Tôi cảm thấy rằng là tôi có thể lấy lại được vóc dáng của mình. Yeah, I've been doing push-ups every day. I'm doing yoga every day. Ngày nào tôi cũng chống đẩy, ngày nào tôi cũng tập yoga. So I got home after the class. I walk in the door. Tôi về nhà sau lớp học, tôi bước vào trong cửa. And the babysitter is there, and she said, "Aaron just called. You have to go back to the studio quick. There's an emergency." Và cái người bảo mẫu nói rằng là Eric mới gọi là anh phải quay trở lại studio ngay, có một cái vấn đề khẩn cấp. So I jump in my truck. I don't know, and I drive back to the studio 2 minutes away. Và sau đó tôi nhảy lên xe và bắt đầu lái nhanh tới studio cách mất khoảng 2 phút. Aaron's outside, come in. Và có người ngoài gọi tôi vào. And I go in, and then she takes me to the bathroom, and there's a cloud of smoke, and it smells really bad, and there's water everywhere. Và cô ấy dẫn tôi vào trong bếp. Trong bếp thì có khói bốc lên và có mùi và nước tràn thì khắp mọi nơi, và cái mức nước thì nó dâng cao lên từng này. And so they're trying to turn it off, and nobody can figure out how to turn it off. Cô ấy cố gắng là tắt nó, nhưng mà không ai có thể tìm được cái cách mà tắt cái nước ấy đi. It's coming from the wall. Và nó tới từ cho cái tường. So I take the big heavy mirror and I take it and I put it down, and then I reach in the wall and I know the emergency shut off valve and I turn it off. Và tôi nhấc cái gương lên và tôi để nó đặt ở đây, xong đó tôi
tới cả cái công tắc khẩn cấp và tôi tắt nó đi. And then I just start dealing with it, cleaning it up, mopping. It's very annoying. It smells bad. The students are in their class. Sau đó thì tôi bắt đầu dọn dẹp. Cái mùi của nó thì không dễ chịu, mùi nó thì rất là kinh khủng, mà học viên thì đang ở trong lớp. Now, it's bad, right? Nó tồi tệ đúng không ạ? I have a kind of a choice at this moment, or I have an opportunity at this moment. Lúc đó thì tôi có một cái lựa chọn, tôi có một cái cơ hội. I can give in to my frustration and anger. Tôi có thể là sẽ hoảng loạn và tức giận. Or I can try to use this opportunity. Hoặc là tôi có thể cố gắng sử dụng cái cơ hội đó. So first of all, it was the water heater. The water heater broke. Okay, I just bought it. Like we probably used it like 20 times. Đầu tiên chính là cái bình nước nóng, mà chúng tôi tôi mới mua cái bình nước nóng đó. Vấn đề từ cái bình nước nóng mà tôi mới sử dụng có 20 lần. So I have this moment. Am I going to use these moments of my life to be angry? Và tôi có cái khoảnh khắc đó thì liệu tôi có thể sử dụng cái khoảnh khắc đó trong cuộc đời của mình mà tức giận hay không? I think I was fortunate enough to realize that I have an opportunity to be grateful for some things that are happening. Và tôi thấy may mắn rằng là tôi có cái cơ hội đó để tôi tìm thấy một điều gì đấy mà tôi biết ơn. One, I love to learn about how to fix things. Một là tôi thích học cách sửa chữa các thứ. But more importantly, I got to look like a hero to my wife. Nhưng mà quan trọng là tôi phải tỏ vẻ là tôi là anh hùng trước mặt vợ mình. Yeah. Wow. Everybody's like, yay. Mọi người thì bắt đầu vỗ tay. So I came in, I shut it off, and then today I spent the morning fixing it. Okay. Tôi bước vào và tôi tắt cái nguồn nó đi, và ngày hôm nay thì tôi tới và sửa nó. I went over there first thing and get the smell out of the room, and I did all the plumbing to fix it. Và tôi tới đó, rồi sau đó thì thoát khỏi cái mùi, sau đó dùng tất cả những cái công việc, những cái đồ làm ống nước để sửa chữa nó. It's annoying that I have to deal with this, but I got to learn something and I got to look cool for my wife. Đúng là tôi phải sửa chữa nó, nhưng mà tôi phải học được một cái tôi học được một cái điều gì đấy, và tôi phải tỏ ra ngầu với cả vợ tôi. So maybe I should write a letter to the water heater company to thank them for making bad water heater. Có thể là tôi phải viết một cái bức thư cảm ơn với cả cái công ty của cái bình nước nóng, sản xuất cái bình nước nóng đó đã có cái vấn đề đấy. Thank you. Last thing, Catherine. Điều cuối cùng, Catherine. So, if you do 300,000 diamonds every week. Nếu mà bạn chọn lọc 300.000 viên kim cương một tuần, you're gonna make some mistakes. Bạn sẽ phạm lỗi lầm. You get sleepy. You put the black diamond in the good diamond. Bạn sẽ thấy buồn ngủ, bạn sẽ đặt cái viên kim cương đen, có cái vết đen vào trong những cái viên kim cương tốt. Every diamond company has a box of mistake diamonds. Mỗi một công ty kim cương thì đều có một cái hộp của những cái viên kim cương lỗi. And the owner of our company is extremely creative and smart guy, not me. Và cái người chủ của công ty kim cương đó là một cái người rất là thông minh và sáng tạo, không phải là tôi. He said, "Hey Mike, I give you a challenge. Can you find a way to use the bad diamonds, the mistake diamonds?" Ông ấy nói với tôi rằng là này Mike, tôi sẽ cho anh một cái thử thách, liệu anh có thể tìm cách mà sử dụng những cái viên kim cương lỗi đó hay không? Here you go, Seiji.
Đây CG. This is called the 1-carat diamond heart. Đây được gọi là một cái trái tim kim cương 1 carat. Oh, show the whole screen, Seiji. If you look carefully, Nếu mà bạn nhìn cẩn thận, you can see a lot of the diamonds have black inside. bạn sẽ nhìn thấy là có rất là nhiều những cái viên kim cương mà có cái vết đen ở trong. These are all mistake diamonds. Đây đều là những cái viên kim cương lỗi. Now, Seiji, make it small again. Yeah, now it looks nice, right? Bây giờ nhìn đẹp đúng không ạ? So you can buy one for your wife or girlfriend. Okay, so again, you can buy one for Shintian. Bạn có thể mua một cho bạn gái hay là vợ của mình. Thầy Sư có thể mua một cho cô Sinh Tiên. Just don't let her wear her glasses when she wears it, okay? Nhưng mà đừng để cô ấy đeo kính khi mà cô ấy đeo cái món trang sức này. But what Nick and I want to say. Nhưng mà cái mà tôi và Nick muốn nói là you can always find some positive in the negative. Bạn luôn luôn có thể tìm thấy cái điều tích cực ở trong điều tiêu cực. And it's possible the negative is coming from you. Và có khả năng là cái điều tiêu cực đó nó tới từ phía của bạn. So if you're a real gratitude master, nếu mà bạn thực sự là bậc thầy của lòng biết ơn, you have to learn to have gratitude for mistakes like the water heater in your yoga studio. Bạn phải học cách biết ơn những cái lỗi lầm giống như là cái bình nước nóng bị bể ở trong cái studio của bạn. Then your whole life will be bright. Thì cả cuộc đời của bạn nó sẽ tươi sáng. Okay, let's stop there. Thank you for translating, all you beautiful translators. Cảm ơn tất cả các bạn phiên dịch viên. Thank you, Professor Nick, for teaching this roundtable class today. Cảm ơn giáo sư Nick đã dạy buổi bàn tròn ngày hôm nay. We'll be having more roundtable talks because it's so much fun to teach together. Chúng ta sẽ có nhiều buổi bàn tròn hơn vì rất là thú vị khi được dạy cùng nhau. And we'll see you guys in the next class. Bye. Và hẹn gặp lại các bạn trong lớp học tiếp theo. Okay, you guys ready? Các bạn đã sẵn sàng chưa? Okay, we have been studying about gratitude. Chúng ta đã được học về lòng biết ơn. And we've been going like an archaeology digging expedition. Và chúng ta đã kiểu như là đã có những cuộc thám hiểm đào lớp khảo cổ. And we've been digging. Yeah, I once I went to Jerusalem, the most important city in Israel. Tôi đã đến thành phố Jerusalem, thành phố quan trọng nhất của Israel. And they had a very interesting exhibition. Và đó thì có một cái cuộc thám hiểm rất là thú vị. And they dug down very deep. By the way, you guys have to fix my clock. Họ đã đào rất là sâu và nhớ nhắc tôi về thời gian. And then they put glass and a stairway. Và họ đặt những cái tấm kính trên cái cầu thang bộ. And you can walk down the stairway and you can see like 2,000 years of history. Và bạn có thể đi xuống dưới cái cầu thang đó và bạn có thể thấy giống như là 2.000 năm lịch sử. And that's what I had in mind when I wrote this manual. Và điều đó đã cho tôi ý tưởng khi mà tôi viết cái tài liệu học này. And I'll tell you something honestly, we cannot teach this manual in 5 days, not possible. Và thành thật mà nói với các bạn thì chúng tôi không thể nào dạy với các bạn cái tài liệu học này trong 5 ngày. And I encourage you to come to level 12 3 or 4 times if you can. Như vậy thì tôi khuyến khích các bạn hãy đi xa cấp độ 12 này 3 đến 4 lần nếu các bạn có thể. It's not possible to cover it in 4 or 5 days, not possible. Chúng ta không thể nào đi qua hết cái cấp độ này trong 4 đến 5 ngày đâu. Điều đó là không thể nào. Why? Because we are studying gratitude for 2,500 years. Tại sao? Bởi vì chúng ta đã học về lòng biết ơn trong cả 2.500 năm. We are walking down the stairs
of 2,500 years of history, level by level. Chúng tôi đã đi xuống những cái bậc thang của cái cấp độ của lòng biết ơn của 2.500 năm từng cấp độ. And actually, this last class of this weekend. Và thật ra thì cái lớp học cuối cùng ở cuối tuần này. It's actually the most important class of the whole course, okay? Sẽ là một cái lớp học quan trọng nhất của toàn khóa học. Xiaoping, I'm a little bit selfish. I always take the best class for myself. Savin, tôi hơi ích kỷ một chút xíu là tôi dành cái lớp mà gọi là hay nhất cho So tôi. Actually, tonight's class or morning class for you guys, this is the most important class of the 2 weeks. Và thực ra thì cái lớp này và cái lớp sáng mai sẽ là hai cái lớp quan trọng nhất trong 2 tuần qua. And I'm going to show you this young man who's working at the grocery store. Và tôi muốn cho các bạn thấy một anh bạn trẻ đang ở trong cái cửa hàng tạp hóa. So I grew up in the United States. Tôi lớn lên ở Mỹ. Our grocery stores are unbelievable. Sometimes they call them food city, shopping, food city. The city of food. Và những cái cửa hàng tạp hóa thì không thể nào tin được. Họ còn nói đó là thành phố của thực phẩm. Thành phố của rất nhiều thực phẩm. We don't appreciate it because we grew up here. Mà chúng tôi không có trân trọng điều đó bởi vì chúng tôi lớn lên ở đây mà. Then I got a special grant from Princeton University. Và sau đó thì tôi nhận được một cái tài trợ đặc biệt từ Đại học Princeton. It's called Woodrow Wilson School. At that time, it's the diplomat school. If you want to learn to be a diplomat. Và nó được gọi là nó giống như là một trường về cái ngoại giao và nó là cái trường mà chúng ta để học nếu mà muốn trở thành một nhà ngoại giao. And they sent me to the Himalaya Mountains, you know. Và họ đã đưa tôi đến Himalaya, ngọn núi Himalaya. I spent almost a year there. Và tôi đã dành gần như là 1 năm ở đó. And you know, I got a shock when I got there. You know? Và các bạn biết không, tôi bị sốc khi mà tôi đến đó. There's no food. You know? Chẳng có thức ăn gì cả. There's no food in the store. Sometimes there's nothing, you know. Trong cửa hàng thì không có thức ăn, và thỉnh thoảng thì không có gì luôn. And I was so shocked. I never saw like that. The store is empty. Tôi thực sự là bị sốc bởi vì tôi chưa bao giờ thấy điều đó. Cả cái cửa hàng thì trống không vậy đó. Then I asked the store owner, there's no food in your store, you know. Cái đó thì tôi hỏi cái người chủ cửa hàng là, ủa sao trong cửa hàng chẳng có đồ ăn gì cả vậy? He said, don't worry, there's a truck coming up the mountain tomorrow. There's a truck coming tomorrow. Người đó nói là đừng có lo, sẽ có chuyến xe tải đến đây vào ngày mai. They will have some food, you know. Và sẽ đưa một ít thức ăn lên đây. That's okay. I'll come tomorrow. Và tôi nói là ok, vậy thì ngày mai tôi sẽ quay trở lại. Tomorrow I went to the place he told me to go. Và ngày hôm sau thì tôi đến nơi mà ông ấy nói tôi đến. There's about 3,000 people waiting for one truck. You know. Có khoảng 3.000 người đang đợi cho một chiếc xe tải. Then I also didn't get any food that day. The truck was empty and I didn't reach the truck. Cho nên ngày hôm đó thì tôi cũng chẳng mua được cái gì cả. Tôi không thể nào tiếp cận được cái xe. Then, you know, after it was about 7 or 8 months, I came back home. Khoảng 7 đến 8 tháng sau tôi quay trở lại Mỹ. Hey, Xiaoping, last class somebody asked me, what's the karma correlation to get skinny? Servin, ở cái khóa học trước thì có người hỏi tôi đâu là cái gọi là tương quan nghiệp để mà mình có được cái thân hình gầy. Just go to those Himalaya villages, you can get skinny, automatic. chỉ cần bạn đến những cái ngôi làng ở Himalaya thì bạn tự động bạn sẽ gầy. Then I came home, I went to the grocery store. Khi mà tôi về nhà thì tôi đến cửa hàng tạp hóa. I spent 1 hour just looking at the food. You know. Tôi dành 1 giờ đồng hồ chỉ có việc là nhìn thức ăn mà thôi, nhìn thực phẩm. It's like 20 kinds of rice, Shopping. 20 different kinds of rice. Ở đó thì có 20 loại gạo, có đến 20 loại gạo khác nhau. If you want baitse, there's like 30 kinds of baitse, vegetable, cabbage. Nếu mà bạn muốn mua baitse, sorry. Rau, loại rau có 30 loại. I just look at the store. I didn't buy anything. I just look at it, you know.
Và thật không thể tin được. Và tôi chỉ có nhìn cửa hàng mà tôi không mua gì cả. Then I thought shopping, if I have kids, if I ever have kids like my tree. Và lúc đó thì tôi đã nghĩ, tôi đã nghĩ là nếu mà tôi có con á, giống như Mai Chi chẳng hạn. When they're about 17, 18 years old, I will send them to those villages. Khi mà nó ở cái tuổi 17, 18 á, thì tôi sẽ gửi nó đến những cái ngôi làng như thế này. And they will learn gratitude for the food, you know. They will learn gratitude. Và chúng sẽ học được lòng biết ơn cho thực phẩm, cho thức ăn. And after that, I never complained about my country after that ever. Và sau đó thì tôi không bao giờ phàn nàn về đất nước của tôi nữa, không bao giờ. I thought it's good if every kid can go there, they will appreciate their country, you know. Tôi đã nghĩ là nó sẽ rất là tốt cho những đứa trẻ nếu mà chúng có những trải nghiệm ở những cái đất nước, những cái nơi như vậy. Shopping, that was 48 years ago. Shopping, đó là cái câu chuyện cách đây 48 năm. Still, when I go to the grocery store. Và vẫn như vậy khi mà tôi đến những cái cửa hàng tạp hóa. And I see this guy like this picture, they are putting the food there for me. Và tôi thấy những anh chàng như thế này, họ đang đặt những cái thức ăn lên cho tôi. You can say 4 different ways to see him. Bạn có thể nói là có 4 cái cách khác nhau để nhìn thấy anh ấy. Before I went to Himalaya villages. Trước khi mà tôi đến những cái ngôi làng ở Himalaya. Before I was 20. Trước cái tuổi 20 của tôi. Then I used to go to the grocery store. I don't even see this guy. Khi mà tôi đến những cái cửa hàng như thế này thì tôi thậm chí là không thấy những anh chàng này. It's like when you walk down the sidewalk, you don't stare at the sidewalk. It's just there, you know. You don't think about it. Giống như kiểu là chúng ta đang đi trên những cái đường vỉa hè, thì chúng ta cứ đi như vậy và chúng ta không còn biết là chúng có đó. And before I went to a poor country. Và trước khi mà tôi đến cái đất nước nghèo. I don't even notice this guy. In fact, shopping, I'm wishing he's not there because I have to walk around him. You know. Tôi không hề biết có những con người này ở đó, và thậm chí shopping tôi còn không muốn có những cái người này bởi vì tôi phải đi ngang qua họ. If there's a heavy rain in New York City and there's a big water puddle on the street. Nếu mà có mưa lớn ở thành phố New York và nó sẽ có những cái vũng nước ở trên đường. You better walk around it because some taxi cab will hit the water and it will give you a shower on your new suit. Thì tốt hơn là bạn cần phải đi vòng qua nó, còn nếu không thì giống như kiểu là bạn đang rửa giày cho mình á, với cái đôi giày mới của bạn nó sẽ bị ướt. Then I'm thinking this young man is like that. He's just in my way. I wish he would work at night and not in the daytime. Và lúc đó thì tôi nghĩ là mấy anh chàng này cũng giống như vậy đó. Ảnh đang giống như là đang ngáng đường tôi, thì ước gì mà những người này họ làm vào thời gian buổi tối. So that's the first attitude you can have about anybody doing their job. Và đây là cái thái độ đầu tiên mà chúng ta có với những người mà họ làm cái công việc này. Then after you come back from Himalaya villages, you know. Và sau khi bạn quay trở lại từ những cái ngôi làng ở Himalaya. And you see this guy, he's putting the food on the shelves, you know. Và bạn thấy những cái con người này họ đang đặt thực phẩm lên những cái kệ. The viewpoint is completely changed. Cái quan điểm của bạn về những người này nó hoàn toàn thay đổi. Then you want to kiss his feet. You know. Cái đó thì bạn còn muốn cả hôn cái chân họ. Thank you so much. You know. Cảm ơn rất là nhiều. I love you. I love my country. You know. Tôi yêu bạn. Tôi yêu đất nước của tôi. You know. And then, so for 50 years, I have different way to look at him. You know. Như vậy thì gần 50 năm thì tôi có một cái nhìn hoàn toàn khác khi nhìn vào những con người này. This is a very important word in DCI. We call it world view. Và đây là một cái nhìn hoàn toàn khác trong DCI mà chúng ta gọi đó là thế giới quan. Then my world view of this guy changed completely when I came back. Vậy thì cái thế giới quan của tôi đã thay đổi hoàn toàn khi mà tôi nhìn những anh chàng này lúc mà tôi quay trở lại. And when I see him, I feel this deep thanks to him, you know. Và khi tôi thấy anh ấy thì tôi có một cái lòng biết ơn rất là sâu sắc dành cho anh ấy. He become a hero in my life like Pushkin or what's his name? Shenzhen.
Pushkin or Shenzhen. Và anh ấy trở Rumi. thành những cái người anh hùng trong cuộc đời của tôi, giống như là Pushkin hay là Ngài Huyền Trang, giống như vậy. Yeah, then my mind changed completely, you know. Sau đó thì tâm trí của tôi đó nó hoàn toàn thay đổi. Then I met my teacher. Sau đó thì tôi gặp người thầy của tôi. Then I studied the pen. Và tôi học về câu chuyện cây bút. Then I understand the empty store in the Himalaya village come from my seeds. Sau đó tôi hiểu là cái cửa hàng mà trống không ở Himalaya thì nó đến từ hạt giống của tôi. And this guy in the big American grocery store also come from my seeds. Và cái anh chàng này ở cái cửa hàng rất là lớn ở Mỹ cũng đến từ hạt giống của tôi. Now I got a third worldview. Và bây giờ thì tôi có cái thế giới quan thứ ba. Okay, first worldview. Ok, cái thứ nhất là I don't care about him. I wish he would work at nighttime. Then he don't get in my way. Tôi không quan tâm với anh ấy, tôi ước gì anh ấy làm buổi tối để mà không có ngán đường đi của tôi. Second worldview. Cái thế giới quan thứ hai. Thank you so much for putting the food for me. Thank you. Ôi, cảm ơn rất là nhiều vì đã đưa thực phẩm lên kệ cho tôi. Cảm ơn anh rất là nhiều. Third worldview after I learned the pen. Và cái thứ ba, sau khi mà tôi học được câu chuyện cây bút. He come from my seeds. Anh ấy đến từ hạt giống của tôi. Hey, good job, Geshe Michael. Hey, làm tốt lắm, Geshe Michael. I do coffee Mingshang. I do coffee meditation all day. Кофейная медитация. По-русски. Можно сказать так, по-моему. Tôi thiền cà phê cả ngày luôn. I'm giving you trouble shopping. Tôi đang gây rắc rối cho bạn shopping. I can say coffee meditation is my third way to look at him. Như vậy thì tôi thể nói là tôi thiền cà phê, đó là cái cách thứ ba khi mà tôi nhìn vào những anh chàng này. Then I like to think it's like a 50-50 love. Tôi có thể nói là giống như là cái tình yêu thương kiểu 50%. After I learned the pen. Sau khi tôi học được cái câu chuyện cây bút. I still love him. I still want to kiss his feet for putting all the food for me. Tôi vẫn yêu thương anh ấy, tôi vẫn muốn hôn chân anh ấy vì cái việc anh ấy đã làm là đưa hàng hóa lên kệ cho tôi. And now 50%, I want to kiss Geshe Michael's feet also. Và 50% thì tôi vẫn muốn hôn chân của Geshe Michael nữa. He said, good job, Geshe Michael. You create this American grocery store. Thank you. Geshe Michael, good job. Anh đã làm tốt lắm. Anh đã tạo ra những cái người này đã đưa thực phẩm lên cho anh. You can call that worldview number 3 dependent origination or in goal, cause and effect. Bạn có thể nói cái thế giới quan thứ ba này thì nó chính là cái duyên khởi, nguồn gốc phụ thuộc hay là nhân quả. You can call it dependent origination, okay? Bạn có thể nói nó là duyên khởi, cause and effect, hay là nguyên nhân và kết quả hay là nhân quả. Okay, recently we had a program, I think it was CSP program. Và gần đây thì chúng tôi có một cái chương trình. And we had a question and answer. By the way, CSP is Allison and Stanley's beautiful company in Shenzhen, China. Chúng tôi có cái phần hỏi đáp và đó là chương trình của CSP và Stanley và Allison đã có một cái chương trình khá hay ở thâm quyến của Trung Quốc. And one lady asked a very good question. She's from Beijing. Và có một người phụ nữ đã hỏi một câu hỏi rất là hay. Cô ấy đến từ Bắc Kinh. Hey, Xiaoping, maybe you remember this how to Wenti. Maybe you remember. Xiaoping có thể là bạn nhớ cô ấy. Cô ấy hỏi là is there any connection between cause and effect and emptiness? Cô ấy hỏi là có bất kỳ cái sự kết nối nào giữa nhân quả và tính không hay không? Is there any connection between cause and effect and emptiness? Có bất kỳ một cái sự kết nối nào giữa nhân quả và tính không hay không? And if you are new, you know, if you are coming to the first DCI level. Nếu bạn là người mới, nếu mà bạn đang đến cái cấp độ đòi học, đây là cấp Let độ me tell you học ở something, DCI, okay? thì tôi sẽ nói với bạn điều này. DCI is deep. DCI thì là một cái gì đó sâu sắc. You cannot learn it in 3 days, 4 days. Not possible. Bạn không thể học trong 3 ngày, 4 ngày, điều đó là không thể.
even impossible to learn it in 300 or 400 days. Not possible. Thậm chí là bạn cũng không thể học nó trong 300, 400 Yeah. ngày, không thể nào. I can say all the levels. Tôi đang nói tất cả các cấp độ. Okay, one life tool, 300 or 400 days, you cannot learn. Tôi đang nói là một cái công cụ á, trong 300 đến 400 ngày bạn cũng không thể học được. Then somebody told me, Gesla, please teach it faster. I didn't understand everything. Có người thì nói tôi là Gesla, thầy ơi, thầy dạy nhanh lên một chút đi. Em chẳng hiểu gì cả. Let me tell you something. You can learn when you are 68. Để tôi nói bạn nhiều điều này, bạn có thể học được khi mà bạn ở cái tuổi 68. The valuable things in life take time. Những cái thứ giá trị trong cuộc đời của mình thì nó cần thời gian. The stupid and worthless things in life you can have in 5 minutes. Những cái thứ mà vô nghĩa mà ít giá trị trong cuộc đời của bạn thì bạn có thể có được nó trong 5 You phút. can turn on a movie on the internet. You can get it in 5 minutes. Okay? Bạn có thể mở cái gì đó trên internet và bạn có thể có được nó trong 5 phút. An American movie. Những bộ phim Mỹ. You can watch it for 2 hours. Bạn có thể xem trong vòng 2 giờ. You will understand everything. Bạn có thể hiểu được tất cả. And it's useless. It doesn't help you nothing. Okay? Và nó vô nghĩa, nó chẳng giúp ích gì cho bạn cả. Waste your time. My teacher say, after that Netflix movie, you are 2 hours closer to die. Điều đó thật lãng phí thời gian. Và thầy của tôi nói là sau 2 giờ xem phim Netflix thì bạn đang gần hơn 2 giờ với cái chết của bạn. DCI is deep, okay? Như vậy thì DCI là rất là And sâu. it takes time. Và nó cần thời gian. And I know modern people, they want everything in 5 minutes, you know. Và tôi biết là con người hiện đại thì họ cần mọi thứ trong vòng 5 phút thôi. But the thing you can get in 5 minutes is worth nothing. Okay. Nhưng mà cái mà bạn có thể có được trong 5 phút á, thì nó chẳng có giá trị gì cả. The thing you can get in 5 minutes is worth 5 minutes. Cái điều mà bạn có thể có được trong 5 phút thì giá trị của nó cũng tương đương với 5 phút mà thôi. And the real wisdom that help your whole life. Và trí tuệ thật sự thì bạn cần cả cuộc đời của bạn. It takes time and patience and fun. Nó cần thời gian, nó cần sự kiên nhẫn và phải vui vẻ nữa. So if you are new to DCI and you are listening to this talk, như vậy nếu mà bạn là người mới và bạn đang nghe cái buổi nói chuyện này, don't feel frustrated. Đừng cảm thấy khó chịu. You should feel happy. Now somebody giving you some food that has real nutrition, real vitamins. Bạn cảm thấy vui bởi vì ai đó đã cho bạn được thức ăn với cái vitamin, với cái dinh dưỡng ở trong đó. Up to now, your whole life, you are eating cheap candy. Tới thời điểm này, cả cuộc đời của bạn thì bạn chỉ ăn những cái thức ăn đóng hộp rẻ tiền. Now finally, your mind going to get some nutrition. Và cuối cùng thì bây giờ tâm trí của bạn đã có được một ít dinh dưỡng. And it takes time and be patient. Don't be impatient, okay? Và nó cần thời gian và cần sự kiên nhẫn. Các bạn đừng có mất kiên nhẫn nhé. Why did Geshe-la say that? Như vậy thì tại sao Geshe-la lại nói điều này? Because today I want to teach you worldview number 4 with the boy in the grocery store. Bởi vì hôm nay thì tôi sẽ dạy cho bạn thế giới quan thứ 4 với một anh chàng trong cái cửa hàng tạp hóa. World